Ai đấm ai? Em này anh. Nhưng phải nói rõ nhé. Chồng tâm lý hả? Chồng em thì tâm lý thật. Anh em thì thừa nhận. Tâm lý từ ngày ấy, đũa này xoạc cho mỗi bên một cái. Các chị ơi, em bị mắc một cái bệnh đó là bệnh OCD. Thế nên là các chị theo dõi thì thông cảm cho em. Người bị mắc bệnh này là nó ưa gọn gàng, ưa sạch. Chỉ cần lệch một tí thôi là nóng mắt là rất dễ cáu. Và làm cái gì là cũng phải kiểu nề nếp. Đấy, cái mắc cái bệnh. Đây là nó là một căn bệnh đấy các chị ạ. Em còn đỡ ấy, có người còn nó đi lau bụi anh ạ. Nghĩa là em thì cũng bị vậy. Nghĩa là em cứ nhìn thấy bụi là em tức. Nhưng có những người là ăn xong hoặc là các thứ là lau, kể cả ở quán ấy, đi ăn nhà hàng ấy, là người ta phải lau từng hạt bụi luôn. Người đấy là bị mắc bệnh đấy chị ạ. Các chị ạ. Em mà nhìn nó cái gì mà lộn ngược hoặc là không ngăn nắp ấy là em bị cáu, em bị ức chế, xong là cứ chửi bới ầm ĩ lên ấy. Chửi xong tí thôi xong thôi này. Nhưng mà cái người đấy là người bị bệnh. Mọi người không tin, mọi người gõ vào Google cho em cái bệnh OCD. Bệnh OCD mọi người ạ. Đấy là nhé. Nó là một căn bệnh đấy. Gọn. Không phải đây là chính xác. Ôi trời ơi thì mà các chị ơi, xong không đúng ý mình á, người nó cứ điên lên đó các chị ạ, xong nó tức ấy. Xong rồi ví dụ như nhân viên nhà em chuẩn bị đồ like cho em cũng vậy, cứ suốt ngày thiếu cái nọ thiếu cái kia, xong cứ lộn ngược cái nọ hoặc tung tóe cái kia là em tức, các chị hiểu không? Xong ví dụ đưa đồ cho em livestream mà chỉ cần trên đấy em sờ mà có hạt bụi thôi, em kiểu máu trong người em nó cứ lồng lộn hết lên đấy các chị. Chị cũng bị thế à? Mình cũng thế. Ôi dồi, thế hóa ra đầy người giống em nhá. Thế nên lúc nào các chị thấy em bị cáu cáu chị Biệt hiểu nhá, em cũng bị này. Đúng rồi, OCD, các chị cứ gõ bệnh OCD. Ngày xưa em không biết em bị bệnh này đâu, em không biết đâu các chị ạ. Xong là đến lúc sau ấy, thế là em cứ thấy tức, cứ kiểu trong người nó cứ tức, xong mãi mọi người nói mình bảo thôi chết mẹ rồi. Thế thì cái bệnh này có chữa được không mọi người? chắc là mấy ông chồng giống như như em, mình sẽ thành lập một hội là những ông chồng vợ bị OCD nhỉ? Mình cũng bị. Ôi mình cũng bị bệnh này mà không biết bị sao, bị bệnh đấy các chị ạ. Bệnh sạch sẽ. Không biết cái bệnh này có chữa được không á? Chị Nga Khải cũng thế. Giống chị đấy. Ôi trời ơi. Chắc là em các chị ơi nhá. Các chị thấy em livestream mà em hay cáu nhân viên không? Chỉ cần ví dụ như cái hộp thuốc mà đặt thẳng này, mày cho một lọ lộn ngược này đấy, là máu miếc em nó chui hết từ dưới chân đầu lên đến đầu luôn các chị ạ. Nó bị như vậy ấy. Xong ví dụ như là cái này đáng đặt ở đây mà mày đặt trong chỗ khác là ta đã tức rồi. Nó cứ tức trong người mà không hiểu sao nó tức cơ. Nhiều người bị đấy. Nhiều người bị lắm, nhưng mà không có nhiều người sẽ không biết là mình bị bệnh đấy. Ô thật á. Chị cũng thế, chị tưởng mách bệnh sạch sẽ gọn gàng. Không, đấy là bệnh OCD đấy các chị ơi. Chị cũng bị thế, vâng. Ôi các chị ơi nhá, các chị để ý một điều nữa này, khi ăn các chị thấy em rút giấy rất là nhiều. Không, đây là bệnh anh hiểu không? Nếu khi ăn rút giấy rất là nhiều, sạch ấy các chị chỉ cần chấm một tí thôi hoặc là rớt một tí ra thôi là rút giấy là lau. Người ta từ đầu đến cuối bữa ăn người ta lau một tờ giấy rồi nhá. Đây. Em không nói dối thì các chị đây. Trong nhà mà cứ ngồi xuống một phát đã một đống giấy rồi đây này. Nghĩa là mình không chỉ định là mình rút giấy nhiều đâu, nhưng mà cứ ăn này mãi xong quay lại một đống giấy luôn. Em một tờ, vợ em một bịch. Đấy là bị, đấy là các chị đấy là nó bị bệnh ấy. Bệnh đấy chấp nhận. Cái bệnh đấy không chữa được hả các chị? Chị cũng OCD đó, vâng. Chị cũng bị thế, chết dở mình cũng vậy. May anh không bị bệnh đấy. Chứ vợ chồng mà vợ cũng OCD mà chồng OCD chắc chửi nhau suốt ngày luôn. Giống y chang em, ăn cũng tốn giấy quá trời. Ôi trời các chị ơi, vào mà ngủ thôi nhá, cái giường ấy mà cái gối mà đặt không gọn, cái ga giường mà xệch ra khỏi cái giường, cái đệm ấy, cái ga giường mà lệch ra khỏi cái đệm, ôi nó tức các chị ạ. Nó tức xong kiểu như cảm giác không muốn ngủ nữa luôn. Mà đi đâu mà đi về mà đi công tác hay đi đâu về mệt đấy, mà vào nhà vệ sinh ấy, mà chỉ cần cái nhà vệ sinh nó bẩn thôi ấy, hoặc là cái nhà tắm nó bẩn thôi là tính lại không kiểu mẹ nín vào trong đi được, mà phải sổ ra mồm. Nhìn cái nhà vệ sinh bẩn là nó điên luôn. Hoặc là nhất đâu mà đi con em mà nấu ăn xong mà đi vào bếp với các chị ạ, mà đồ đạc trong bếp để lộn lung tung lên ấy, ném mỗi chỗ một thứ. Ôi cái bát mà ăn xong mà không rửa, ôi dồi ôi máu nó dồn lung tung luôn các chị ạ. Nó tức không hiểu, nó cứ tức ấy. Ôi làng nước ơi, ôi Giang ơi, hóa ra là mình chịu đựng hơi bị giỏi. Ôi Giang ơi, chết, mình cũng bị vậy, máu nó điên lên, cứ không muốn vậy đâu. Đúng rồi, không kiềm được các chị ạ. Nghĩa là mình muốn mình không tức nhưng mà mình vẫn tức. Bây giờ anh mới trả lời được là tại sao tao anh bạc sớm như thế. Em cũng Giang vậy, rút giấy dữ lắm và lau dọn suốt. Đúng rồi, lau dọn. Những cái người này cứ là bị cái bệnh này là một đấy là sẽ là gọi là gì ạ, táy máy suốt ngày, cứ chỗ nọ lọ mọ lau, chỗ kia lọ mọ mau lau. Còn em thì loại kiểu như là dùng tiền, các chị hiểu không? Các chị để ý, em dễ tính, em không phải khó tính đâu. Các chị thấy không, em cáu em nói xong em lại hề hề thôi ấy. Rất là em không phải là người khó tính, nhưng mà đấy là cái bệnh các chị ạ. Nó bệnh ấy.
cho mấy Chồng bảo chị sạch sẽ lắm, bảo về già sẽ biết. Ôi già nó cũng vẫn thế. Các chị ơi, càng già khi càng nó già càng càng sạch, khó tính ấy. càng già nó càng sạch cơ. Nó càng già nó càng sạch. Bệnh giống chị OCD. Đúng rồi, nó giống mình. Đấy, tớ là đàn ông mà cũng bị như vậy đấy. Mà cứ tưởng mình kỹ tính. Không, đấy là bệnh đấy các chị ơi. Các chị không tin gõ cho em OCD nhá. Cái cốc, cái chén là để chỗ nào phải đúng chỗ đấy. Lộn ngược lại một phát à. Các chị có tin không? Đưa một người em lia luôn đấy. Em kiểu ngày xưa em còn nhịn đấy, bây giờ em không nhịn được, em lia luôn đấy. Kiểu em tức ấy. Ví dụ như một vấn đề mà em nói nhân viên thì em nhiều lần, mà có cái gì đâu lên like mày phải sắp xếp hàng cho tao sạch sẽ. Mà các chị biết em OCD đến mức độ này cơ. Em bắt nhân viên này em một tuần phải đổi toàn bộ hàng livestream một lần. Các chị ạ, trình gì đấy nó xấu, nó cũ, nó bụi hay là gì đó em tức. Xong là cái xe đẩy hàng ấy là em bắt là một tuần nhân viên phải chuyển tất cả cái đấy, đảo lại cho em bộ mới tinh em like. Nghĩa sờ vào hộp lúc nào phải bóng vuốt, phải sạch. Đấy. Ăn không lạnh bụng. Ông bảo ăn không lạnh bụng, không lạnh, đau bụng. Chị cũng bị vậy mà. Chúng ta nhiều người bị OCD nhỉ? Em là người nóng tính, xong rồi ôi rồi ôi, đã mắc bệnh OCD rồi còn thêm cái nóng tính nữa. Ăn lôi thôi. Ai lôi thôi là ức chế. Thôi thế thì phải lập một cái hội gọi là những người OCD đi. Ôi, đây này, cuối cùng đầy người nói ra, tức là nhiều người họ không biết đâu. Không biết là bị, ngày xưa em không biết em bị đâu. Em cứ kiểu Sau có con dâu đừng cáu không? Này, quan điểm của em là nói nhỏ trong một sự thật này nữa nhá. Chưa bao giờ dám nói. Chưa bao giờ dám nói luôn. Ví dụ đi từ thiện á, hôm nay mình dám khai đi từ thiện á, mọi người biết đi vùng cao thì người ta bận công bận việc, nhà người ta tài sản không có cái gì nhiều, nồi niêu người ta hay cứ lia xia trong nhà, đúng không? Có những người kiểu cái vung nồi ấy, mọi người, cái nắp vung này này là người ta cũng không có điều kiện ấy, người ta cọ rửa mà suốt ngày người ta phải đi làm nương làm rẫy, và người ta nấu bằng bếp củi ấy, nó bụi ấy. Hôm nay mới kể cho mọi người biết một sự thật là giấu bao lâu nay, vào nhà nào mà cái vung nồi nó bẩn đấy, tức lắm các chị ạ. muốn giờ hộ người ta. Cứ muốn nhảy vào đem cạo mẹ cái nồi đi, muốn mang mẹ cái vung ra đem kỳ luôn. Nên các chị thấy nó mấy lần đúng không, không dám nói. Nhưng mà đến nhà nào là lôi hết đồ ra, sắp xếp gọn gàng lại, cọ rửa. Đấy là tính đấy các chị ạ. Thật ra là vào nó bị tức, các chị hiểu không? Cái nồi, cái đít nồi ấy nó nhỏ, do mình đun thì ok, nó còn chấp nhận. Nhưng cái vung nồi các chị ạ, mà nó bị kiểu như là nhọ vào, ôi dồi ôi. Nhìn cái dấu hiệu triệu chứng của những gia đình mà rửa nồi để nấu cơm ấy là rửa mỗi cái lòng thôi mà không cọ cái vung ấy, nó tức. Ok, cái đít nồi thì chấp nhận, đun bếp củi không sao, nhưng cái vung nồi mà nó nhỏ ấy, ui dồi ôi, máu miếc nó cứ chui lên não các chị ạ. Nhưng mà mình không dám nói. Ôi giống chị thế, vâng, mình không dám nói vì không phải nhà mình nên là mình không dám nói. Nhưng là mình tức là mình lôi mẹ nó ra, mình cho hết một vòng, mai mình về nó lại bẩn tiếp cũng được, nhưng mà mắt mình nhìn nó phải thế. Vậy đấy các chị ạ, khổ lắm. Bố mẹ vợ ơi, bây giờ con mới hiểu là bố mẹ vợ tại sao lại gả con gái sớm cho con thế. Đừng có lôi dòng họ vào đây. Chị tới nhà bạn chơi thấy bề bộn quá, thế là chị sắn áo lên bay vào dọn như nhà của mình. Ui đúng luôn, chị cũng bị như vậy em ạ. Thấy giống tôi y chang, tôi vào nhà thấy dơ dơ cũng muốn dọn. Vâng ạ. Sao giống nhau đấy? Có một tệp người nó bị như vậy. Nghĩa là có những người ta nằm trên rác ngủ cũng được, người ta bẩn cũng được, người ta ăn cơm xong người ta lia bát không dọn cũng được. Em mà đi qua nhìn cái bát chưa rửa, đi lại bát chưa rửa, thật các chị ấy, thôi ta rửa mẹ đi cho cái công nói nhiều. Nhiều người lắm, chị Hà Giang này họ cũng như thế này, chị cũng vậy này. Chị mà cái vung nồi nó bẩn là chị cũng tức, đúng rồi. Xong là cái trò á, các chị để ý đi ăn uống mà nhà hàng ấy, khổ mắc cái bệnh này nó vậy. Đi ăn uống nhà hàng, ví dụ một cái cốc mà nước cái mà người ta, hoặc kể cả đi uống bia, kể cả đi ra quán, mà kể cả đi uống rượu với nhân viên. Em nói vợ em nhé, là như này đúng không? Như này đúng không? Đúng. Đúng. Đi ăn nhà hàng là lấy tờ giấy lau quẹt hết cái miệng bát như này. Xong là ví dụ uống cốc nước, uống bia, uống rượu, dù có say hay tỉnh vẫn nhớ một việc, lau hết lượt cái miệng đã. Kể cả chén vậy, lau hết cái miệng chén rồi mới uống. Xong rồi đi vào ví dụ như quán ăn mà có quả chanh ấy, là việc đầu tiên ấy là lấy cái đũa ra, lau cái đầu đũa. Lấy quả chanh vắt vào cái đầu đũa, lau hết một lượt. Xong là lau cái miệng này một lượt. Đấy các chị ơi. Em hiểu tính vậy em không? Chưa nói em đã biết rồi. Nó bị bệnh đấy các chị ạ. Xong là nhưng mà ăn được rồi. Không trông nó đón. Có thật là bệnh không vậy? Thật luôn. Bệnh đấy các chị ạ, không phải là ở đâu. Biết thì hai con ghẹ thôi ăn tôm. Cần gì phải là kẹp cắn luôn anh. Anh làm cho em. Không, cái này không cần luôn. Em đã lựa chọn ăn ghẹ vì em thích nó mềm mà.
Vâng, giống chị thế đấy, khổ lắm. Nên là các chị mà thấy em cứ hay cáu, các chị thấy em có cáu nhân viên em cái chuyện gì đâu. Mày làm sai thì tao cũng vẫn bỏ qua cho mày được. Nhưng mà bừa bộn hay là không đúng vị trí là bị cáu. Các chị ạ, chứ còn chả có ý gì. chả có cái đéo hết. Suốt ngày chỉ cái việc tức là vì bừa bộn, tức không đúng ý, tức sắp nép không đàng hoàng. 10 like 9 like chửi. Anh nghĩ nhá, nhân viên một ngày mà nó không nghe được em mắng nói, có khi nó nhớ ấy. Ở đây này có chị bảo có về nhà còn dọn đến 3-4 giờ kìa. Ừ. Còn chị bảo chị đi đâu về nhà bỏ vali xuống dọn 3-4 giờ kìa. Đấy. Chị giống em, nhìn là nó tức. Mình cũng vậy, về nhà nhìn bát đũa không ai rửa mà tức đi rửa. Vâng. Hay là chồng chị chiều chị thật á. hay là em tức như vậy thì hay bây giờ anh cứ để nhà bừa bộn cho em dọn nhỉ? Em bỏ anh luôn. Các chị ạ, bỏ luôn. Không dọn nhưng mà rất Ghẹ sạch. mập không em, con ghẹ này được các chị ạ. Còn nhiều con ghẹ ọp ăn không được, con này được. Rất ghê luôn. Hoàng cứ dọa bỏ chồng ít trời ơi. Thôi cho làm giá đi thôi Chứ còn chó thèm gì. thằng này vợ em bỏ ai lấy. Kinh nhỉ. Anh ơi, Ơi. mấy bà 70 tuổi lấy chồng kìa. Đấy là chuyện 70. Trên mạng có OCD mà đọc đúng rồi. Không, ngày xưa em không biết. Xong là mãi sau mình mới biết mình bị bệnh nhá. Thủ lĩnh phải khó tính thì anh chị em mới trưởng thành và biết ơn đấy. Thực ra nếu mà góc độ chủ doanh nghiệp đi đâu một hai ngày là phải dọn từ trên xuống dưới. Ôi các chị ơi, em nói với các chị nhá, em kể với các chị nha, sự thật luôn. Cách đây tầm khoảng 1 năm, hôm đấy là đi sang công ty là không có báo trước. Hôm nay em kể không có báo trước, xong nhiều người á, người ta biết, người ta bảo em quá đáng đấy, nhưng mà nó phải nguyên tắc, anh hiểu không? Nghĩa là em đi sang công ty thì em không báo trước. Thì là hôm đấy sĩ dởm đi khoe cái nhà, thế là livestream từ dưới bên lên tới trên tầng 8 hay tầng 9 ấy, không nhớ nhà đến mấy tầng, bên công ty mấy tầng ấy, cả một tầng hầm là 9 à hay cả tầng hầm là 8, không nhớ, chồng em không nhớ. Thế là mới vào giở trò, đi sang bên công ty là đi khoe nhà. Thế là mới là like từ dưới like lên, tự nhiên chui mẹ vào cái hầm. Các chị ạ, chui vào hầm, thế lại gặp ông bảo vệ. Chui vào hầm là cái nơi phải gọn gàng, nếu như không gọn gàng là dễ bị cháy nổ. Ông bảo vệ ông chui mẹ vào trong hầm ấy, ông ấy làm mẹ cái bếp, ông nấu ăn trong đấy. Thế là em mới đi vào. Ôi dồi ôi, em mới đi vào, thế là em mới đi vào là em mới nhìn thấy là để đồ ăn, úp mì tôm, nồi niêu liểng xiểng trong đấy. Anh ơi, có cái bát to nào múc cho em ít nước em rửa tay nhá. Thế là các chị biết không ạ, trong rồi em đi lên phòng, những nhân viên mà đi làm về á, cả cái chỗ ngồi không dọn dẹp ấy, lia đồ lia điếc linh tinh là em tức rồi. Nhưng mà trên live là cố nhịn, không dám nói, tắt live, một phát cho bảo vệ nghỉ việc luôn. Bị mắc cái tội đấy, các chị mắc cái bệnh đấy, bừa bộn là nó không chịu được, cho nghỉ việc luôn. Thế là gì, hôm đấy chắc là livestream em có nói, em cáu mọi người bảo em là quá đáng, nhưng không phải đâu. Nếu như mình mà không nguyên tắc ấy, mình mà không như thế á, là cái công ty của mình nó thành cái bãi rác luôn các chị ạ. Bởi vì nếu một người thì được, chứ 10 người hoặc đông người á là thành cái bãi rác, mỗi người chỉ bày một tí thôi là thành bãi rác, mà lại còn thêm mắc cái bệnh đấy nữa. Thế là về hôm đấy cho bảo vệ nghỉ việc luôn. Bây giờ nghĩ mình cũng hơi ghê gớm, mình cũng hơi quá đáng, nhưng mà ít khi mình đến mà để như thế là không được chứ các chị. Tại vì sao, cháy nổ từ cái tầng hầm, nó rất là nhiều những cái nọ kia, từng tầng hầm mà nó cháy ở cái nhà mình là mình chết rồi. Tóc của mình sao nó cứ rối rối nhỉ? Nó bị vậy đấy, nó bị bệnh vậy đấy các chị ạ. Em Hường thế là chuẩn à? Thế là chuẩn à? Chính xác đó em. Không, tại vì là nó rất là nguy hiểm và rủi ro luôn mọi người ạ. Em sẵn sàng, ví dụ cho thêm tiền thì em cho. Đấy, làm công được 1 cho 2 em cũng chiều. Làm sai ok bỏ qua. Nhưng mà có những cái nó là bị vào cái tính người ấy. Chồng Hoàng Hường chiều vợ nhỉ? Hương Hường đau khổ chưa? May được rồi chị ạ, 90%. Và em bảo với em là bây giờ anh có muốn sống đến 90 tuổi không? Em bảo có. Thế vậy em bảo Lại đang bốc phét gì đấy. chiều em đi. Một là bây giờ sống đến 40 tuổi, hai sống 90 tuổi, chọn phương án nào? Em bảo 90. Thế thì chiều, thế thôi. Đơn giản, nói mỗi câu rồi. Thích xem Hoàng Hường nói chuyện ngày nào cũng lướt lên, không thấy là buồn. Đúng rồi, Hoàng Hường phải làm như vậy là đúng không? Nếu mà người đang ăn đúng rồi. Nếu mà không phải anh mà người khác mà 6 múi mà như này cho em thì em sẽ như nào? Em sẽ ăn luôn đây. Thế vâng,
Nếu mà một ngày nào đó Ừ. mà các anh các chị mà gặp thấy vợ em mà đi ăn cạnh 6 múi nhá, Ừ. thì cũng cái chuyện bình thường thôi. Ừ. Đây Nhưng mà khổ nha, này lại đến vụ 6 múi ưa sạch. Riêng các chị mà để gọi là tìm được ở đây trên cuộc đời này á, em một cái lỗi gì thì các chị tìm đấy, em đi ra quán hát, quán ăn, hay là đi kiểu tay vịt, hay là dai kiểu tạp ram, chứ không bao giờ thấy đâu. Vì em sợ bẩn. Em sợ bẩn. chỉ đi hát với nhân viên thôi. Đi với nhân viên thì tùm lum từ lưa luôn. Nhân viên em nhảy múa hát ca kiểu gì cũng chiều. Nhưng mà ngoài nhân viên ra thì không dám, sợ. Sợ bẩn. Còn đi với nhân viên thì lại cơ trưởng luôn. Nhưng mà đi mấy lại kiểu như là mình ghê á. Nên chồng em bảo là một ngày nào đấy mà gặp 6 múi mà bón như thế thì nào, thì cái điều đấy không bao giờ xảy ra. lại biết thế thì ngày này nó phải xảy ra sớm hơn rồi, sớm lâu hơn rồi chứ. Để bảo chứ Nếu có 6 thì cũng phải 6 hạng gì đấy. để bảo chứ Không hạng tầm nhau. chị gặp em mới là chân ái của cuộc đời. Chứ chị sống với thằng chồng chị nó vừa già nó vừa hãm lắm em ạ. Chị lại bệnh OCD. Mắc bệnh này riêng các cháu ít tuổi hơn thôi bỏ qua. Cho các cháu lớn mình coi như là làm phúc. Hồng Hải Nhi là làm phúc. Còn mấy cụ già thì lại thôi già quá hôi lắm. Thế cuối cùng lại về với anh à? Cuối cùng lại về với cái mắm lợn này à? Nên là không biết. Đang đi tìm chân ái. Hay chị nó hợp nhé thì dạ vợ chồng mà Hường có khuôn mặt tướng phu thê. Không phải đâu ạ. Em chuẩn bị nói thế nên chồng em nói trước. Hôm qua em lâu rồi, hôm qua em mới like mến bô nhà em. Tối hôm qua ngồi đúng chỗ này like, tự nhiên này em nói với chồng em, thôi chết rồi anh ơi, sao thấy mặt con bô nó giống mặt em thế. Các chị ạ, con bô nhà em nó là bộ trưởng bộ ngoại giao đấy. Ôi, con bô nó chịu được lá. Anh chị ạ, chửi cũng được, anh cũng được. Anh kể vụ đi học nó đi, xong nó tức quá nó ngồi khóc đi. Tức là con em ấy thì lại được như này, nó không được cái gen của bố, gen của mẹ, học rất dốt luôn. Em học đâu có giỏi. Em học giỏi nhỉ? Vợ em học không giỏi là bởi vì vợ em không chịu khó học thôi. Chứ vợ em viết văn thì em thấy thật, vợ em viết văn là tuyệt đỉnh của hay luôn. Viết thư tán giải đôi rồi. Nhiều khi em bảo, em ngồi nghĩ chứ, mình học nhiều học lắm, văn thì đã cứ gọi là bay bổng nhưng không bao giờ hay bằng văn của vợ em viết rất dài. Không chồng em bị idol vợ á. Rồi kể em nghe bô nhà em. Học dốt nhất trường. Bồ nó học dốt nhất trường các bác, học dốt thật, kinh khủng luôn. suốt ngày bị phụ đạo, học dốt phát nhục lên. Học phụ đạo xong ở trường là mấy giờ về nhà anh? Học đến để em kể bởi vì vợ em không biết chuyện đấy. Như này này, tức là con em ấy, bọn nó 4 giờ nó tan rồi. Nhưng con bô nhà em học dốt. Theo một tuần cô giáo phụ đạo cho nó 3 buổi ở trường. Thế anh hỏi lớp có bao nhiêu bạn, nó bảo lớp có 15 bạn. Thế thì mấy bạn được là học như con, nó bảo có 3 bạn thôi. Thế sao con lại học những 3 buổi một tuần, bảo là các bạn kia chọc 2 còn con học 3. Vì là học dốt nhất. Học dốt nhất lớp luôn. Thì là mấy giờ về? Về nhà tầm 6:30 sau khi tắt đường. 6:30 về nhà, xong vừa ăn cơm xong lại tiếp tục mấy giờ học? Còn chưa kịp ăn cơm. Chưa kịp ăn cơm. Nó chưa kịp ăn cơm, nó học xong 6:30 ở trường ấy. Bởi vì nó học từ 4 giờ phụ đạo mà đến tầm 5 giờ 5:30 hơn thì đi đường tắc thêm tiếng nữa nó về đến nhà. Nó vừa mới nằm ở nhà thì nó vừa về, nó nằm ở cái ghế sofa này này, nó xem tivi, nó vừa bật lên, nó đang rất là phởn bởi vì nó nghĩ là học xong rồi ngon thế này đúng không. Thế là bà nội nó lại lõ mọ cộc bố ơi, nó xong nó bởi vì nó rất thương mà nó gì bà đi học đi ra sư lại đến rồi mặt nó ngồi nó dậy đành đạch luôn, nó dậy. Không phải là một ngày mà một tuần ngày nào cũng thế. Nó tức quá, bình thường ấy là nó như thế thì nó sẽ có mẹ dỗ đúng không. Hôm qua là anh chị nó kể là nó tức quá vì là nó đã học dốt rồi, nó đã học phụ đạo tiếp, vừa 6:30 về nhà, vừa về đến nơi bật cái tivi lên, chưa kịp xem, chưa kịp làm gì, cô giáo lại lọc cọc đến cửa đấy rồi. Thế là bà nó gọi nó lại lên học tiếp. Nó tức các chị ạ, nó nhiều quá, nó áp lực. Các chị biết làm gì không? Nó nằm dưới nhà cứ khóc này, nó dãy đành đạch lên. Nhưng mà cuối cùng dãy thì mời mày vẫn phải lên học con ơi. Nó không ý kiến hay đâu, vẫn phải đi học. Bởi vì là không học thì không có lựa chọn, nghĩa là tức quá thì khóc thì vẫn phải đi học. Và con bô ấy, nó có một cái nét này này, anh chị có đánh nó cũng nghe. Thế xong là anh chị bảo chứ con bô ấy thì được mọi người chiều, nhưng mà có một cái nét phải thừa nhận là 1 tháng học 30 ngày vẫn học, nhưng vẫn học dốt nhất trường. Học cả ngày ở trường rồi,
học phụ đạo rồi tối về học tiếp nhưng vẫn bestseller ở trường. Người đau ruột luôn đấy. Nhiều khi em không hiểu tại sao em để, nhưng nó lại rất thông minh nhá. Về mặt tư duy logic này, về mặt tư duy các thứ, nói chuyện này cực kỳ hài luôn. Các chị ơi, đi trên xe anh chị thì chửi nhau, cứ chửi. Còn con em ngồi trên xe các chị biết gì không? Anh chị cứ chửi nhau thôi, ngồi nó đếm cây 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Đếm. Mẹ con đếm con mỏi mồm quá rồi mẹ ạ, con đếm 1000 cây rồi. Và con đếm lại từ đầu đi. Nó lại đếm từ 1, xong nó bảo là con đếm lên sắp 1 triệu cây rồi mẹ. Nó nói phép thế. Anh chị cứ ngồi đánh nhau thôi, mình cũng ngồi đếm cây thôi. Xong đi học ấy, có con bạn chơi với con bạn, vừa có con bạn chơi thân. Thế chị bảo chứ không, bố không được chơi với con đấy. Và vì sao không được chơi? Tại vì tên con đấy nó giống Tiểu Tam. Tên là trà sữa. Tên nó là cái gì trà gì ấy. Thì nó bảo là trà đấy là tên giống trà xanh. Tên giống trà xanh thì là về cấm không cho chơi. Thế là nó cũng không chơi. Thế em bảo chứ con kệ chứ, chị nói gì thì chị nói, con đi học con phải có bạn chứ. Rất thông minh nhưng trước bên sau. Em ngày xưa là cô chăn bò đúng rồi. Học dốt lắm. Học dốt lắm các chị ạ. Thế xong là nó cũng không chơi. Thế em hỏi nó tại sao không chơi, bảo anh chị không thích thì con không chơi, nhưng mà con thấy bạn nó cũng tên giống trà xanh thật mẹ ạ. Thế cũng không chơi. Thế xong phải để mất hàng năm sau thì mới có một đứa bạn nữa vừa chơi, con chị nó lại cấm tiếp. Con chị nó lại cấm tiếp. Thế là thôi con em cũng không chơi, nghĩa là chơi với ai mà anh chị không cho chơi cũng không chơi. Kiểu bị anh chị bắt nạt nhưng cũng nhịn hết. Tải ghê cơ chứ lại. Giống con tớ rất thông minh nhưng học trước quên sau. Ôi dồi ôi, học chả hiểu học cái gì. Ngày nào cũng học từ sáng đến đêm, học tức quá khóc rẽ ngạch kìa. Đến lớp 2 mới bắt đầu biết đọc ấy. Chị ơi em nói thật nha, năm học lớp 1 em tưởng nó bị đúp. Nó học trường công chả đúp. Kể tiếp là nghe. Mỗi một lần cuối năm ấy là con gái em nó sẽ cực kỳ bị áp lực. Không có nói lên 18 nói kể. Xong là cái lúc mà thông báo lên lớp ấy, mắt nhớn nhác kiểu như là bây giờ trường học có thông báo về điện thoại ấy, mắt nhớn nhác. Xong rồi họ về, xong rồi đi bảo mẹ ơi con lên lớp được rồi. Xong rồi bố bảo bố cứ nhìn im, tính con này nó im kiểu chịu đựng mà, im xong bắt đầu vào nhòm. Xong mà Bi bảo chứ quả này bố năm nay lại đúp rồi. Nó bảo không đâu, từ từ. Xong rồi nó mở ra nhìn này, nó lên lớp. Hôm nay em lên lớp rồi chị ơi. Bởi vì sợ bị đúp. Nó không biết đấy. Tức là bây giờ bố bơi giỏi lắm, đúng rồi, bơi rất giỏi luôn. Cấp 1 ấy thì không bao giờ đúp được, nhưng mà bởi vì thật sự em thấy con em học dốt quá. Thì em còn nói là thật sự bố cũng không nghĩ là học phí của con một tháng tổng là bao nhiêu anh? Một tháng tất tật hơn 100 triệu. Thế thì chia ra là gần 30 triệu một đứa một tháng. Các chị ơi, bố chăn bò đi học nguyên học phí là gần 30 triệu một tháng, chưa tính tiền gia sư. Nhưng mà bố suốt ngày sợ đúp. học gọi là lòi mắt ra học tốn cơm. Tiền gia sư như là dạy ấy thì là bao nhiêu một tiếng anh? 500.000 một buổi. 500.000 một buổi? Ôi trời ơi, học tiến sĩ dạy đấy. Các chị ơi, học cái gì 500 một buổi thật á? 350. Tưởng 500 một buổi em chết luôn đấy. Anh học ấy vừa thôi. 500.000 trêu em thôi. 350 một buổi. Nhìn bố thấy cưng lắm luôn. Vâng ạ, con mình trước còn khá giỏi, từ Covid đến giờ càng ngày càng dốt. Tại chương trình học bây giờ nó cũng khó hơn ngày xưa. Không phải đâu. Đúng rồi, bố chăn bò bác. Mình không nói đấy. Con người ta học được nhưng con mình học dốt thì mình nên nhận xử học dốt luôn cho nhanh. Nhắc đến bố chăn bò là lại buồn cười. Nó học dốt lắm vậy ạ. Tức là nó không thích học đâu, nhưng mà nó mà học, nó mà thích cái gì nó xuất sắc lắm. Em đang bảo nó bơi giỏi lắm. Là em không biết là về sau em định cho nó học cái trường gì. 1 kèm 1 mắc mà. Hả? Mọi người đang bảo học gia sư 1 kèm 1 mắc mà. Đúng rồi. Em nó không biết là về sau là em sẽ cho bố. Con chị học hơn 500.000 một tháng. Mà cả tiền ăn bán trú ở lớp. Con em á, các chị ơi, các chị học bao nhiêu một tháng? Con em là nếu cả tiền học thêm nữa, phải cả tiền xe đưa đón nữa thì phải hơn 30 triệu một đứa một tháng ấy. Chưa kể tiền ăn. Hơn 30 một tháng vừa, chưa kể tiền nọ kia. Mai sau nhỉ, nuôi nó như thế này. Bé trai học giỏi không chị á? Thằng Huy thì học được. Được thôi chứ cũng không phải là giỏi. Con nhà em thì như này này. Em thì em không bắt chúng nó học đâu, mà em bắt chúng nó chơi nhiều hơn. Tức là bình thường nhá, là người ta cứ học toán, học về các thứ không. Em thì tập trung cho con em học là học nhạc này, chơi thể thao này, biết các kỹ năng mềm này, học tiếng Anh này. 3 triệu hai đứa kìa. Còn lại như kiểu là toán nha, em không cho học thêm. Văn em không cho học thêm. Này nọ không cho học thêm. Nhưng mà như thằng Huy nhà em nhá, đánh cầu lông rất hay này,
đánh bóng bàn rất giỏi này, đá bóng được này, biết bơi này, hát rất là ok này, đánh được piano này, tiếng Anh tốt này, biết nấu ăn này. Còn lại thì học toán thì biết đọc biết viết. Anh ơi, thế các chị toàn học các chị học có 500 với 1 triệu một tháng kìa. Thì các chị học trường công. 1 triệu 2 đứa kìa. Học trường công khác, còn học trường quốc tế nó khác chị ạ. Chị thu kia thì 3 triệu một đứa. Vâng. Ngày xưa bọn em còn, ngày xưa nhỉ, thời thế chị em mình còn miễn phí học phí mà. Trời ơi, một năm học đồng có mấy trăm nghìn, chả có tiền mà nộp học cái kìa. Suốt ngày bị bêu cột cờ. Con em học tháng có 300. Vâng. Này nói thật chứ, ngày xưa giáo dục cũng ấy nhỉ. Mình bố mẹ không có tiền đóng học cứ cho mình đứng cột cờ nhục lắm luôn ấy. Toàn đứng ở góc lớp với cả quỳ, cô giáo còn cho mít lên xong bắt quỳ lên. Thật á? Thì xong là cái thước kẻ gỗ bằng như thế này, dài như thế này, đấy là không học cụ đấy. Nhưng mà hồi đấy nhá, học cũng thấy ok mà. Nhưng mà các chị thấy là cái chương trình học của mình ngày xưa nó hay. Chị ơi, em thấy ngày xưa em cũng học bình thường, em không học cao siêu gì đâu. Nhưng mà em đang kể là ngày xưa mình học vui mà. Tại sao ngày xưa buồn cười nhà giáo dục bây giờ mà cho lên như thế là sỉ nhục học sinh, là vi phạm quyền đấy. Vi phạm quyền trẻ em á. Là bố mẹ nhận lên chứ còn là ấy lên là lơ ngơ là cô giáo bị đuổi việc đấy. Em hỏi mọi người nhé, ở đây ngày xưa các chị ngày xưa mình ai có ai bị đánh không? Em đến chưa giờ bị đánh. Em thì không bị đánh nhưng em nhớ mãi hồi đấy là em học ở trên Hà Giang. Nhưng mà em bị đứng một hai lần em đứng góc lớp bởi vì cho em kể là em bị anh đi muộn. Em kể nốt được không? Em kể anh nói gì của em. Lúc đấy là như này, hồi đấy các chị biết là em học ở Hà Giang 2 năm, lớp 6 với lớp 7. Thời đấy là em đi học ngày xưa rồi, xong là em học ở cái trường của em là trường gỗ, ghế là ghế gỗ, xong là mái lá. Em nhớ mãi là em thuộc dạng to cao nên em ngồi cuối lớp. Thế là có thằng bạn em trong lớp không biết mất trật tự hay cái tội gì ấy, cô giáo đứng ở trên đầu lớp cầm phi piu phát cái đứa kẻ từ đầu lớp cuối lớp, các chị ơi bay veo phát về. Ôi cả lớp ngồi sợ đúng không? Sợ vãi đái ra. Bây giờ con em đi học cái kìa, có cô giáo mà không chịu viết bài, cô giáo tức quá, cô giáo quát hay cô giáo làm gì ấy, phụ huynh lên kiến nghị cô giáo bị đuổi dậy. Không bình thường. Mà trong cái đấy lỗi đấy chưa chắc đã phải là đúng, bọn trẻ con nó về nó cứ mách lẻo mẹ thì đôi khi là con thì cứ nói chứ bởi vì không rèn thì nó không lên người. Con mình 3 đứa còn 4 đứa đấm nhau suốt ngày, đi học lại mất trật tự không chịu viết, xong con em nó về nó bảo chứ nhưng mà bạn đấy lười học thật mẹ bạn ấy viết chậm thật. Nhưng mà mẹ bạn ấy mách lên hiệu trưởng, thế là cô giáo bị chuyển trường rồi, bị đuổi dậy rồi. Không phải đuổi dậy mà cô ấy kiểu như bị kỷ luật đấy, xong cô buồn quá cô xin chuyển trường luôn rồi. Đấy chị thấy không, học thì rốt xong lại còn coi kỷ luật ngược cô giáo. Ngày xưa tất cả bay piu một phát. Hồi xưa chị học mà ngồi ngáp là bị tát. Ngày xưa đâu nó học mà không dám đi xin tiền bố mẹ không. Nhưng các chị thấy ngày xưa học vui đúng không? Ngày xưa ngồi học mà ngáp lên trường hợp phi viên phấn nó thẳng vào mồm. Lọt trúng luôn. Xong còn ai nói chuyện riêng nữa nhớ ai nói chuyện riêng. Chị ơi, ngáp mà phi cho viên phấn vào mồm luôn á. Thì em đang không hiểu ngáp mấy phút. Em ngáp có 30 giây là cùng thôi. Cô giáo thời chị em mình quân Việt em ạ. Vâng, đập luôn, không nói nhiều. Mà em sợ nhất là cái món kiểm tra bài cũ ấy nhỉ. Ôi dồi ôi, chị còn bị thầy giáo đặt tay lên bàn, xong thầy giáo lấy thước gỗ đánh vào bàn tay gãy cả thước. Ôi đấy. Ai chả bị. Bây giờ đây con em đi học cái kìa đấy, học bạn thì học đã học dốt rồi lại còn lười, xong lại còn hay mất trật tự, xong rồi không chịu viết bài, cô quát cho câu, nó về nó mách mẹ nó lên mách thầy hiệu trưởng, cô giáo bị chuyển trường. Bây giờ mà đánh ông quay clip, đây ông quay video ông phốt. Em bị lấy chiếc kẻ vụt vào tay. Phốt cái gì, bây giờ đập cho một phát thì mai đi tù luôn đấy anh ạ. Đi tù luôn chứ không phải là phốt đâu, sợ lắm. Nhưng ngày xưa đánh bốp vui mà. Chị hai chắc học giỏi nhất nhà không ạ? Nếu về mà mách bố mẹ còn bị bố mẹ đánh thêm. Đúng rồi, bọn em mà mách còn bị đập thêm ấy. Mình cũng sợ kiểm tra 15 phút đầu bài. Ui, nói thật nhá em nhá, một tiếng tiếng. Em là một con nhớ rất là nhanh, nhưng mà một con cũng thuộc dạng lười học. Thế là cứ buổi sáng đi học ấy, bọn em đạp xe đạp đi học mà. Thế là bọn em đặt cái quyển sách lên cái chỗ cái gì xe nhỉ, ghi đông xe à? Vừa đi cả ở nhà thì lười như chó. Xong đến lúc đi học là còn bày đặt là đặt tay lên ghi đông, đặt sách lên ghi đông học, cứ tưởng hiếu học lắm nhưng thật ra là đêm qua không học. Xong bắt đầu rồi, các chị biết gì không? Xong bắt đầu là đạp xe đến trường thì nhớ được vài chữ. Xong đến giờ mà cô giáo kiểm tra đầu giờ là sợ hết hồn. Thế là cô giáo mà gọi lên bảo, cô giáo cầm cái bút, các chị ạ, cô giáo cứ như quan tòa, sợ thật đấy. Eo ơi,
em đang nghĩ đến cái cảnh em vẫn còn ký ức các chị ở đấy những năm tháng sợ hãi nhất vì lười học mà. Em bị như này, từ từ em rửa cái tay đó không nó bị dính này, em vuốt cái tóc nó cứ cong cong này. Thế này, cô giáo cầm cái bút, cô giáo đi, em là Hoàng Thị Hường, thì cái chữ Hường của em nó sẽ phải tầm vào thứ tự số 10 mấy, mà cô giáo cứ như là kiểu cô giáo cứ như là kiểu như cái gì thần chết đấy. cái gì ở đúng rồi, cô giáo như là thần chết đấy các chị ạ. Cô giáo đưa cái bút đi đâu ấy là em đái mẹ đâu gần ở đấy. Thế xong là cô giáo mà đưa, ví dụ cho cô giáo lại nhìn thế này, cô giáo gãi gãi này, ôi ôi tim em nó phải rụng đến khi nào mà cô giáo phải đưa qua hơi cô giáo mà quay lại này em lại sợ. Xong là cô giáo mà lại lật trang khác cho cái bọn mà phần Y, phần K, phần L gì P biết cái khu túi đít rồi cuối ôi sướng. Xong cô giáo buồn cô giáo lật lại này, ôi lại sợ các chị ạ, cảm giác em tim đập chân run ấy. Xong là cô giáo lại đưa lại đây, ví dụ em là phần H chẳng hạn, cô giáo lại Hoàng Thị là em lại đái ra quần rồi. Thì em thời đấy em học của con bạn tên là Hương, cô Hoàng Thị thì em lại tôi chết mẹ mình rồi. Để cô đọc Hương, ôi trời mày chết thay tao. Thế xong là các chị biết không, khi mà nó lên bảng ấy mà nó mà ở dưới là mình sẽ nhắc rất nhiệt tình, thế nên là bạn bè mà lên bảng là em nhắc rất nhiệt tình, nên là khi mà em lên bảng là em cũng sẽ được gọi là bạn bè nhắc rất nhiệt tình. Các chị biết em bây giờ em vẫn là một con tinh ý đúng không, thì khi mà em lên bảng ấy thì em loại nói thật với chị là em là loại nói đầu em là đầu tôm. Thế nên các chị mà để ý là em không hề thuộc một bài hát nào đến bây giờ luôn, và em có thể nghe một bài hát một tuần luôn, nghĩa là nghe đi nghe lại. Em có một cái tính là em thích một bài hát nào là em nghe một tuần. Ôi dồi ôi giống hệt mình à đây, mình lại còn là Phạm Thị Hường trước đây, thì em kể cho mà nghe. Thì em có thể nghe một bài hát một tuần, nghĩa là cứ nghe đi nghe lại, nghe từ sáng đến tối. Nhiều người nghe đến bị đau đầu đúng không, nhưng mà nếu bài nào em thích. Thầy cô cũ Hoàng Hương đang xem. Thầy cô giáo cũ em chắc chết hết rồi. Đùa. Không, em thấy mấy thầy cô bị ung thư chết hết rồi. Thế á? Già chết hết rồi. Ngày xưa Tuần rất kiểu đúng rồi, ngày xưa học đấy thầy cô đã 50-60 tuổi, thì bây giờ cái thầy cô chả 70-80 tuổi chết hết rồi. Thế xong là không biết đâu, mẹ mất dạy không biết thầy cô nào còn sống không, cô chửi chết xin lỗi. Thế xong là đây đang kể cái gì nhỉ? Đang kể là em không nhớ bài hát nào. Em nhớ bài hát nào. Thế nên là vì các chị biết em có loại mà đầu óc không nhớ được bài hát nào, thế nhưng mà em có thể nghe một tuần cũng được, nhưng em không, đến bây giờ em không thuộc một bài hát nào. Thế xong rồi em nên các chị bảo em hát là em có hát được đâu, toàn lêu nghêu đoạn thôi. Xong là nhưng mà lại được trí nhớ rất nhanh nhưng mà lại nhớ rất tạm thời. Nên là vì cái loại não tôm này có bao giờ dám nói dối đâu, nói dối là ngày mai quên mẹ mất. Các chị hỏi ngược lại là không biết được nào mà nói. Thì biết tại sao cái tóc này rồi, tối hôm qua đi bấm huyệt nó lấy cái dầu nó bóp vào vai nên nó dính vào cái tóc này, nên cái chỗ này nó cong cong này. Thì như này thì như này, thì khi mà anh check cam cho em xem dưới nhà nhân viên nó còn đang đóng quà không. Thì là khi mà cô giáo gọi lên bảng, em sẽ cầm một cái quyển vở em đi, em sẽ cô gọi Hoàng Thị Hương là bắt đầu đái mẹ ra quần rồi, cầm quyển vở đi. Vừa đi sẽ cố gắng là bước chân ra cái bàn phải thật cồng kềnh vào, để mắt để liếc cố vài dòng, xong đi to cao mà ngồi cuối lớp, đi từ cuối lớp lên đầu lớp cũng giả vờ đi chậm chậm vào, thật ra để liếc nốt dòng còn lại, để lên đến nơi để cô giáo kiểm tra bài cũ có còn kịp cái gì thì để trả lời. Nhưng sao quãng đường này nó xa nhỉ? Ôi dồi ôi, nhưng mà vẫn trả lời được nha, vẫn không phải là mình nhanh trí, với lại là mình đừng nhắc bài. Xem được rồi. Được, vì nhanh trí và đừng nhắc bài các chị ạ. Giống em lớp 1 có đứa Ngô Thị Hồng Anh, còn em Ngô Thị Hồng Minh, cứ gọi Ngô Thị Hồng là em vượt thề đái. Hóa ra mấy bà giống tôi. Hoàng Hường biết hát thì không, em không hát được các chị ạ. Em không có hát được đâu. Tóc của em là tối hôm qua là đi massage ấy, thế là tối hôm qua gội đầu rồi, thế là cái kem massage nó dính vào cái chỗ tóc này, nên là nó sẽ cứ bị rít vào chỗ này các chị thấy không? Nó về hết rồi à? Thế thôi bảo nó kéo xe hàng đây cho em cái. Nhân viên nhà em nó gói hết quà hết đồ xong rồi, nó kéo đây cho em. Hai vợ chồng giống nhau. Vâng. Cô giáo đang xem ca không chắc cô giáo chết hết rồi. Em thấy mấy lần thông báo thầy cô chết mà. Thầy cô bị ung thư chết hết rồi. Anh ơi có cái nước gì em uống không? Không có chai coca nào. Chết em, cô giáo xem kìa. Không, cô giáo em chắc cũng không biết. Thì bây giờ cô giáo có xem, cô giáo có đưa em lên cột cờ được nữa đâu. Đếch sợ. Cô giáo mà xem bây giờ cô giáo có cho em đứng xó được đâu. Bảo kéo cái xe lên đây.
Cô giáo có cho em đứng xó được nữa đâu. Đấy sợ. Cô giáo chị đang xem vừa lên tiếng chị ơi ca ca. Ôi đùa đừng nói nhá. Sợ chết đi được đấy. Không biết. Đấy sợ chết đi được. Anh hai vợ chồng ngày ôi ngày cô còn nhỏ cô mải chơi học dốt không làm bài đến lớp, xin các bạn cho chép bài. Ôi để yên em lại kể phi vụ chép bài cho mà nghe. Eo ơi các chị ơi, em kể cho các chị nghe. Mẹ chiều nay em còn đi họp đấy các chị ạ. Chốt cụ cái thứ hai hàng tuần em phải họp, mà giờ em ngồi bốc phét các chị còn chưa làm ăn được cái gì đây. Em kể các chị câu chuyện hoàn toàn có thật luôn về phi vụ chép bài. Eo ơi đùa, nếu mà nói ra bây giờ á, em là cái loại cái bọn học dốt ấy, nó có nhà nó lắm trò lắm các chị ạ. Cái bọn lười học ấy nó lắm chiêu lắm. Cất cái này tủ lạnh không hỏng. Thì chuyện thì cũng chả có giấu gì các chị. Nó sự thật là như này. Em là Hoàng Thị Hường. Thì hồi đấy em sẽ ngồi cùng với bọn Hưng, bọn Hương. Thi là ngồi cùng phòng bọn đấy. Thế xong là thi tốt nghiệp, không giấu gì. Thi tốt nghiệp não chó mà, có dám gọi là nói dối đâu. Nói dối nhỡ may gặp bạn cũ chết. Thế là mấy cái thằng ở xung quanh em nhớ mãi hồi đấy có mấy thằng tên là thằng Hưng, học rất là giỏi. Các chị ơi, cô giáo kê thi tốt nghiệp cái bàn rất xa nhau, mà mắt em nó tia từ đây qua phải 2 cái bàn nữa lên kia. Nó chỉ cần là đưa cái tờ giấy của nó hơi nghiêng này thôi. Mà em không hiểu bằng cái năng lực gì ấy. Thời em trẻ mắt em nó sáng các chị ạ. Các chị ạ, không nghe rõ. Không biết được luôn là từ đấy là thời em nó trẻ là mắt em nó sáng hay sao. Mắt em tia từ đây lên với cách 2 bàn các chị ạ. Nó chỉ cần nhân này thôi. Ôi dồi ôi, cộng trừ nhân chia em chụp em chép không sót một chữ nào. Em chép không sót một tí nào. Mà thằng đấy thì nó học giỏi. Em nhớ mãi cái thằng bạn này, em hồi đấy nó coi nó bé tí tí này. Thì nó lại học giỏi. Mà các chị biết không ạ, đến lúc đi thi nó bao nhiêu điểm em bấy nhiêu điểm luôn. Em thì học dốt, thằng bạn em thì học giỏi. Mà thi tao chấp mày luôn. Nó cho em chép bài mà nó bao nhiêu điểm là em bấy nhiêu điểm luôn. Nó 8 điểm là em 8, mà nó 9 điểm là em 9 luôn. Các chị ạ, quá đáng à? Không, não chó mà rồi thì em giỏi, nó là giỏi các chị ơi nhá. Giỏi ấy, để có giỏi nó không liên quan đến học. Cho em đĩa rau vào đây. Giỏi là nó không liên học giỏi nhá các chị nhá. Những người mà học giỏi ấy, lại sau này dễ làm thầy giáo, đi làm thuê. Rồi thì cũng có những người học giỏi đi làm sếp. Nhưng mà em thấy phần đa những cái bọn mà gọi là lau chau lót chót nhanh nhanh trí ấy, ấy là cái bọn là nó nghĩ ra nhiều trò lắm. Nó nghĩ ra nhiều trò lắm. Mà làm ăn ấy thì mà để gọi là đi làm nhân viên thì cái tư duy nó khác. Đi làm sếp là phải có trò các chị ạ. Làm mà lãnh đạo là phải có trò. Không có trò không làm lãnh đạo được. Đấy. Thế mấy cái đứa mà cứ học giỏi bạn em ấy bây giờ đi về làm giáo viên hết rồi. Đứa làm giáo viên, đứa thì làm nọ làm kia ở kiểu gọi là tí chức tước ấy. Nhưng mà làm chức tước thì phải làm to to cơ. Còn nếu mà làm nhỏ quá là ô cái bát nước chấm của em đâu rồi. Làm nhỏ quá là các chị biết gì không? Làm nhỏ quá là không ăn thua. Thế nên là cái bọn mà đầu óc một tí ấy, là nó phải khôn khôn một tí, nó phải ma danh một tí ấy. Nó phải gọi là nhiều chiêu một tí ấy. Nói sao nhỉ? Nói sao để ngày mai không bị drama nhỉ? Cái bọn phải nhiều chiêu một tí ấy. Nghịch một tí ấy. Thế nên em mới nói cái thằng Hành ấy là một thành tướng cướp luôn nhá. Rửa tay liên tục à? OCD hiểu chưa? Một là tướng cướp luôn, hai là thành tướng, mà một là thành tướng, hai thành tướng cướp luôn. Nên các chị thấy không, như cái kiểu như thằng Hành ấy là em kể các chị đấy. Thì em thuộc dạng là ngày xưa là em không nghịch ngu nha. Nghịch ngu, không nghịch ngu theo kiểu giống như chơi bời, bạn bè tụ tập nghiện ngập hay là những cái trò đồi trụy, không có luôn. Nhưng mà ba cái trò mà ấy cái là lúc nào cũng gọi là có tên luôn. Mấy đứa học giỏi rồi và làm công cho người ta không. Chị nói câu đấy không sao, em nói câu đấy mai em bị bóc phốt. Nghe là em chỉ dám nói là nhẹ nhẹ đi thôi. Nhưng mà học giỏi thì cũng còn hơn là lười học. Bất hảo á, bất hảo thì trong đám bất hảo đấy có những đứa thành người nhưng có đứa thành cướp. Nên mà nếu mà để được lựa chọn là cho con mình trở thành tệp học giỏi hay tệp bất hảo, thì tư cách một người mẹ là một người mẹ em sẽ vẫn là mong con mình học giỏi. Thế bố lớn lên có tương lai đó, làm to đớp cho nhiều. Xuân Tấn, anh ngồi im đến em nói cho. Em sẽ gạt cái này sang một bên. Em nói với anh câu này, tư duy này. Xuân Tấn, anh nói cái câu là làm to đớp cho nhiều. Nói đừng buồn, bỏ cái này cho đỡ mùi anh ạ.
Nói thì đừng buồn và đừng tự ái nhá. Những cái người ấy mà nói những cái câu đấy ấy không bao giờ có tiền. Nói thật, không phải là em nói báo nhân viên chia sẻ lại nhé, không phải là em nói để cãi nhau với anh đâu, nhưng đây là tư duy nhá. Tư duy này là tư duy ngược mọi người ạ. Tư duy ngược là tư duy gì? Là tư duy mình sẽ nhìn nhận thấu đáo của mọi thứ ở cái lăng kính là đa chiều, nghĩa nhìn đi rồi nhìn lại. Những cái người mà nói cái câu là làm to đớp cho nhiều thì có thể là bạn nói câu đấy cũng đúng, nhưng đúng ở một cái góc độ là gì đấy. Ví dụ như em chẳng hạn thì cũng thuộc dạng, không anh lấy cho em cái nước dừa vậy được, là nước gì đấy. Ví dụ như em chẳng hạn thì em cũng không biết được gọi là được thuộc về dạng làm to hay là làm gì, em không biết. Nhưng mà anh có biết không, một câu nói nó sẽ mang tất cả các câu trả lời về mình luôn. Khi bạn chỉ cần phát một câu, hoặc là giống như người ta bảo là cách bạn làm một việc ấy sẽ là cách bạn làm mọi việc. Nghĩa là bạn mà chỉ cần là một câu nói của bạn nó sẽ mang bao hàm tất cả hàm ý về cái bản chất con người của bạn luôn. Nếu mà khi mà bạn nói cái câu là làm to đớp cho nhiều ấy, bạn nói thật, mình không phải nói để ganh tị hay để cãi nhau, bởi vì mình không cãi nhau mà mình chỉ gọi là chia sẻ thôi. Thì những cái người như bạn ấy thì sau này khó dạy con để thành tài bạn ạ, khó dạy con để thành tài. Và người như bạn thì nó sẽ khó để làm lớn, khó để làm lớn bởi vì như này nhá, bạn sẽ bị mang cái năng lượng tiêu cực. Và khi bạn nói câu đấy là trong lòng bạn là có sự sân si. Bởi vì sao? Cái chữ đớp là nó đã không mang cái tính chất tích cực rồi, đúng không? Thì là trong lòng bạn là nó mang một cái tính chất gọi là tính chất sân si. Thì khi một cái tính chất sân si thì cái người mà sân si ấy, thì nó sẽ không mang lại được cái năng lượng tích cực đâu. Nó sẽ không mang lại cho những người xung quanh cái việc là anh ơi bỏ này cho em đỡ mùi. Nó không mang lại cho được là em muốn cái này, không mang lại được cho những người xung quanh là muốn làm ăn, muốn kết giao hay là muốn hợp tác với bạn, là không muốn đâu. Và khi bạn mà mang cái năng lượng đấy thì bạn sẽ không dạy được con. Không dạy được con là gì? Các bạn có mỗi người một cách dạy con. Nếu như mình dạy con ấy, thì mình sẽ dạy con bao dung. Dạy con là ở cái cách tầm nhìn lớn, và cũng dạy cả con mình ở cái cách là cẩn thận. Nghĩa là gì? Mình cũng không phải vì quá khờ khạo tin người, nhưng cũng không phải vì là đa nghi, mà cũng không phải là vì nghĩ xấu và tiêu cực cho người khác. Bởi vì khi bạn mang cái năng lượng tiêu cực ấy là bạn khó tiếp cận với những người giỏi. Mọi người phải hiểu một điều này là sự thật. Bạn mang năng lượng tiêu cực, bạn khó tiếp cận với người giỏi, và bạn sẽ khó tiếp cận với người giàu. Các bạn ạ, mình nói thật một câu nhé, bạn nghĩ tiêu cực cũng được mà nghĩ tích cực cũng được, nhưng với những người giàu ấy, người giàu người ta không thích kết giao với những người đó. Người giàu người ta không thích kết giao với những người đó vì người ta thấy nó phiền. Người giàu người ta chỉ thích kết giao với người là một là quân tử, hai là ngu luôn. Thật đấy mọi người ạ. Người giàu sẽ chỉ thích kết giao với hai dạng người thôi, một là quân tử, hai là ngu luôn. Bạn nghèo cũng được, nhưng mà bạn thật thà, người ta thương, đúng không? Còn bạn giàu thì bạn phải quân tử, chứ bạn giàu mà bạn lưu manh là không ai chơi. Đấy, thế nên cuộc đời này nó có hai hạng người thôi. Mình nói thật đấy, là gì ạ? Một là giàu, hai là ngu luôn. Ba là gì ạ? Ngụy quân tử. Ngụy quân tử là những người gì? Là những người giả vờ, giả danh là ở dạng tôi giàu lắm, tôi thành công lắm, tôi hào sảng lắm, nhưng mà đong lọ nước mắm đếm củ giữa hành, sống tính toán. Hoặc là bạn là dễ bị thuộc cái tuyếp ngụy quân tử ấy. Bạn dễ bị thế, bởi vì bạn mang cái người tuyếp ngụy quân tử là cái tuyếp đấy là mang năng lượng tiêu cực và hay sân si và hay đố kỵ. Thế nếu những người giàu ấy, người ta sẽ ngại kết giao với những người đấy, bởi vì những người đấy đa mưu. Trong đầu họ nghĩ cái gì mình không biết, họ làm cái gì mình không biết, và họ âm mưu như nào mình không biết. Nếu mà bạn kinh doanh hoặc làm ăn với một đối tác, với kinh nghiệm của mình không làm ăn với những đối tác đấy. Thật đấy các chị ạ. Bạn có giỏi kệ bạn, bạn có giàu kệ bạn, bạn thành công kệ bạn, nhưng mà bạn ngụy quân tử là tôi không làm ăn. Nhưng mà bạn thông minh ấy thì người ta rất là thích, nhưng mà bạn ngụy quân tử không ai chơi. Không tin các bạn cứ thử ở gia đình, Hường nói chuẩn luôn, đúng không? Các bạn không tin là các bạn thử trong một gia đình ấy. Thôi các bạn nhìn này cho dễ đi. Các bạn nhìn đến những hành trình mà mình giúp đỡ những đứa trẻ khó khăn ấy. Đứa trẻ nó sẽ là đại diện cho hình ảnh của một người lớn luôn. Nếu một đứa trẻ mà các bạn thấy không, nó cứ lành hiền mà nó khù khờ, người ta cũng thương. Đứa trẻ nó biết điều, nó khôn khéo, biết ăn biết nói, nó biết nghĩ, người ta cũng thương. Nhưng đứa trẻ mà khôn lỏi, tầm chị em mình sao mà qua được mắt, cũng biết liền. Mà cái đứa mà khôn lỏi ấy, là không bao giờ ai muốn liên quan. Tại vì mày danh con mày đã khôn lỏi, mày lớn lên mày là cái gì. Mà cái loại vô ơn cũng không ai muốn liên quan. Hình như có một lần nào đấy em nghe trong cái hành trình để làm người ấy, là có những thứ là các bạn không được phạm. Và tội đầu tiên là tội bất hiếu, tội thứ hai là tội vô ơn. Đấy, thì các bạn hiểu không, ngụy quân tử ấy, nó dễ phạm vào cái tội là tội thứ hai lắm. Thế nên là ví dụ như trong ngụy quân tử thì họ phải khôn, mà họ khôn là được việc của họ xong là họ phủi đít. Đấy, mà những cái đấy là các chị ơi không che giấu được đâu các bạn, bởi vì sao, dù trong ánh mắt, trong hành động một lúc nào đấy nó sẽ bị lộ cái bản chất thật của mình ra. Đấy là mình đang nói chuyện, ví dụ như bạn kinh doanh nhá. Bạn kinh doanh ví dụ như là này,
như mình ấy, mình có một cái nguyên tắc rất là rõ ràng. Giả sử một đồ ăn hỏng mình không bán cho khách, một đồ hỏng là mình không bán cho khách, một đồ không đạt chất lượng mình không bán cho khách. Nhưng mà có những người là khôn lỏi là kiểu như này. Ví dụ là bạn mà hôm nay nhà bạn là bán bún đi, thì là bạn còn đang ế một ít bún, đúng không, nó hơi thiu thiu rồi, bạn tiếc, bạn đem ra bạn trần lại, bạn vứt vào đấy, bạn trộn vào đấy, bạn bán đấy, bởi vì bạn đang tiếc một tí bún đấy. Nhưng đối với một cái người mà làm ăn lớn ấy, họ sẽ vứt luôn chỗ bún đấy. Bởi vì sao ạ? Bạn đừng có nghĩ là bạn tiếc một tí bún bạn trộn vào đây, ok, bạn sẽ cảm giác rằng là cái chỗ bún này mình không bị mất đi. Nhưng khi bạn trộn vào kia là tất cả cái chỗ bún còn lại, với những người mà tinh ấy thì người ta ăn phát người ta biết ngay là bạn mất luôn tiệp khách. Thà bạn vứt luôn cái chỗ bún đấy đi thì bạn chỉ lỗ ngày hôm nay thôi, nhưng bạn không vứt chỗ bún đấy đi thì bạn mất cả cái rổ bún còn lại, đúng không? Thế nên là đối với lại những người mà làm ăn lớn ấy, người ta sẽ không chấp gấu vá vai kiểu đấy. Ví dụ như những các bạn mà làm ăn thôi, các bạn chính là những người làm ăn với mình đấy, các bạn chính là những khách hàng của mình, các bạn chính là những đối tác của mình, các bạn chính là những người mà mua hàng của mình. Mình chia sẻ ví dụ như này, các bạn mà thấy không ạ, các bạn mua hàng của hàng Hường, giả sử thôi, trên quá trình vận chuyển, giả sử cái lọ bổ gan này chẳng hạn, là không thể tránh được đâu, nó sẽ có cái trường hợp là bị vỡ cái viên, là thỉnh thoảng có, là do là ví dụ thôi nha, ví dụ như này, cái viên này nó vì cái viên năng mềm nên có thể có một vài trường hợp là sẽ bị vỡ cái viên. Nếu như mà ở ngoài thị trường thì có những người ta tiếc, người ta sẽ ép khách, hoặc người ta kệ khách, hoặc là người ta sẽ nọ kia, chỉ cần kiếm tiền một lần. Còn bên mình khách phản hồi phát, bên mình sẽ đền cho khách lọ mới luôn, bồi cả ship luôn, nghĩa là mình chịu chi cả ship luôn. Hoặc là ví dụ nhá, trong quá trình mà bạn vận chuyển hàng hóa, giả sử là trong một cái set của mình là bao gồm 3 cái chai như này, nếu mà nó bị vỡ một cái chai này chẳng hạn, là nó sẽ bị đổ ra những chai còn lại. Khách mà feedback mà phản hồi lên bên mình là bên mình sẽ đền khách một đơn hàng mới, và bên mình sẽ chịu cả phí ship cho khách. Đấy, các bạn hiểu không? Nhưng mà nếu những người mà họ làm ăn mà họ không có tâm chẳng hạn, thì cái gì cũ, cái gì ấy là họ tìm cách để họ bán tháo đi, họ cốt để thu được vài đồng tiền về, họ sẽ tìm cách nọ cách kia. Các bạn biết không, mình từng làm một lô hàng 5 tỷ. 5 tỷ là cách đây là khoảng gần 2 năm. 5 tỷ rất là to các bạn ơi, nhiều lắm chứ không phải ít đâu ạ. Đối với mình kinh doanh, mình làm bằng mồ hôi nước mắt, rất là khó để kiếm được 5 tỷ. Nhưng lô hàng đó không đạt là gì, nó chỉ có thế này thôi. Thời đấy là cái thâm nách, và các bạn thấy mình, ai mà theo dõi lâu sẽ biết. Đây, nó chính là cái đầu tuyếp nhôm này. Khi mà mình sản xuất thì cái dịch ở bên trong nó màu trắng, và cái tuyếp nhôm, màng nhôm này nó ok. Khi họ sản xuất về với mình thì là không biết là sao nó thủng cái màng nhôm này ra, và cái chất ở bên trong này nó không còn màu trắng, nó chuyển sang màu nâu. Nếu như những người khác tiếc ấy, 5 tỷ ấy, người ta sẽ cố bán tháo ra thu hồi vốn về, đúng không? Mình điêu mình bằng con chó. Các bạn biết mình mất bao nhiêu tiền đi tiêu hủy cái lô hàng đấy không? Không phải bạn thích bạn đổ ra đường mà được đâu nhá. Đối với nghề của tụi mình ấy là các bạn phải thuê một đơn vị dịch vụ, nó sẽ đốt luôn cái hàng đó các bạn. Nó tiêu hủy bằng cách nó đốt và hủy luôn. Chứ không phải là bạn thích cái rau băm không, bạn bán đồng nát, bán sắt vụn, không có đâu. Nếu như mà mình vì tiền, mình sẽ tiếc tiền, mình bán đắt bán rẻ, đúng không? Để kiếm được bằng nào thì kiếm. Không, bên mình có phải là một cái này không đâu, một cái hộp các bạn ơi, ở bên ngoài còn bao bì, còn thùng bìa tất tật mà mình kia tiêu hủy tất cả. Trên này họ in chữ lên rồi, có đát, có hạn sử dụng, có ngày tháng rồi, có lô sản xuất rồi, không thay đổi được. Và không thể nào mà chả lẽ tôi bóp đây ra để xong tôi đi trộn lại à? Với một doanh nghiệp như mình là không làm thế được, không làm thế được. Và các bạn biết gì không ạ? Mình phải tiêu hủy toàn bộ cái lô hàng đó. Đã mất 5 tỷ rồi lại còn mất thêm tiền để đi mà tiêu hủy cái lô hàng đó. Nếu như những cái người mà đấy là mình kiểu mình xác định luôn, lỗ cũng chơi. Quyền lợi khách hàng sẽ phải là số 1, bởi vì quyền lợi khách hàng chính là quyền lợi của mình. Nhưng có những người thì không, tiền phải vào tay mọ là cọ không ra, đúng không? Tiền vào tay mọ là cọ không ra. Cầm được tiền của người ta là cầm thì dễ, nhưng mà để trả lại tiền là khó. Nhưng mình không. Các bạn ạ, nên là kể cả các bạn mua hàng ấy, các bạn thấy không ạ? Các bạn có thể yêu mình, các bạn có thể ghét mình, nhưng có một điều các bạn phải thừa nhận, mình kinh doanh đến bây giờ 14 năm rồi. 14 năm mình làm thương mại, và mình kinh doanh từ thời mình làm răng, làm nha khoa, rồi làm bán hàng. Mình nói thật với bạn, nếu mà để lượng khách hàng ấy, sao lại tắt của em? Là gì ạ? Nếu mà để về lượng khách hàng thì bên mình phải hàng chục triệu khách hàng rồi. Các bạn ạ, bên mình phải hàng chục triệu khách hàng rồi, nhưng chưa bao giờ các bạn từng nghe một khách hàng nào phốt mình. Đấy là cái điều mà mình nghĩ rằng là bất kỳ ai làm doanh nghiệp rất là khó để phạm phải điều đó đấy các bạn ạ. Rất là, nghĩa là khó có ai mà tránh được khỏi cái điều đó. Nghĩa là chúng ta rất dễ được, vì sao ạ? Càng đông khách thì chúng ta sẽ dễ gặp rủi ro. Càng đông khách thì chúng ta lại càng dễ được là gì ạ? Bị mắc cái lỗi nọ, cái lỗi kia, hoặc người này ưng, người kia không ưng, là chuyện rất là dễ có thể xảy ra. Nhưng đến ngày hôm nay mình kinh doanh 16 năm các bạn đấy, 14 năm nhỉ, từ năm này là 2024 đúng không? Em kinh doanh từ 2019
2019 thì đến bây giờ đó bao nhiêu, 14 năm à hay 15 năm, đại loại 14 15 năm, nhưng chưa từng bao giờ các bạn thấy là chưa từng bao giờ một khách hàng nào bóc phốt Hoàng Hường, hay là một khách hàng nào là phản hồi tiêu cực về mình. Các bạn sẽ không bao giờ thấy. Bởi vì sao? Mình làm việc là mình có nguyên tắc, nghĩa là sẵn sàng chịu thiệt về mình. Nhưng mà sau này khi các bạn làm lớn lên, các bạn sẽ thấy là mình chịu thiệt, mình không mất đâu, mình lại được nhiều hơn. Bởi vì sao? Đó là khách hàng mua mình, họ mua cái cảm xúc. 209 đúng rồi, em kinh doanh từ 209 đúng rồi, 209 đấy rồi. Khách hàng là gì ạ? Họ là mua mình, đầu tiên là họ mua cái cảm xúc. Mua cái cảm xúc trước, sau đó thì họ mới mua cái chất lượng. Nếu như mình không đưa cho họ một cái cảm xúc hài lòng, mình không đưa cho họ một cái cảm xúc tốt, thì kể cả chất lượng của bạn tốt thì người ta đã không thích rồi. Thế nên là mình thà không, em từ 2009 em nói nhầm. Thế nên là thà mình chịu thiệt nhưng mình sẽ giữ được khách hàng đó mãi mãi. Ví dụ các bạn mua một đơn hàng này của mình, chẳng may về bên nó bị vỡ mất một chai, đúng không? Thế thì những người khác người ta chí phèo, người ta không làm cho bạn. Còn bên mình vỡ một chai, mình đền các bạn luôn đơn mới, mình trả luôn tiền ship đến nơi. Các bạn có vui không? Vui quá đi chứ. Lần sau mình bán cái gì các bạn lại mua tiếp, đúng không? Thế nên là về cái nguyên tắc kinh doanh của mình ấy, mình là một con người quân tử từ cái ngày xưa luôn. Từ ngày xưa thì các bạn biết mình là người làm ăn mình gặp biến cố. Mình là người làm ăn mình gặp biến cố, mình là người gặp khó khăn kể cả khi cùng cực nhất. Khi mình phá sản, nó khi mình gọi là chả còn gì để mất. Nhưng các bạn thấy từ đối tác đến khách hàng, chưa bao giờ một ai bóc phốt Hoàng Hường. Chưa bao giờ một ai chửi Hoàng Hường là thế nọ thì không bao giờ. Chưa bao giờ các bạn nghe thấy điều đó. Bởi vì các bạn ơi, bán hàng cho hàng chục triệu người mà không xảy ra một cái phốt nào, một cái drama nào, một ai phản hồi tiêu cực hoặc là chửi bới hoặc là mang cái năng lượng không tốt, thế là cái điều khó đấy bạn ạ, thật sự khó đấy. Và nó phải hình thành từ cái thuở ban đầu. Ví dụ như là mình có phải là mình giàu ngay đâu các bạn. Mình từ một con khố rách áo ôm mà, mình từ buôn thúng bán mẹt mà từ nhỏ nhỏ xíu xíu xong bắt đầu mình mới lên, đúng không? Thế nên không thể nói tôi giàu mà tôi mới sòng phẳng được. Mà cái sự sòng phẳng đấy nó phải hình thành từ trong cái bản chất của con người mình. Tôi nghèo tôi cũng sòng phẳng và tôi giàu cũng sòng phẳng. Và nói nhỏ mọi người nhá, một cái hành động nó sẽ đánh giá cả một con người. Một cái hành động nó đánh giá cả một cái ý thức. Nhưng ví dụ nha, nói nhỏ nói ngoài lề một tí và không mọi người không nói theo nhá. Ví dụ như thằng Hành, hôm em thấy cái hành động là em là các chị ơi, một trò chơi đối với em là sống và chết, xanh và chín. Em không có cái chuyện là chơi xong rồi nhường, không có chuyện đâu. Các chị mà để ý nhá, hoặc là những ai là nhân viên của em ấy, chơi game ấy, chơi kiểu như là các cái game show mà của cùng với nhân sự ấy, em mà chơi cùng em chơi sống chết luôn với nhân viên. Các chị nhá, em không có chuyện là vì nhân viên mà nhường, mà em cũng không có chuyện là tao cần tao là sếp mà mày phải nhường tao đâu, không. Mẹ sát phạt luôn, chơi là mẹ mày sống chết một mạng, game một mạng luôn. Thì các chị thấy không ạ? Em kể cả với nhân sự em cũng thế. Thì mọi người biết là cái tính em mà chơi cho làm ta làm. Thì em để ý là như này, hôm trước thằng Cu Hành cái thằng Cu Phúc em cho thi bóc hành, thì thằng Cu Hành hơn thằng Cu Phúc 4 hoa, được chưa? Thì có người vào bình luận em này chứ, sao con Hường này quá đáng, thằng Phúc hơn thằng Hành có 4 hoa, tại sao mà thưởng thằng Hành 1 triệu không thưởng luôn thằng Phúc 1 triệu đi? Không các chị ơi, thắng làm vua thua làm giặc. Ra game từ đầu như nào làm thế. Tao có thể cho mày 10 triệu, tao có thể cho thay vì nói như thế, tao cho thằng Phúc 500, tao cho thằng Hành 500 là xong, đúng không? Nhưng không, một hoa thắng là thắng. Và thằng Phúc thua thì thằng Phúc vẫn là gì ạ? Phải nhảy lò cò, kệ mẹ mày. Còn thằng Hành thắng vẫn được quả. Tính của em là vậy các chị ạ. Và đối với là chơi hoặc dạy con ấy, mọi người cũng nên như vậy. Bởi vì sao? Nếu mình cứ nhẹ nhàng, mình cứ bao dung, mình cứ dễ một cách ở đây, chúng nó sẽ nghĩ ôi thế cần gì phải cố, cần gì phải cố gắng, ok mẹ đây cứ ngồi đây tí nữa kiểu gì bà chả cho cái giải khuyến khích. Thế là tự nhiên là diện nó hèn cả mình luôn, nó hèn tất cả mọi thứ luôn và không có sự nỗ lực. Và từ trong cuộc sống cũng vậy. Nếu các bạn đi làm ăn, các bạn kinh doanh trong cuộc sống này, các bạn không có cái lựa chọn việc là bạn thất bại là người ta cho các bạn giải khuyến khích về đâu. Trên thương trường này chỉ có 2 chữ thôi các bạn ơi, thắng làm vua thua làm chó luôn. Nha, thắng làm vua thua làm chó luôn chứ không phải làm giặc đâu. Thế nên là vì mình từ một cái việc nhỏ mình sẽ là hình thành việc lớn. Em không phải thần kinh tự nhiên em cho 2 thằng đi chặt gà 3 ngày, thật đấy. Nhưng mà em chỉ nghĩ rằng là gì ạ? Bây giờ bắt nó ngồi nó chặt gà nó sẽ không thích. Nhưng bây giờ mình nghĩ rằng là nếu như biết chặt gà, đi hỏi vợ này hay đi chơi đi đâu tự tin lắm, thích lắm, oai lắm, em cho 2 thằng thi nhau chặt gà 3 ngày. Mà các chị thấy không nhá, sau 3 ngày chặt gà là thôi là các chị thấy lên tay luôn, vui luôn. Ngày đầu tiên là xấu, ngày thứ hai là sẽ bắt đầu động viên là tốt hơn rồi. Ngày thứ ba các chị thấy không? Một lời động viên, một lời tích cực phát, các chị có thấy thằng cháu các chị chặt gà ngon luôn không? Đấy, nghĩa là nó sẽ là cái kỹ năng từ những cái bé nó sẽ hình thành đến cái to. Và nếu như mà mình dạy con cũng vậy, mình không cho con một cái cơ hội rằng là con cứ làm đi yên tâm sẽ có mẹ ngồi đây, không có, thắng làm vua thua làm chó luôn được. Không có cái chuyện gọi là đường lùi. Thế có người hỏi em đấy chứ, thế tại sao mà không cho thằng Hành nó thắng có hơn có 4 hoa mà sao cho thằng Phúc? Cái người mà bình luận đấy tư duy suốt đời là tư duy thấp. Suốt đời tư duy thấp.
Bởi vì kể cả bạn phải xác định trong công việc, trong sự nghiệp hay trong con đường đời các bạn cũng vậy, bạn phải luôn cố gắng. Nếu bạn suy nghĩ rằng bạn chẳng phải làm, bạn cứ ngồi đấy tí cho thì ok, ngày hôm nay thua 4 hoa, ngày sau thua 4 lạng, ngày sau nó chả thèm làm, nó ngồi đấy nó bảo kệ, tí nữa bà sẽ cho đấy. Thế nên là mình, đấy là cũng là một cái cách để dạy con đấy. Rồi các chị ạ, nên em quay lại cái câu chuyện ban nãy là bảo là cách bạn làm một việc nó sẽ đánh giá tất cả mọi việc. Thì em đánh giá rất là cao, đánh giá rất là cao. Em không hề xui trời chu đất diệt, bởi vì lúc đấy livestream từ đầu đến cuối cả mọi người nhìn thấy ai biết. Thì thằng cu Hành nó thắng thằng cu Phúc được 1 triệu. Và mọi người biết cái tính của em, mày thắng là tao chia mày 1 triệu, và thằng kia là không được với tao luôn, đúng không? Không là không luôn. Thì khi mà thằng cu Hành được 1 triệu, nó chia lại cho thằng cu Phúc 500 đấy. Và em nhìn cái hành động nó chia lại 500 đó, em đánh giá cao nó đấy các chị ạ. Em nhìn lại cái hành động là mày chia lại cho thằng em 500, em đánh giá được nha, thằng này được đấy, thằng này tố chất làm anh luôn đấy, thằng này được, biết nghĩ đấy. Rồi bắt đầu là kiểu như mình nhìn ấy, mình nhìn một việc mình đánh giá mọi việc. Rồi còn một việc này nữa em kể nếu các chị để ý thấy nhá. Tối hôm qua về nằm đi ngủ mà em cứ suy nghĩ, đúng rồi, mình bán thịt ở chợ cũng thế, mình đàng hoàng quân tử bán hàng có tâm thì lúc nào cũng đắt hàng nhất chợ. Đúng rồi chị ạ. Kể các chị mà kinh doanh, kể cả xin lỗi các chị buôn đồng nát chắc nữa, mà các chị làm ăn quân tử các chị cũng vẫn giàu. Thật đấy, chứ không phải là tao phải làm to làm lớn đâu. Việc to nào thì cũng xuất phát từ việc nhỏ hết. Rồi em lại kể tiếp nhá. Là tối hôm qua về em cứ suy nghĩ mãi, em bảo tại sao lại đúng lúc mình đi ra về lại gặp ông bà nó đến nhỉ. Em về em vẫn cứ đặt cái câu hỏi trong đầu đấy, tại sao nhỉ. Sao em nghĩ bảo hay là ông bà xem like. Nhưng mà kể cả có xem like thì sao mà nó đúng nhịp thế. Em vừa ra phát thấy lổm ngổm là đi bò lên cái chỗ cầu thang đi lên. Em về bắt đầu em mới sâu chuỗi lại, em mới kiểu như cho cái bộ não em quay ngược lại thời gian. Các chị ạ, cách làm một việc sẽ là cách đánh giá tất cả mọi việc. Em cho cái bộ não em quay ngược lại thời gian. Và các chị để ý nhá, em nói các chị như này, các chị sẽ để ý để từ các chị để ý thì các chị sẽ thấy cái lúc mà em livestream ấy, cái đoạn mà em sắp đứng dậy đi về, em thấy thằng Hành nó nấp vào đằng sau lưng em, nó cúi cái mặt xuống không biết nó làm cái gì, nhưng em chắc chắn với chị là nó đang cầm cái điện thoại đấy, nó đang cầm cái điện thoại, nó nấp vào đằng sau lưng em. Thì em không muốn là người ta chửi thằng Hành là đang ngồi live với cô mà cầm điện thoại, em còn lấy cái người em che cho thằng Hành. Các chị nhớ để ý đấy, cái đoạn live chiều hôm qua em lấy người em che thằng Hành để cho là mọi người không chửi thằng Hành là đang livestream mà mất tập trung. Thì em đã cứ thấy mặt cái thằng Hành nó méo méo, nó buồn buồn. Thì em cũng có biết đâu, em nghĩ là mày đi về quê mày lo việc bố việc mẹ thì việc này mày không biết. Thì em lại lấy ra thì em mới thấy thằng Hành nó cứ buồn buồn, xong nó cứ nấp vào tới đấy. Rồi thế nên em mới về mới nghĩ chắc là thằng Hành này nó phím thằng Phúc. Các chị ạ, em nghĩ là chắc thằng Hành nó phím thằng Phúc. Được, thằng này được đấy. Thì em mới lại tua lại ngược lại thời gian, cái lúc mà thằng cu Trường like cùng thằng cu Hành. Đây là mình kể chuyện để mình đánh giá con người thôi, chứ không phải là mình kể chuyện để moi móc nhá các chị nhá. Thì em mới nhớ lại là lúc mà thằng cu Trường với thằng cu Hành thì trẻ con bao giờ chả thế. Con em cũng vậy, bắt nó chơi với một đứa đột ngột nó lấy chơi đâu. Thế nhưng mà các chị để ý không, em phát hiện ra thằng Hành với thằng Phúc, hai thằng này rất thân nhau. Lúc em cho thằng Trường vào đấy ấy, là em nhìn cái ánh mắt, em là cái người mà cảm nhận được năng lượng của người bên cạnh. Hành gọi Phúc qua xin lỗi rồi em thì em nghi, em rất nghi, em thấy nó nấp đằng sau em là cái điện thoại nó bấm này, mà em vừa ra đến cửa em gặp cửa. Xong từ từ để tí nữa em mới kể nốt cho đằng sau tại sao em sâu chuỗi. Thì đến lúc là em mới thấy là dí nó vào ngồi với thằng Trường thì giống như con em vậy, bắt nó chơi với một bạn nào đột ngột là nó không chơi đâu, nó chưa quen. Thì đến lúc mà em mới thấy là thằng cu Trường, thì thằng Trường thì các chị biết đấy, nó rất thèm sống và nó rất thèm tiền, thật sự luôn các chị ạ. Và nó không có tiền, nó phải thèm tiền là bình thường rồi. Thì đến lúc mà em nhớ lại là lúc em bảo cho ngồi chơi nó, xong em bảo em phím là em bảo là hai thằng kiểu như ý là chơi với nhau rồi bạn thân rồi, xong rồi nọ kia bán hàng. Thằng cu Hành nó nói câu chứ Phúc là đấm chết đấy, nhưng mà không phải đấm chết theo kiểu ấy đâu, mà kiểu chúng nó anh em thân, nó nói kiểu ý là đấm chết, ý là sợ Phúc buồn, ý là sợ Phúc buồn, rất là biết nghĩ nhá. Nhưng mà em để ý em phát hiện, em tua lại cái thời gian em phát hiện là khi bán hàng là ánh mắt của thằng Hành nếu mà để được lựa chọn thích ai, nó sẽ thích người ngồi cạnh nó là thằng Phúc. Các chị ạ, em để ý nó thích người ngồi cạnh là thằng Phúc, bởi vì nó em mới nhìn lại cái ánh mắt là đến cái lúc mà bà thằng Phúc với ông thằng Phúc vào là lúc đấy em để máy cho chúng nó bán em đi về mà.
thì em thấy mắt thằng này bối rối, kiểu giống như ánh mắt lo lắng thì mẹ không biết thằng em mình nó có kịp đến hay không, mày không đến là mày mất hết cơ hội đấy, mày mất hết đấy. Thì em mới đến lúc mà sau khi em xong mọi việc thì em đi về, thì em hỏi thằng Hành đâu, em tưởng là thằng Hành đi về quê rồi, thì nó đang ngồi trốn ở trong phòng thờ đấy, nó nấp vào trong để nó nghe, để xem giải quyết cho thằng em nó thế nào, để là nếu mà bí bách cái gì chắc nó nhảy ra nó cứu, em đoán nó thế. Thì lúc về em hỏi thấy thằng Hành đâu, thì thấy thằng Hành lồm ngồm chui trong phòng thờ đi ra, mặt nó tươi các chị ạ, mặt nó tươi. Còn lúc trước em cảm giác như trên đầu nó phải đang đeo gọi là 1 tấn đá luôn ấy. Thế lúc chui từ trong phòng thờ ra trong cái mặt nó tươi, em mới hiểu là tao nghi mày là người đi gọi thằng Phúc xuống đây, tao nghi, và tao nhìn cái ánh mắt mày tự nhiên là từ lúc này là tao thấy mặt mày tươi, thì chứng tỏ rằng là mày thích là cái người được ngồi cạnh mày phải là thằng Phúc, đúng không? Bởi vì ở quê kiếm tiền rất là khó, nhặt 1.000 cũng khó, 1 xu cũng khó. Các chị ở quê các chị biết mà ngồi cùng em thì nói thẳng với mọi người một câu là em mở cửa cho chúng ta kiếm tiền, chứ làm cái gì ngồi cạnh em đếm phát được 60.000 mà còn đếm đúng hay sai không cần biết, đơn hoàn đơn hủy còn gọi điện chốt đơn đủ chi phí cu chi. Nói thẳng với mọi người là bây giờ tao đưa toẹt tiền cho mày thì mày hư, tao đưa toẹt tiền cho mày thì tao sợ sau này mày tiền dễ quá mày hư, nên tao đang kiếm một cái công việc để vẽ việc cho mày, để mày gọi là có cơ hội để mày kiếm tiền, để mày nhận cái đồng tiền đó một cách gọi là cảm thấy bỏ mồ hôi nước mắt. Các chị biết đấy, đi phụ hồ một ngày được bao nhiêu tiền, mà ngồi đếm phát mà được 60.000 mà còn đếm đúng hay không cô không kiểm, đúng không? Đấy là mình tạo điều kiện. Nhưng mà mình thấy được rằng là gì? Mình thấy được rằng là gì thằng Hành từ một việc em sẽ đánh giá nhiều việc. Các chị ạ, em là cái con để ý cực luôn đấy, không phải không để ý đâu. Vô tư, rất vô tư, xuề xòa, rất xuề xòa. Nhưng cái nào mà để gọi là gì để em để ý, em mới nhìn là thằng này biết nghĩ. Thằng này biết nghĩ, nghĩa là gì ạ? Ở quê nhá, anh em với nhau ấy, là anh em mẹ mày trên bến dưới thuyền chết với nhau luôn. Và ở quê không có chuyện là anh em này xong tí bán nhau, gặp người khác là quắt đít đi chơi vứt thằng này đâu. Đấy, không. Anh em là anh em, các chị đi ngủ cùng nhau thì em mới đánh giá là hai thằng này thân nhau là thân thật. Thân thật. Và từ cái hành động là nó em nhìn được cái ánh mắt nó muốn cái người ngồi cạnh nó là thằng Phúc chứ không phải là thằng Trường. Đấy. Và em nhìn cái ánh mắt em thấy, và em nhìn đấy cái ánh mắt khi mà giống như nó cứu được thằng Phúc xong ấy, nó cứu được cái kèo thằng Phúc xong ấy, là em thấy nó chui từ trong phòng thờ ra, mặt nó giãn ra, em mới thấy được, tao đánh giá là được. Xem đoạn kết video chị cũng nghi giống suy nghĩ của Hường rồi đấy, thì em mới bảo được. Thằng này tuy là như thế là thằng này là biết nghĩ, thằng này là thằng biết nghĩ, thằng này là thằng kiểu như là sống trọng nghĩa, và thằng này là kiểu như là anh em chết bỏ luôn, chứ không phải là anh em nay vì tiền ngày mai có kèo khác là bỏ, không có đâu. Đấy, đúng rồi. Lúc Trường vào ánh mắt của Hành khác, hóa ra các chị cũng tinh đúng không? Em về tối hôm qua em mới quay ngược thời gian lại, em bảo tao không thể hiểu tại sao tao vừa bước chân ra cổng tao lại gặp thằng Phúc ở đây, tao không hiểu luôn. Đấy, Hành thấy bán hàng cho cô Hường được nhiều tiền quá nên ngại, xong còn bảo bán là bù cho cô. Đúng rồi, nó thấy bán được hàng. Thằng cu Trường thì các chị biết là đèn như đèn pha này, nó ngồi nó đếm mắt nó bảo con không dám chớp mắt cô ạ. Nó bảo con không dám chớp mắt, nó ngồi nó đếm. Em không biết nó đếm đúng hay đếm sai luôn, cái chỉ đếm đâu ra mà lắm thế, mà em không biết đếm đúng hay đếm sai. Nhưng mà thằng Hành nó thấy nhiều quá nó ngại, nó bảo nó bán cô, nó xong nó kiểu ánh mắt nó hoang mang là lấy đâu ra mà lắm thế. Anh giống cái từ vâng. Sau này thì mình không biết mọi người nhá, em cũng vậy, các chị cũng vậy, được chưa? Em và các chị đều vậy, chúng ta không biết được chúng ta của sau này. Thế nên là chúng ta cũng không biết được sau này của cái tụi trẻ con. Các chị ạ, nó vẫn đang là còn trẻ con mà, nó thay đổi lắm. Có thể hôm nay nó ngoan, ngày mai nó hư, hôm nay nó tử tế, có khi ngày mai nghiện lòi mắt ra. Nên là ông Trường buồn cười lắm. Vâng, đúng rồi, thương cu Trường rất xứng đáng vì bệnh nặng. Đúng rồi ạ, em gọi là tạo điều kiện cho kiếm tiền, chứ ai ngồi đếm phát được 60. Nhưng mà mình kiểu như để cho nó kiểu như là phải biết ngoan. Nhưng mà em đang nói là em và các chị cũng vậy, bản thân mình không biết ngày mai mình như nào. Anh phát hiện từ đầu kìa. Vâng, mình không biết được ngày mai mình như thế nào. Thế nên là tụi trẻ con cũng vậy, nó đang ở tuổi lớn, đúng không? Thằng Hành ngang tàn thế cơ mà các chị. Lúc gặp ở bệnh viện anh còn cạo lông mày này. Anh còn cạo lông mày này, trông anh như cái thằng bất hảo ấy, trông anh như cái thằng ăn trộm chó ở quê em ấy, đúng không? Mà lúc vừa gãy cánh rồi, nằm ở bệnh viện rồi, mà cái linh hồn của sự bất hảo nó vẫn còn đang phảng phất, đúng không ạ? Thế nhưng ngày hôm nay mọi người gặp lại nó khác không? Đấy, nghĩa là gì ạ? Em nói rồi, tất cả mọi thứ đều có thể thay đổi. Có thể ngày hôm nay nó như vậy, nhưng ngày mai cuộc sống này, hoặc là tư duy này, suy nghĩ này, hoặc là một cơ hội đến với nó
nó biết nắm bắt, thế nó thay đổi, nó trở thành người tốt. Nhưng mà cũng không phải vì thế mà sau này nó hư các chị lại đổ cho em, được chưa? Không phải thế sau này nó hư các chị ở đấy, ngày xưa con Hường nó khen cho lắm mà. Bởi vì sao? Em phải tự tạo đường lùi cho em. Đấy, cái tóc này tối hôm qua dính cái dầu massage này nó cứ quăn hết lên rồi. Không phải là vì thế mà các chị ạ, em phải tự tạo đường lùi cho em. Không đến lúc mà ví dụ như là đấy, nó hư là các chị lại lôi cha lôi mẹ của em ra, các chị mắng, chửi cha mắng mẹ em luôn. Các chị lại bảo em đấy, ngày xưa con Hường nó o bế cho lắm mà. Thế nên là kể cả là con mình, các chị ạ, kể cả là con mình ngày hôm nay ấy, mình nuôi nó đây này, cháu ai chả nói câu là cháu nó ở nhà ngoan lắm, đúng không? Ở nhà bắt đầu nó ngoan, ra ngoài kia nó như nào ai biết được. Thế nên là cái cuộc sống ấy mình biết ngày hôm nay. Các em mong các chị cùng với em giúp đứa nào là mình biết ngày đó, mình biết ngày đó, mình vui với ngày đó, mình vui với cái việc mình làm, mình vui với lại cái sự cố gắng và nỗ lực của mình giúp một đứa trẻ con. Nếu nó có ngu, các chị ạ, nó ngu nó mới làm trẻ con. Em to đầu đấy còn ngu này, năm ngoái còn gọi là gì ạ, phá sản đây này, 2 năm bết bát này này, đúng không? Thế huống chi gì à, nó ngu thì nó mới là trẻ con, đúng không ạ? Mình thì đỡ ngu hơn thì mình làm người lớn. Thì nếu như mình thương thì mình dạy nó sai cái gì mình dạy nó, mình chỉ bảo nó. Còn nó tốt cái gì thì mình khen nó. Đấy, và em cũng mong là các chị là gì ạ? Không so sánh đứa nọ với đứa kia. Bởi vì thứ nhất là như này, như con mình ấy, một mẹ đẻ ra, mỗi đứa còn tính, đúng không ạ? Như con Bô nhà em thì còn cứ ngồi tù tì đấy, nhưng anh chị cho chơi bạn nào cho chơi, cấm chơi phải chịu. Còn mấy đứa lớn kia đấm nhau suốt ngày, nhưng đấm nhau nhưng vẫn ngủ với nhau, vẫn chơi với nhau. Đấy, thế nên là em cũng nghĩ rằng là nếu như sau này nó đủ 18 tuổi rồi, nó 20 tuổi rồi, nó đủ lớn rồi, đủ trưởng thành rồi, nó ngu thì lúc đấy mình thôi, tao không theo dõi mày nữa, tao không giúp mày nữa, kệ mẹ mày. Còn khi nào nó còn đứa trẻ con thì nó non nó dại, nó ngu thì mình dạy nó, đúng không? Mình thương nó mà. Tất nhiên em không thể bắt các chị thương bọn nó như con mình được, bởi vì làm sao được các chị, con mình nó là vị trí duy nhất, chả bao giờ có ai hơn con được mình, đúng không ạ? Nhưng mà mong một lúc nào đấy các chị dành cho một giây trong đầu, hãy nghĩ nó, mình nghĩ về nó với một tư cách giống như một người mẹ nhìn một đứa trẻ. Nó ngu nó dại thì mình dạy nó chưa khôn thì mình phải dạy cho nó khôn, chứ như con mình, đúng không ạ? Nhiều lúc em còn nói chứ, mẹ mày, tao mà không phải mẹ mày tao cũng chả thèm chịu đựng được mày, đúng không ạ? Huống chi gì là người ngoài, chả có trách nhiệm gì chịu đựng hết. Một lần thôi là người ta từ bỏ luôn, người ta ghét luôn, người ta không ưa luôn, người ta tẩy chay luôn. Thế nhưng mà mình nghĩ lại là gì? Bao dung, mình bao dung chị em mình ạ, mình bao dung. Nếu nó bất hảo và không có cái dấu hiệu của cái việc thay đổi thì thôi kệ mẹ mày, tao lượn, đúng không? Còn nếu như có thể thì các chị sẽ coi nó như con như con mình một cái gì đó mà mình cảm thấy chưa ok là mình phải khuyên ngăn. Các chị thì khuyên ngăn, còn em thì ngoài khuyên ngăn ra em sẽ có trừng phạt. Các chị ạ, em ngoài khuyên ngăn ra em phải có trừng phạt, chứ không phải là mày hư đến xong ngày mai tao cứ như vậy đâu. Không, ngoan thì có 3 tầng, ngu thì còn 2 thôi, dại phát nữa là về mo luôn đấy các chị ạ. Thế nên là phải có trừng phạt, đó là cái bài học thích đáng để cho nên người, chứ không phải là ngu mình dạy nhưng không có nghĩa rằng là dạy nhưng vẫn o bế, vẫn chiều chuộng, vẫn tiền nong, vẫn hầu hạ. Không, như con em ấy cũng vậy. Thế nên là em ấy, con em là em rất là dắm về con em đấy, nhưng mà con em vẫn còn ngu mà các chị. Con em vẫn đầy lúc còn dại, mà em cũng thế các chị ạ. Năm ngoái em cũng thế, năm kia em cũng thế, gớm to đầu này tưởng là giỏi lắm, tưởng khôn ngoan lắm, đúng không? Nhà cao cửa rộng như là ai nhìn vào chẳng nghĩ là con này đầu có sỏi, đúng không? Xong bắt đầu là gì ạ, thấy bà chủ to đấy, ai chẳng nghĩ rằng là ơi con này giỏi, đầu có sỏi đấy, nhưng lại không chết dưới tay kẻ quân tử, lại ngỏm dưới tay kẻ tiểu nhân, đúng không? Không tránh được. Thế nên là bao dung, mình bao dung cho mọi người thì cuộc đời lại bao dung với mình. Và mình nghĩ rằng cuộc đời này mình nói nhiều điều xấu về người khác không làm mình sang hơn các chị ạ. Em kết bạn cũng vậy, đứa nào mà chuyên đi nói xấu người khác em không chơi. Đứa nào mà chuyên mà gọi là đi bơm chọc ấy, kể cả trên mạng này, những người mà cứ nay chửi người này mai chửi người kia, lôi cha lôi mẹ người này ra chửi mắng, các chị ạ, drama mình chỉ vào mình xem một tí thôi, đúng không? Mình xem một tí thôi, xong ngày mai mình hôm nay mình bảo đây đứa này chính nghĩa này, đứa này giỏi này, đứa này hoành tráng này, đứa này to tiếng này, đứa này đạo đời này. Nhưng mà thấy chửi nhiều quá mình thấy là hết phước. Thế nên là bản thân em cũng vậy, em cũng mong là các chị hãy đến với em, ở bên cạnh em khi em còn tử tế. Một ngày nào đấy em ngu, em dại, em có cái gì không biết, các chị cũng bao dung cho em, bởi vì em nghĩ rằng là các chị cũng bao dung cho em và các chị cho em lời khuyên, đúng không? Và bản thân em cũng được sống sự tồn tại của em ngày hôm nay, ngoài sự nỗ lực ra, ngoài sự cố gắng ra, cũng là cả suy nghĩ bao dung của mọi người dành cho em chứ.
Nếu như mà tiêu cực có chứ các chị, nhiều những lúc ấy người ta chửi em nhiều quá các chị lại tưởng em xấu thật, người ta nói xấu em nhiều quá các chị cũng tưởng em xấu thật. Nếu một ngày nào đấy các chị không đặt cái hệ research của não mình lại là mình thử một lần hạ xuống xem con người nó có xấu hay không, thế là đấy là các chị đã là bao dung cho em rồi. Còn nếu không các chị biết 2 năm trước em chả bị chửi như chó đúng không, em chả bị chửi như chó. Nếu không một giây bao dung thì làm sao mà còn ngồi đây với các chị. Có khi các giờ này các chị để chửi cho vỡ mặt rồi. Thế nên là em thấy rằng là trong cuộc sống này này, mình chửi một người nào đấy nhiều quá không làm cho mình sang thêm. Thế nên là cuộc sống này các chị thấy không ạ, em ngu nhiều rồi. Nên bây giờ các hành trình này, cái gì cảm thấy an toàn thì em đi tiếp, cái gì cảm thấy không an toàn em lượn, và cái nào mà cảm thấy là phiền đến mình ấy thì em nhịn. Ngày xưa ấy, với tính của em là cái mồm của em ấy là chỉ cho em 30 giây thôi, chỉ cần cho em 30 giây được cái não em nhập được là cái người khác nói gì oan ức về mình, người khác nói cái gì sai về mình, cái người khác mà đưa một cái thông tin gì tiêu cực không đúng về mình, các chị cho em 30 giây thôi em phải sảng lại luôn. Trong 30 giây là em phải gọi là trả đũa lại luôn, em gọi là ăn một trả một luôn. Nhưng bây giờ em sau nhiều biến cố em hạ hết cái tôi của mình xuống các chị ạ. Em cũng thấy là em bền bỉ hơn, em kiên trì hơn, em gọi nhẫn nhịn hơn. Các chị ơi, ngày xưa ấy thì mình tức ấy, mình trẻ con ấy, mình tức là mình nói. Còn bây giờ em tức em nhịn nữa các chị ạ. Nhịn đến mức người ta chửi cho hai tháng vẫn ngồi im chửi cho 2 tháng vẫn ngồi im. Nhưng mà cuộc đời em thấy cuộc đời em nhịn 2 lần đỉnh điểm nhất cuộc đời. Đỉnh điểm nhất là lần này 2 tháng, một tập đơn này đi kiện vẫn ngồi im, chửi như chó luôn vẫn ngồi im, không coi như không biết gì, mắt không thấy tim không đau. Đấy là cái lần này là lần thần kinh em vững này. Và một lần thứ hai nữa, đó là các chị nhớ cách đây 2 năm là có một quả gọi là gì ạ, ăn cả cứt luôn, không phải ăn đứa cải trồng cây nữa, chửi em đúng 41 ngày. Ngày nào cũng bật TikTok chửi con nọ con kia, mà tiền thì các chị ơi xin lỗi câu đi làm bây giờ một tháng được mấy triệu, một ngày em trả cho mấy triệu rồi. Chửi xuyên ngày xuyên đêm, bịa đủ thứ chuyện trên đời chửi đến mức là phá sản sạt nghiệp, chỉ biết đi ngủ với dế rồi. Chửi 41 ngày. Thời điểm đó là em cũng thuộc dạng là cũng nhịn đấy, nhịn 41 ngày. Em lên em mới chửi giả có một ngày thôi em chửi giả có một buổi thôi, là đi ngủ với dế rồi đấy. Nhưng mà em thấy được rằng là sau tất cả thì là gì ạ, không phải lúc nào cũng là lúc mà mình cũng ồn ào lại được. Mình nếu như mà hai người họ không có gì họ nói nhau thì không sao. Bây giờ mình cũng thuộc là người cũng có tí tiền, lại có tí tầm ảnh hưởng, đúng không? Mình chỉ cần nói ai làm sai cái gì với mình, mình chỉ cần nói lại người ta nửa câu thôi là fan của mình hàng triệu người quay vào chửi lại, đúng không các chị? Quay vào là tấn công luôn, bênh mình và quay vào tấn công người ta luôn. Thì nói thật với mọi người, nó quá khập khẽnh, nó không khác gì này, nó không khác gì đấu nhau như này, đập cho phát rúm luôn. Mà các chị ạ, mình đi cãi nhau hoặc là đi chiến nhau với ai ấy, thì cũng chẳng làm cho mình sáng hơn, huống chi gì mình chiến một người yếu hơn mình, chiến để làm gì? Và các chị ạ, trong cuộc đời kinh nghiệm của em nhá, kinh nghiệm về thương trường của em này đi cãi nhau đối với lại online, kinh nghiệm của em ấy, có 2 loại người mình đừng bao giờ đụng vào các chị ạ. Có 2 loại người trên cuộc đời này mình đừng có bao giờ đụng vào. Tất nhiên là mình không phải là đần mà để cho người ta nói gì mình cũng phải ngồi im, nghĩa là có những lúc thì mình cũng phải bật lại, có những lúc thì mình cũng vẫn phải bảo vệ mình. Nhưng mà cái sức nặng của mình càng lớn thì mình như ngọn tháp trên gành ấy, chỉ cần lũ quấn phát là mình cũng chết mẹ mình luôn. Thế nên là trên cuộc đời này hôm nay em đây kinh nghiệm của em bày cho các chị nghe là có 2 loại người trên cuộc đời này không được đụng vào. Một nha, là người hơn mình tất cả, tiền bạc kinh tế mối quan hệ xã hội, tôi tốt nhất cái người đấy đừng có đụng vào. Bởi vì đụng vào những cái người đấy nó di cho một phát mình chết cụ mình luôn. Em đây thì bố nông dân, mẹ thì nông dân, 3 đời nông dân, ông nội em thì chết rồi, ông ngoại em chết rồi. Thế bây giờ em biết đi bấu vào ai để mà đi cãi nhau, để mà gọi là đấu nhau về quyền lực, chịu, đúng không? Đấy là người thứ nhất. Người thứ hai trên cuộc đời đừng có bao giờ động vào, đó là người không có gì các chị ạ. Người đừng có nghĩ là thằng giàu mà sợ. Cái thằng giàu đấy, cái cùn cái mãi nó còn có thứ để mất, nó sảng, nó còn đau đầu, nó còn ít nhiều thì thôi mình gọi là chửi nhau với nó như đàn gảy tai trâu, ít nhất cũng gãi được tí, gọi là hả cơn, đúng không? Nhưng mà cái người mà đáng sợ nhất trên cuộc đời này mình không được động vào là cái người không có gì các chị ạ. Bởi vì sao ạ? Các chị ơi, đấu nhau này, 2 thằng đập nhau như này, các chị còn ngồi các chị xem. Tao xem 2 thằng này ngang sức ngang tài đập nhau, thằng nào thắng thằng nào thua, đúng không? Tất nhiên đánh nhau xong thì thằng nào cũng què hết rồi, đúng không ạ? Dù có thắng ngày hôm nay thì ngày mai kiểu gì cũng biến cố. Thế là 2 thằng này ít nhất thì các chị còn ngồi, các chị tỷ lệ 50-50, mình còn không mất khách, không mất fan, không mất uy tín. Nhưng bây giờ mà đi đập nhau như thế này thì không khác gì là trứng chọi đá, bọp cho phát, đập cho này chết. Với một tư cách là một con người, các chị bảo mẹ nếu hiểu sao đi giàu đi chấp bố cái thằng ất ơ làm gì đâu, chấp cái thằng không có gì để mất này để làm cái gì.
Chấp cái thằng trên răng dưới bình xăng này để làm gì? Dù các chị có yêu quý đến mấy đi chăng nữa mà gặp thấy một cái người giàu mà đi đập một cái người không có gì thì tự nhiên các chị quay răng, sao tao khinh mày thế nhỉ? Đấy các chị ạ, sao tao khinh mày thế nhỉ? Tự nhiên tao thấy mày vô nghĩa nhỉ? Đúng không? Thế là gì ạ? Với lại là gì? Với mày thì mày giàu, mày có tiền, mày có thứ để mất, chứ cái thằng nó chả có cái gì để mất, rồi mày ngồi mày sân si với nó làm cái gì? Mày ganh ghét với nó làm gì? Mày so đo với nó làm gì? Đúng không? Xong rồi cái thằng đấy thì nó có cái gì nữa đâu mà để ngồi mà đấu kỵ với nó. Mày giàu mày đi cãi nhau mẹ với thằng giàu ấy. Thế là tự nhiên là gì ạ? Mình mất tất. Đấy, bài học kinh nghiệm của cuộc đời của em là một thằng nó quá hơn mình về tất cả. Thôi tao lại mày thua, tao chạy, tao bỏ dép tao chạy luôn. Và thứ hai là cái thằng là không có gì, đã không có gì mà lại còn kiêm thêm cái nghèo nữa là chết luôn các chị ạ. Nó đã không có gì mà nó lại thêm nghèo nữa, mà các chị đụng vào những cái đấy thì các chị yên tâm đi. Cái tỷ lệ người nghèo ngoài xã hội nó đông vô kể cho các chị xem. Cái tỷ lệ người mà lại còn thêm trái tim nhân ái ngoài xã hội nó đông vô kể cho các chị xem. Cái thằng giàu nó ít lắm. Thế nên cái thằng giàu nó ngồi bênh thằng giàu này ít lắm. Mà là gì? Cái thằng giàu mà lại có trái tim nhân đạo nó đi bênh mẹ thằng nghèo rồi. Các chị hiểu không ạ? Thằng giàu mà có trái tim nhân đạo nó lại đi bênh thằng nghèo rồi. Thế nên là mình mà đi đập cái thằng nghèo rồi lại thêm thằng không có gì là mình chết trước. Thế nên là gì ạ? Những cái người mà họ yếu thế ở trong xã hội này là chúng ta phải bao dung, phải yêu thương. Kể cả là những cái người mà gặp khó khăn hoặc biến cố trong cuộc sống, hoặc là bị ốm đau, bệnh tật hoặc tai nạn, đó là những người yếu thế, đúng không ạ? Thì là các chị là gì ạ? Đúng là chị Bình Yên. Thế là những người đó là người gì ạ? Là những người họ cần sự yêu thương, họ cần sự bao dung, đúng không? Tầm mà giàu như cái cốc này thì xin lỗi các chị, cho 1 tỷ hay 100 triệu không quan tâm. Nhưng cái tầm mà cái thằng gọi là trên răng dưới bình xăng này, nó đang nằm ở bệnh viện, nó sắp chết rồi, chị cho nó suất cơm 25.000 nó lại chị, nó cảm ơn chị luôn. Đấy, thế nên là cái so đo về nhau nó lệch lắm. Nhưng mà cái sự bao dung ở trong con người mình ấy, nên là em nói với chị rồi, kể cả việc là tại sao mà em chịu đựng 2 tháng qua, bởi vì em chỉ nghĩ là như này này, làm tổn thương một mình, nó không cho một người, nó không cho mình sang hơn. Và lại nữa là cái tư duy người ta đã thế rồi, mình còn nói thêm nữa nó vẫn vậy, nó vẫn cho rằng họ là đúng. Thì tốt nhất là mình, thứ nhất là như này, mình đã tìm cách nọ cách kia rồi không được nữa thì tốt nhất là đừng để phiền đến cuộc sống của mình đừng liên quan nữa luôn các chị ạ. Mình đừng liên quan nữa luôn, không liên quan, và đừng cho họ chạm vào mình. Họ chỉ cần có số điện thoại của em thôi là phiền, hoặc là họ chỉ cần gọi điện với em là phiền, hoặc là đến họ gặp được em thôi là phiền. Tốt nhất là gì? Mình tạo một bức tường, không tiếp xúc với người đó luôn. Và trong xã hội cũng vậy, nếu như mình mà gặp những kiểu kẻ chí phèo, những kẻ không ra gì, mình tạo bức tường không liên quan đến những người đó luôn. Thế cho cuộc đời mình nó nhạt, đúng không ạ? Thế nên là nhiều người cứ hỏi em là tại sao mà không ít gặp Hường ngoài đường. Ít gặp Hường ngoài đường, các chị ơi, ít lắm. Các chị mà gặp được em ngoài đường phải gọi là còn hơn là trúng số độc đắc. Em là lù chu. Vì sao ạ? Em sợ em chỉ có to mồm đấy thôi. Ngoài đời thì em cũng kiểu như là sao ta, mình cũng ngại là lỡ mọi người gặp mình xong mọi người bị vỡ hình tượng, xong là mọi người lại mong cầu một cái gì đấy mà không được, xong quay sang lại mọi người lại buồn, xong rồi mọi người lại thất vọng. Thế nên là thôi tốt nhất là ẩn luôn để cho cuộc sống mình nó thế, đúng không? Thế nên là các chị ạ, mình cuộc đời mình ấy là em ấy là thấy là như này, việc mà mình vùi dập một người khác xuống ấy không làm cho mình sang, việc mình hại một người khác cũng không làm cho mình sang, mà cuộc sống ấy mình hãy chinh phục mọi người bằng một thứ thôi. Các chị biết là cái gì không? Sự tử tế từ trái tim. Các bạn có một trái tim lương thiện, các bạn sẽ cảm hóa được dù người tàn ác nhất, dù người độc ác nhất, dù một người bình thường nhất. Các chị không tin, các chị gặp một con chó ấy, một con chó nó có hăng máu chó đấy, mấy chị gừ lại nó này, con chó nó cắn chị, con chị cứ ngồi yên đấy, nó cắn cái gì nữa, đúng không? Thế nên là mình thôi, em cũng mong rằng sau tất cả thì em mong rằng là gì? Các chị hãy đến với em, các chị hãy tôn trọng em, các chị hãy ở lại ở bên cạnh em bởi một sự thôi, đó là sự tử tế. Sự tử tế. Các chị ở lại với em bằng sự tử tế. Nếu một ngày nào đấy các chị thấy em không còn sự tử tế nữa, các chị rời đi. Nhưng em cũng là một người rất là sòng phẳng trong mọi vấn đề, nên em mới xem em học được nhiều điều bổ ích mà. Thì đấy là những cái giá em phải trả đắt lắm các chị ạ. Em mong là các chị ở lại bên cạnh em bởi một thứ, đó là sự tử tế. Và ngoài sự tử tế ra thì em mong các chị ở lại bên cạnh em là gì ạ? Các chị cũng nhìn nhận với em một vấn đề. Em luôn nói với mọi người là gì? Em không mong rằng mọi người quá thương em nhiều, bởi vì em sợ nhất trên cuộc đời này là ai thương em nhiều quá, ai tin em nhiều quá, đến một ngày nào đấy em làm cho mọi người thất vọng, thì quay lại sang là gì ạ? Tất cả tình yêu thương đấy nó sẽ sụp đổ. Thế nên là mọi người hãy yêu thương em vừa thôi, yêu thương vừa thôi để cho em có đường lùi. Cái thứ hai nữa, kể cả về việc đi làm từ thiện, được chưa? Về việc em đi làm từ thiện hoặc giúp đỡ mọi người, thì các chị lúc nào các chị cũng nghĩ luôn trong đầu cho em một câu trả lời này: con Hường này nó tử tế một nửa thôi, còn một nửa của nó là kinh doanh. Một nửa tử tế thôi, một nửa là thương mại. Các chị luôn nghĩ như thế cho em, bởi vì sao ạ? Như từ đầu em nói đấy, em không, đúng rồi chị Yến, em không phải là con đại gia. Bố em thì là làm nông dân, đúng không? Ông em đi chiến tranh thì chết xong rồi. Đấy, thế nên là để chờ vào 3 đời nhà em thì cả họ nhà em làm ruộng, cả họ nhà em nghèo, không có ai bấu víu.
Thế nên là bảo đấy em đi đấu bằng quyền thế với ai là em chịu luôn đấy, chịu luôn đấy các chị ạ. Em quỳ lên em lạy đấy. Thế nên là em chỉ nói rằng là về quyền thế em không có, còn về tiền bạc thì gia đình dòng họ nhà em thì em cũng chẳng giấu cho các chị là đấy, cũng kể vừa nãy các chị nghe rồi. 3 đời nhà em làm nông dân nên là chắc chắn là về tiền bạc thì đến đời em tự nhiên cả họ nhà em lòi ra đúng con em, con rạch rời rơi xuống này là có tiền thôi. Còn lại là dòng họ nhà em thì ai cũng bình thường rồi thì cũng cuộc sống đơn giản nhẹ nhàng thôi. Đấy, thì em cũng mong các chị hiểu rằng là em cũng phải đi kiếm tiền. Sau tất cả là gì? Hường nói đúng quá nên chị ngồi im để nghe à? Thì em đang nói thật lòng mà. Thì em cũng phải đi kiếm tiền. Nghĩa là gì ạ? Em phải, các chị lo cho một mình bản thân mình các chị cũng thấy là vất vả đúng không? Em còn lo cho gia đình em chứ. Em là người không thích đưa gia đình lên, bởi vì sao ạ? Đưa lên mạng xã hội giống như con dao hai lưỡi, ngày hôm nay đưa mình lên, ngày mai nó hạ mình xuống, nó bới cha bằng mẹ mình luôn. Thế nên là em không đưa gia đình lên. Em phải lo cho gia đình em này, em cũng phải lo cho người thân của em này, em cũng phải lo cho con em này, em cũng phải lo cho nhân sự của em. Thế nên là chắc chắn với mọi người một câu là gì ạ? Em bơ vơ giữa cuộc đời đấy, em như cái cây các chị ạ. Em như cái cây gọi là hôm em đi trên Hà Giang, nó có cây gọi là cây gì nhỉ? Cây cô đơn ấy. Em như cái cây cô đơn giữa đời này này, gió nó vật sang này thì em ngất, mà nó cho em lên này để em tỉnh đấy. Thì và đằng sau em này là em phải nuôi rất là nhiều người. Thì cái cuộc sống của em nó là như vậy. Nếu mà một ngày nào đấy mà các chị bảo em là em chỉ được đi làm từ thiện, nó không được đi kiếm tiền, thì thật sự em không làm được. Bởi vì em không có tiền thì em không đi được. Ví dụ nhá, các chị nhá, đi này các chị thấy không ạ? Em chỉ đời em kêu gọi có đúng mỗi lần vừa rồi, còn chưa bao giờ em từ thiện được kêu gọi. Xưa nay cái tiền túi bỏ ra, mà tiền túi bỏ ra các chị biết đấy, em không dám nói nhiều, nhưng tiền vài chục tỷ là em cũng phải vất vả em phải kiếm tiền đúng không? Thì có tiền thì em mới giúp đời giúp người được. Em không đi làm không có tiền thì làm sao mà lo bản thân mình còn không được, sao em giúp đời giúp người được? Còn lại người thân còn rất là nhiều những mối quan hệ ở bên cạnh em. Thì các chị ạ, em chỉ muốn rằng các chị luôn suy nghĩ rằng nếu như mà không có bán hàng, không có kinh doanh, không có cộng đồng mạng, em chắc chắn với mọi người là vẫn đi từ thiện. Nhưng chắc chắn với mọi người câu chỉ bằng một phần rất nhỏ so với những gì em đang làm. Thì nói với các chị đấy, em từ thiện từ cách đây là 10 năm rồi, từ bệnh viện Nhi này, bệnh viện huyết học này, từ năm 2013 14 đúng không? 13 14 và em đâu có đăng lên mạng đâu, năm 2018 em bắt đầu mới đăng. Thì là gì ạ? Với cái tính của em thì chắc chắn là không có tiền, không có lên mạng thì em vẫn từ thiện, nhưng mà em sẽ từ thiện nhỏ thôi. Thời đấy một ngày em chỉ dám bỏ là 1 triệu 2 triệu thôi, nhưng 1-2 triệu với em thì rất là to. Nhưng mà nhờ mọi người yêu quý, nhờ em bán hàng thì em có tiền, thì em mới có tiền tỷ để em đi từ thiện đấy. Em mới có tiền tỷ để mà giúp người nọ người kia, và cũng nhờ mọi người yêu quý thì cái tiếng nói của em thì mọi người lại có cơ hội lại cũng đi là gì ạ? Mọi người lại cũng có cơ hội đi tạo phước. Như các chị giúp các cháu trong thời gian vừa rồi đó là các chị cũng tạo phước, em lại là người là gì ạ? Dẫn các chị đi tạo phước. Thế nên là em sẽ chỉ nói với chị là các chị không cần phải suy nghĩ rằng là em sẽ là người làm gì đối với cái tụi nhỏ đấy, bởi vì em sẽ chỉ nhận em là người đưa thư. Em là người đưa thư, nhưng em cũng muốn các chị hiểu rằng là gì ạ? Không cần phải quá đặt cái gánh nặng lên vai em rằng là ôi con này nó tuyệt vời, con này nó như Bồ Tát, hay con này nó vĩ nhân, hay con này cái gì. Bởi vì nếu các chị mà nghĩ như vậy, đến một ngày nào đấy, ví dụ các chị ạ, em là người hiểu về truyền thông, bởi vì em là người chết bởi truyền thông rồi em biết. Đến một ngày nào các chị yêu thương em nhiều quá, các chị tin tưởng em nhiều quá, các chị kỳ vọng em nhiều quá, đến một ngày nào đấy các chị mà gặp biến cố mà các chị tìm một sự giúp đỡ của em chẳng hạn, mà em không giúp đỡ được, các chị sẽ quay sang các chị sẽ ghét em luôn. Các chị sẽ nghĩ rằng đấy mày nói thế mà tao đến mày có giúp đâu, mà nó là cái duyên, và nó cũng chỉ là em chỉ làm một cái việc rất nhỏ bé ở xã hội thôi, không là tất cả được. Thế nên là các chị sẽ thương em một phần, nhưng vậy để cho em một đường lui, và nếu như mà các chị nói là các chị như vậy, đến một ngày nào đấy ai nó sẽ nói rằng con này đi làm từ thiện để làm màu, con này đi làm từ thiện để kinh doanh. Nếu như các chị trong đầu các chị tư duy rằng là con này nó là như Bồ Tát, nó như người tuyệt vời, thì lúc nào đấy các chị sẽ bị thất vọng về em. Các chị sẽ thất vọng về em. Còn thì nhưng mà nếu trong đầu các chị cho em 50-50 luôn, rằng là một nửa này nó là người tốt, một nửa này nó là kiếm tiền, thì các chị là tao biết cái điều đó trong đầu rồi. Con Hường nó cũng tự nói với tao rồi, và nó thừa nhận cái điều này bao nhiêu năm nay với tao rồi, là thay vì tiền thuê hoa hậu, diễn viên, người mẫu, Google, Facebook chạy quảng cáo, một lần thuê hoa hậu 5 tỷ nó chả là cái xi nhê gì hết. Thuê hoa hậu cũng là đi làm truyền thông, đi quảng cáo, chỉ mặc hở mông hở đít lên cho các chị ngắm thì có làm cái giá trị gì cho đời. Thì cái tiền đấy em đi chia cho những cái đứa nghèo này, những mấy đứa mồ côi, mấy đứa đau ốm, mấy đứa bệnh tật này, là mấy đứa trẻ này, thì đây là gì ạ? Là màu. Một nửa là màu, nhưng là gì ạ? Vẫn phải kinh doanh kiếm tiền. Đấy, thế nên là em luôn muốn các chị hiểu rằng là trái tim của em, các chị chia cho em 2 nửa luôn, một nửa lương thiện, một nửa em kiếm tiền. Đấy, bởi vì đối với em này, cái tư duy từ mình ấy các chị ạ, bất kỳ ai đi từ thiện mà đăng lên mạng xã hội đều có mục đích. Các chị nhá, đều có mục đích, cả em luôn cũng có mục đích để kinh doanh. Mình mục đích cho hình ảnh mình đẹp hơn, mục đích viral tên tuổi thì mình có danh tiếng, thì mình mới làm ăn được thuận lợi, mình mới có tiền giúp đỡ. Nhưng em nói các chị đấy, 3 đời em làm nông dân, đúng không? Thân cô thế cô, tiền không có, ra kia thằng nào nó ngứa mắt nó đập cho một nửa đập em chết. Các chị ạ, em nói thật với các chị, em như cái cây cô đơn giữa đời này này, thằng nào mà đập em được chả cần đập đâu,
thổi phát em bay luôn rồi. Thế nên là các chị nhìn thấy em có tiền bởi vì là em cố gắng, em làm việc, em vất vả. Các chị làm ngày 8 tiếng thôi. Còn các chị thấy đêm hôm qua 12 giờ đâu 10 giờ chị 10 giờ kém các chị vẫn thấy em ngồi đây, đúng không? Trưa hôm qua vẫn thấy em Lào Cai, vẫn lên live, giờ vẫn live. Thì là gì ạ? Em phải kiếm tiền rất vất vả. Và cái việc đồng tiền em có ấy, nó là do sự nỗ lực và cố gắng, chứ em không phải là do thân thế em nó khủng hay giàu có khủng đâu, không có. Thế nên là em giống như cái cây cô đơn này này, không có điểm tựa nhiều đâu. Nên là ai mà gọi là gì ạ, đập em chỉ cần thổi em bay luôn. Thổi nửa phát em rụng luôn, bởi vì em không có một cái nền tảng vững chãi. Thế vì em biết được rằng là mình không có cái nền tảng vững chãi, mình rất là vất vả với đời. Đấy, các chị nhìn tay em này, các chị thấy không? Tay em giống người có tiền, các chị biết đấy. Đấy, nhìn cái bàn tay là biết là xuất thân nông dân, đúng không? Thì cái bản thân của em là gì ạ? Em phải đi làm vất vả, em kiếm tiền. Và khi em bước chân ra đời, em thấy em rất là khó khăn, nhiều những cái khó khăn, nhiều những cản trở của cuộc đời. Và em là một người là xuất thân bình thường, nên bạn bè của em cũng chả có bạn giàu, bạn có bạn oai, bạn bách, em chả có bạn đâu. Thế nên là để bảo em là có mối quan hệ to mà để chống lưng hoặc nọ kia với mình, em nói luôn, em chẳng có. Em cũng chẳng có, em không giấu gì mọi người, em cũng chả có. Em thân cô thế cô giữa cuộc đời. Nên là khi em bước ra đời này, em thấy cuộc đời của em ấy rõ ràng sòng phẳng, tư duy thẳng thắn. Đúng rồi chị ạ, em thẳng thắn luôn từ đầu. Thế nên khi em bước chân ra đời, em thấy rằng là cuộc đời nó quá nhiều thiệt thòi. Đến lúc em đau ốm thì em cũng lủi thủi một mình. Đến khi em vất vả em cũng một mình. Đến khi đời quăng quật em cũng một mình. Đến khi gặp biến cố em cũng vẫn một mình. Em bươn trải với tất cả mọi thứ. Và đến khi kể cả sóng gió đến với cuộc đời em cũng vẫn một mình. Em chẳng có, bố em đâu có giàu, bố em chỉ là một người nông dân bình thường thôi. Làm sao tư duy lớn để mà em chạy về bố ấy làm thế nào được? Không có, đúng không ạ? Mẹ em thì bây giờ các chị bảo em là nấu bữa cơm ngon cho con ăn thì mẹ em nấu được, chứ bây giờ hỏi mẹ em về tư duy thương trường thì chắc là mẹ em cũng không biết nghĩ cái gì. Mẹ em chỉ là một người nông dân bình thường như các chị thôi, các chị ạ. Mẹ em chỉ là một người nông dân bình thường như các chị thôi. Nên là bố mẹ em không có khả năng để chống đỡ cho em về tất cả mọi thứ của cái cuộc đời này. Và em nói thật với các chị một câu, em không các chị biết em không bao giờ em đưa gia đình bố mẹ hay là anh em lên mạng. Nhưng mà thực sự là em là phải rất là nặng gánh chứ. Em phải lo cho cả, vì nhà em cả họ, em làm nông dân mà, em phải lo cho tất cả mọi người. Thì làm sao mọi người lo được cho em? Làm sao mọi người được cho em? Cả 2 năm biến cố bao nhiêu đấy, em chưa bao giờ em chạy về nhà mẹ ơi phải làm nào, bố ơi làm nào, chả bao giờ. Em bởi vì em biết là sẽ không giải quyết được vấn đề đấy cho em. Em không biết được là những ở bên cạnh em phải có một người bạn nào hay là một người nào mà tầm cỡ để em hỏi ý kiến, cũng không có luôn. Em bơ vơ giữa cuộc đời. Thế nên em rất sợ cảm giác đó, mọi người hiểu không ạ? Em rất sợ cảm giác đó, nên vì đó là lý do em sẽ luôn cố gắng em đi làm, em kiếm tiền. Em kiếm tiền để sau này con em đi ra đời không ai khinh con em. Các chị hiểu không ạ? Để con em đi ra đời, ai nó muốn bắt nạt con em thì nó sẽ nhìn mặt con mẹ nó rồi nó làm gì thì làm. Em sẽ phải cố gắng em kiếm tiền để con em nó được đi học một môi trường tốt. Để ít nhất có môi trường tốt thì sẽ có những người bạn tốt, có môi trường giỏi thì sẽ có những người bạn giỏi. Để sau này con em nó ra đời, dù có bất kỳ điều gì ở cuộc đời thì nó sẽ có những người bạn của nó. Dù gặp biến cố, bạn ơi làm nào với bạn nhỉ? Bạn ơi thế nào bạn nhỉ? Những người bạn giàu, những người bạn giỏi, những người bạn thành công, hay những người bạn có tư duy tốt, những người bạn có trái tim lương thiện, nó sẽ cho con em một lời khuyên. Thì con em nó sẽ là một nơi để bấu víu linh hồn. Các chị ạ, các chị có biết không, em nhục lắm. Khi em gặp biến cố, cái nơi duy nhất em bấu víu linh hồn chính là các chị. Em nói thật đấy, các chị ạ, rất là may thời đó có một cái nhóm là những người họ yêu quý em, họ vùng lên, họ bảo vệ em. Và những người đó họ chả là một ai trên cuộc đời này, họ không có danh tiếng, họ không phải đại gia, họ là những người công nhân, những người bình thường nhất. Nhưng em bấu víu vào những người đó để em sống lại. Mà em phải mất 2 năm trời em mới quay trở lại được. Mà em là một người nội lực cực kỳ lớn, phải thương tàn em mới quay trở lại được. Nên em rất sợ cảm giác đó. Em không muốn sau này con em nó phải khổ như em. Em không muốn con em nó phải bơ vơ như em. Em không muốn con em là đến khi mà cuộc đời vùi dập mình nhất. Các chị ạ, em không muốn khi con em mà cuộc đời vùi dập mình nhất, con em vẫn không có một nơi để trở về. Em không muốn con em phải chịu tất cả những cảm giác đó. Nên mọi người thấy không, cái cách làm việc của em lúc nào làm việc. Và kể cả cũng vậy luôn. Nhắc lại câu chuyện là mấy đứa trẻ kia chẳng hạn, em xin phép là không nhắc tên, bởi vì mình giúp thì giúp thôi, mình hạn chế nhắc tên. Nhắc tên nhiều là sau các chị lại hay nhắc vào tường em, là ảnh hưởng đến công việc. Những đứa trẻ đó, nếu như mà các chị biết là gì, người ta bảo là gì ạ, cái gì mà mất cha thì con ăn cơm mới cá, mất má rồi con lót lá mà nằm ấy. Các chị nghe cái câu đấy, em nói không thể chuẩn xác những đại loại là như vậy. Thì đối với lại là những cái đứa trẻ mà khó khăn hoặc đau ốm bệnh tật ở ngoài kia, nó đã là một sự thiệt thòi. Lại thêm những đứa trẻ không cha không mẹ. Các chị ở đây đầy những người nhá, thử đi một người nào kiểu gì. Đây có những chị là không có cha, hay gọi là con hoang ấy, hay là gọi là mẹ gọi là không có chồng đẻ ra ấy. Thì em đảm bảo luôn là những đứa trẻ đấy lớn lên một tuổi thơ, dù có người mẹ có cố gắng đến mấy, vun vén đến mấy, yêu thương đến mấy, che chở đến mấy, người ta vẫn nói là loại con hoang. Em nói thật đấy, sẽ vẫn có gọi là loại con hoang. Nghe nghĩa là có một người mẹ mà không có bố, đời nó vẫn gọi là con hoang. Mà nếu như một đứa trẻ mà lại không có cả bố, không có cả mẹ,
mồ côi nó còn là có phúc, mà người ta gọi là cái gì cái chị ơi, nó gọi là tận cùng luôn. Còn đừng có bao giờ nghĩ rằng là anh em sẽ nuôi, không có đâu các chị ạ. Anh em người ta lo cho con người ta còn chả xong, lấy đâu ra mà lo cho mình. Thế nên là những đứa trẻ mà không cha không mẹ cực kỳ thiệt thòi. Hầu như đi học nhá các chị nhá, đi học là bạn bè nó chơi nó lựa đấy các chị ạ. Bạn bè nó chơi nó lựa đấy. Những cái đứa đấy là người ta thường cho là gì ạ, không cha không mẹ cũng người dạy. Người ta nói luôn là gọi là không có người dạy. Thì những cái đứa trẻ đấy là những người bạn ấy là thường hay dè bỉu lắm. Những cái bọn trẻ con này, em từng là tuổi thơ của em trẻ con mà nên em hiểu mà. Là những cái đứa đấy là sẽ thiệt thòi, đau ốm sẽ không biết gọi ai. Đây em đây thành công mà giữa đời như thế này em còn thấy cô đơn đúng không? Em còn thấy là bố mẹ mất liếm lá đầu chợ, đúng rồi. Đấy các chị ạ, đến bản thân em thành công như này đúng không, em có tiền như thế này mà khi em bơ vơ mà em còn bảo không biết nơi đâu để mà về, em phải bấu víu vào những cái người bình thường nhất để cứu em lên. Thì các chị nghĩ xem những cái đứa trẻ mà mồ côi ấy, nó tội lắm. Em nói các chị nghe này, nếu như không cha không mẹ, không tiền không bạc, thêm luôn cho em phải không tiền không bạc, ốm lấy ai mà mua thuốc cho mà uống. Em nói câu chuyện gia đình em nhá. Thì ngày xưa ấy là bố mẹ em đi làm kinh tế mới trên Hà Giang, mấy anh chị em ở với nhau ở quê, là bố em còn sống, mẹ em còn sống nhá, chưa chết. Câu chuyện này là có thật, mình không trách ai nhưng mà mình phải nhìn từ hoàn cảnh. Thì khi đó là em ruột em bị ốm, mà tụi em lúc đấy ở nhà nghèo lắm, gì có tiền đâu. Ốm thì phải chờ ốm mới mua được cái mì tôm vụn về để pha cho ăn. Mà em ốm đến cái mức là cái mì tôm nó không nuốt được. Bởi vì đối với tụi em lúc đấy mì tôm nó ngon lắm, nó là một cái gì xa xỉ lắm. Mà bố mẹ em vẫn còn sống đấy luôn. Nhưng em ốm không có bất kỳ một ai đến hỏi thăm. Mình không trách các chị ạ, không trách, bởi vì có thể là các bác, các cô, các chú, các dì, các cậu, các mợ, mọi người cũng có công việc, mọi người cũng bận rộn, mọi người vẫn phải đi kiếm tiền. Mình không trách, nhưng mình đang nhìn ở câu chuyện. Thì lúc đấy trẻ con có biết gì đâu, chỉ biết suy nghĩ rằng là cứ ốm nằm đấy. Em nghĩ mà có khi nào nó ốm nó chết không nhỉ? May quá con em nó không chết các chị ạ. Giờ nó to khỏe đùng đùng, nó lớn nhăn răng ra rồi. Nhưng mà mình nghĩa là nghĩ lại những quãng thời gian đó mình tủi thân. Nghĩa là kể cả bản thân em thời đấy, bố mẹ em còn sống, nhưng bố mẹ em phải đi làm kinh tế ở một nơi xa, kiếm tiền để là nuôi anh chị em. Mà mình còn thấy tủi thân giữa cuộc đời. Các chị ạ, đi họp đi hành bố mẹ không có mặt để mà đi, đúng không ạ? Bạn bè nó có cái gì mình không có cái đấy. Đau ốm không biết có cái gì. Em đây nhá, có kinh nguyệt còn không biết là phải làm nào. Các chị ạ, lớn lên dậy thì ấy, ngực to ấy, mua cái áo lót về không biết xỏ cái dây nào vào đâu, mặc thế nào. Xong đến lúc bạn bè mua cái quần lót mặc, mình cũng không biết là phải xỏ chỗ nào vào cái quần lót. Cái câu đấy là có thật luôn đấy. Thế nên là đối với những cái đứa trẻ ấy, đấy là mình có cha có mẹ, mà cha mẹ mình đi làm ăn xa mà mình đã thiệt thòi như vậy. Em ốm nằm đấy mà trẻ con mà các chị toàn lũ nhít nhít với nhau. Thời đấy em lớn nhất là em học lớp 7. Còn mấy đứa em lớp 3, lớp 4 này lít nhít này, mấy chị em ở với nhau. Mà đau ốm các chị biết không ạ? Không, cứ biết nằm đấy thôi. Sốt thì kệ, sốt các chị ạ, sốt rét lên thì rét cũng kệ, mà sốt nóng thì cũng kệ, co giật thì cũng kệ. Mấy chị em với nhau có biết gì đâu. Mà cái tư duy của bọn trẻ con là không biết đi gọi nội, gọi ngoại, gọi hàng, gọi xóm, không biết. Thế là các chị biết không ạ, đối với những cái đứa mà gọi là đau ốm nó đã là khổ rồi, nhưng thêm cái mồ côi nữa nó khổ lắm mọi người ạ. Thì đó là cái lý do em nhìn đấy là từ cái cuộc đời của mình, từ cái khó khăn của mình, từ cái dông bão của mình, từ những cái thứ mình đi qua, thì em nghĩ rằng là gì ạ, bao dung. Tất cả mọi người là gì ạ, bao dung. Và chúng ta sẽ em mong rằng là nếu hành trình em đi, các chị bao dung thêm luôn một cái việc này. Chúng ta thương đứa trẻ con, chúng ta giúp đứa trẻ con, là chúng ta chỉ biết đến đứa trẻ con thôi, chúng ta không quan tâm những cái việc khác. Chưa thèm nói luôn là gì ạ, nếu sau này nó lớn lên, nó có thành người hay thành cướp, chị em mình cũng không quan tâm, được không ạ? Coi như mình đi làm phúc ở một đoạn đường đời này thôi. Không phải rằng tao làm phúc tao phải mong mày phải này này kia. Tất nhiên cũng mong, em cũng mong, các chị cũng mong, chúng ta cũng mong, đúng không ạ? Nhưng mà nếu như không được như thế thì mình quên đi, mình đi giúp trường hợp khác, xóa khỏi đầu, thì mình không nặng lòng. Và cái người kia người ta cũng không nặng lòng, bởi vì mình chỉ giúp đứa trẻ con thôi mà. Và chỉ giúp khi nó trẻ con, còn lớn nó thành cái gì là kệ nó. Không phải là hiện tại nó không có vấn đề gì, nhưng mà em đang nói như vậy để sau này các chị sẽ không nặng lòng là các chị bảo đấy mày giúp đứa này thành cướp, thành quỷ hay nọ kia. Không quan tâm. Thì là gì ạ, em đang quay lại câu chuyện là gì ạ, cuộc đời em là khi em thành công thì em cũng một mình giữa đời. Và như hôm qua mọi người đấy, khi xem cái live em có nói đấy, khi thành công ấy thì có rất là nhiều người sẵn sàng săn đón, có sẵn sàng nhiều người mà lụy dưới chân mình, có sẵn sàng rất nhiều người, người ta sẽ sẵn sàng làm trâu làm ngựa cho mình, sẵn sàng rất là nhiều người mà người ta, các chị ạ, người ta không tiếc mình cái gì. Nhưng cứ thử khi thất bại đi, khi thất bại đi, không còn ai ở bên cạnh các chị ạ, không còn ai bên cạnh, trừ thật sự luôn nhá, khi thất bại nghèo nàn có khi đến anh em ruột thịt còn chẳng muốn nhìn mặt nhau. Thật đấy các chị ạ. Thế nên là em là người đi qua những cái chuyện đó, em là người trải qua những cái cảm xúc đó, nên em rất sợ sau này con em nó bị rơi vào hoàn cảnh như vậy.
Các chị hiểu không? Em rất sợ. Nên là em không có gọi là gì ạ? Em không có là chỗ để bấu víu về tiền bạc. Em cũng không có chỗ để bấu víu về tinh thần. Em cũng không có chỗ để bấu víu về quyền thế. Bởi vì gia đình nhà em 3 đời làm nông dân thì em bấu vào ai? Thế nên là em nói câu này vừa đùa vừa thật. Ai mà đập em thì thường nó thật luôn đấy. Đập nửa phát em chết. Thật đấy các chị ạ, đập nửa phát em chết. Không cần đập phát thứ hai, mà không cần đập trọn một phát, thổi nửa cái em chết. Bởi vì xung quanh em chỉ có biết nỗ lực, em chỉ biết đi làm, em chỉ biết cố gắng làm. Ngoài làm em chả biết cái gì. Thế nên là em luôn muốn rằng là mình cố gắng mọi thứ của mình, kể cả là ngoài về tiền bạc cho con, thì em luôn cố gắng là gì ạ? Dù đời có vùi dập mình, đời có ghét mình thì mình cố gắng sống tốt các chị ạ. Bởi vì như từ đầu em nói với các chị đấy, chẳng có gì cứu được mình ngoài phước và nghiệp của mình. Thì là gì ạ? Mình phải tự tạo phước của kiếp này thôi. Chứ kiếp trước thì làm gì còn là trâu là ngựa là gió là mây hay là chim là bướm hay là cái gì thì mình đâu có biết kiếp trước mình là cái gì. Thì mình tạo phước của kiếp này để lỡ một ngày nào đấy mình có nằm xuống thì con mình không đủ quyền thế, gia đình dòng họ của mình không đủ được là mối quan hệ to nhỏ, thì mình lấy cái phước của mình để sau này con của mình, nếu như mà em có nằm xuống hay em có ốm đau, có bệnh tật hay một ngày em có hết thời, thì cái phước của em sẽ dành lại cho con em. Em chắc chắn với các chị một điều, em có ra đi khỏi cuộc đời này ngay ngày hôm nay thì 10 năm 20 năm nữa con em lớn lên, em chắc chắn với các chị một câu, kể cả em không có tiền để lại cho con thì con em đi ra đời không ai khinh. Chỉ cần con em sống lương thiện, con em không trộm cắp, con em không lừa đảo, em đảm bảo với các chị con em không có ai khinh. Và em khẳng định với các chị, dù em không còn một đồng nào trong người, trên răng dưới bình xăng, con em đi ra đường gặp ốm đau, hoạn nạn, bệnh tật, kể cả vào bệnh viện, em chắc chắn với mọi người một câu, con em sống hết một kiếp còn lại chỉ cần không hư hỏng, vào bệnh viện cũng sẽ được các bác sĩ trong bệnh viện cứu giúp, và con em có ở ngoài đường cũng sẽ được người ngoài đường cứu giúp. Tại vì cái mặt em cả cái Việt Nam này ai không biết, đúng không ạ? Và đối với em cái đó là cái mà em thành công nhất ở kiếp này. Và em cũng sẽ luôn cố gắng để em sống, em giữ chọn cái đó. Các chị ơi, em kiếm có 1.000 tỷ. Các chị ơi, các chị chưa có tiền thì các chị thấy 1 tỷ nó rất to. Cái người mà có 100 tỷ ấy thì thấy 1.000 tỷ nó rất bình thường. Và người có 1.000 tỷ với một người có 100.000 tỷ ấy, thì hình như đối với em thấy nó chả khác gì nhau đâu. Bởi vì em thấy là hình như em cũng có nhiều tỷ rồi, nhưng đến bữa em cũng vẫn đây. Các chị ạ, đến bữa em cũng vẫn ăn bát cơm trắng đây thôi. Em vẫn ăn gói muối và em cũng vẫn uống chai nước lọc giống mọi người thôi. Em ăn nhiều quá, em béo quá các chị đây này. Đấy, béo em lại còn bệnh, em lại còn chết sớm chứ. Thế nên là em nghĩ rằng là em có để lại cho con em 1.000 tỷ hay 10.000 tỷ hay 100.000 tỷ, thì nếu như em không có phước, em không biết dạy con em sẽ phá một đêm. Con em nó chỉ phá một đêm là hết các chị ạ. Con em nó chỉ đốt một đêm là hết. Nhưng em để lại cái phước cho con em. Con em có 100 tỷ hay 1.000 tỷ, nhưng một người mẹ không có phước đi ra đường ốm đau bệnh tật hoạn nạn chưa chắc người ta cứu. Còn con em dám đảm bảo luôn, con em mà bị gì đi vào bệnh viện ấy, là bất kỳ một bác sĩ nào tốt nhất sẽ làm cho con em, bác sĩ giỏi nhất sẽ làm cho con em, chưa cần quan tâm đến tiền. Các chị biết thường là trong bệnh viện nào nó chả có một cái quỹ để dành cho là gì ạ? Không cần tiền mà vẫn sống được mà. Thì kiểu gì con em chả được vào cái vòng quỹ đấy, đúng không ạ? Bởi vì nhìn ra mặt biết con mẹ Hường rồi, đúng không ạ? Thế nên là cái đó là cái mà em muốn để lại cho con em. Vì gia đình của em không có thân thế, vì bản thân của em không có mối quan hệ, vì bản thân gốc rễ của em, nói thật em bảo em như cái cây cô đơn mà. Em như cái cây cô đơn mà, nên là thôi em có làm được cái gì to đâu, thôi em đi tạo phước nhỏ lâu sâu xung quanh này. Đấy, đúng không? Để dù có là bác sĩ giỏi thì cũng là người bình thường, dù có đi là người ngoài đường, người nông dân, người thợ xây, người quét rác, ngày mai gặp con em biến cố khênh con em vào bệnh viện vẫn là ân nhân. Đâu có cần phải cơ cây to đâu, vì thằng to nó chả thèm quan tâm đến con em đâu. Thôi thì ta gọi là đi phục vụ những cái người nhỏ nhỏ này, để mai này những người nhỏ nhỏ này đấy là gì ạ? Một cái tư duy, một cái suy nghĩ, và đấy là cái phước em để lại cho con, và cái đó là chắc chắn là hơn rất là nhiều tiền. Dù có 1.000 tỷ hay 100.000 tỷ, con em nằm ngoài đường không ôm theo 100 tỷ mày cứu tao đi, tao cho mày 100 tỷ được. Con em vào nằm bệnh viện nó cấm khẩu ở đấy, nó không để ôm 100 tỷ cứu con tôi đi được, đúng không ạ? Nhưng em chắc chắn luôn là em có cái phước thì tất cả những cái đó con em nó sẽ được hưởng. Và dù bây giờ sau này cũng vậy, em làm ăn em sẽ luôn nghĩ rằng là em giữ lại cái phước cho con này. Và các chị ơi, em là người đi qua biến cố, nên là kể cả kinh doanh hoặc làm ăn, lúc nào em cũng sẵn sàng một tư tưởng hôm nay là ngày cuối cùng. Hôm nay là ngày cuối cùng. Em nói thật với các chị một chuyện này nữa nhá. Em kinh doanh em không hề nợ 1.000 đồng nào hết luôn. Em không hề nợ ngân hàng một xu, một hào, một cắc nào luôn. Thường như mọi người biết là kinh doanh là thường chúng ta sẽ phải nợ ngân hàng, chúng ta phải vay ngân hàng, đúng không? Có, ngày xưa có. Ngày xưa em có. Nhưng bây giờ thì em hoàn toàn không, 1.000 em không. Bởi vì sao các chị biết không ạ? Em sẵn sàng cho việc ngày mai thất bại, em sẵn sàng cho ngày mai việc gặp biến cố, là em thôi lúc nào cũng vẫn rất là vui. Bởi vì ngày xưa là em đang đứng ở đỉnh vinh quang, bị đá phát xuống tận đáy, em không phục.
Còn bây giờ em phục hết rồi, em quay trở lại, em nháp lại cuộc đời mình, em làm tất cả những gì em muốn là được mọi người yêu thương lại này, được tất cả tình yêu thương này, em trọn vẹn tất cả về mọi thứ này. Quay lại bây giờ là gì ạ? Em sống giống như là bất kỳ một chuyện gì đến trên cuộc đời này em đón, kể cả cái chết. Các chị thấy không ạ? Kể cả cái chết, không phải nói theo kiểu giống như là nói cho sĩ mồm đâu, mà thật kể cả cái chết. Thế nên là sống lâu thì cũng vẫn phải chết, ai rồi cũng phải chết. Nhưng mà khi ta chết, ta để lại được cái danh, cái tiếng, cái phước cho con mình. Đấy là cái mà quý hơn tất cả tiền không mua được, đúng không? Đó là cái lý do ngày xưa bố em nghèo, mẹ em nghèo, đúng không? Thì em cô đơn giữa đời, đời nó có vả cho bầm dập thì em vẫn một mình. Nhưng bây giờ em có phước thì con em không bao giờ cô đơn giữa đời. Đấy. Rồi, em cảm ơn các chị rất là nhiều. Cảm ơn em cũng đang tu. Em không biết nói như nào. Tu là phải ăn chay, em không ăn chay được. Và em cũng không muốn mượn đạo tạo đời các chị ạ. Có những người thì người ta làm truyền thông bằng cách là tu, giả tu như tu hú, mồm thì tu nhưng mà cuối cùng làm thì không phải như thế. Hoặc có những người thì người ta mượn đạo tạo đời. Còn em thì em là lúc em xấu tính của mẹ em vẫn thấy em còn sân si mà, đúng không? Em vẫn còn sân si mà, em vẫn còn lúc điên tiết nên em vẫn chửi cha mà chửi gọi là chửi cha chửi mẹ người ta mà. Thì em thấy mình chưa xứng đáng để được nói điều đấy. Các chị nghe há mồm ra nghe em nói đây chị lấy không. Đấy, tất cả những cái gì em ruột gan em kể với các chị đấy. Thế nên là khóa học miễn phí không, đấy là em đang kể chuyện thật. Các chị không tin nhá, em bày cho làm truyền thông. Nếu mà ai mà người ta cứ bảo là ê con này đang làm từ thiện làm truyền thông, bây giờ mình cứ cãi với nó, tao đang làm để tao tạo phúc cho con, thì người ta không nghe, người ta không tin, đúng không? Thì em bày cho các chị này này. Nghiệp và phước ấy, theo kinh nghiệm của em ấy thì em thấy là nó nhanh lắm. Nếu như mà ngày xưa ấy, nghiệp và phước thì các chị đời này đời cha làm đời con hưởng, đúng không? Đời cha làm đời con hưởng, đời cha làm đời con gánh, nghĩa là người ta bảo đời cha ăn mặn đời con khát nước. Nhưng mà đến cái thời này ấy, thì em thấy rất là nhanh. Hình như nghiệp và phước có trong 6 tháng thôi, 3 đến 6 tháng là đổ phước đổ nghiệp liền. Các chị không tin nhá. Chị nào mà đang rất giàu ở đây, chị nào mà đang kinh doanh ở đây rất giàu, chị nào mà đang rất thành công ở đây, em bày cho các chị tạo phước nhanh cực kỳ luôn, tạo phước biến thành tiền cho chị luôn. Chị nào mà đang rất là giàu ở đây, đang ngồi xem live của em đây, mà nhà có điều kiện, mà chị đang muốn làm ăn, chị muốn thành công, chị muốn kinh doanh, chị muốn buôn bán, chị muốn một con đường tương lai của chị rộng mở. Nếu trong túi của chị mà đang có tiền tỷ, em bày cho một việc, chị tìm cho em quanh làng mình ai nghèo nhất là ngày mai chị vào cho em 50 triệu xây cái nhà cho em, xây cái nhà cho em nói thật với các chị tạo phước luôn. Ngày mai các chị kinh doanh cái gì, làm cái gì, cả làng các chị ủng hộ. Thật đấy, em không nói đểu, em cũng không nói kháy, em cũng không theo kiểu xỉa sói đâu, thật. Thế là các chị cứ cầm ngay cho em 50 triệu vào cái nhà nào nghèo nhất trong làng, xây cho em cái nhà. Các chị không cần phải nói một nửa lời nào hết, chỉ cho em đúng 3 ngày, cả làng chị, người nghèo nhất trong làng cũng biết, người giàu nhất trong làng cũng biết. Và không cần phải để chờ đời cha ăn mặn, đời con khát nước, hay là đời này tạo phước đời sau hưởng. Mà em đảm bảo luôn ý, các chị kinh doanh bất kỳ cái gì là được mọi người ủng hộ, mọi người yêu quý ngay. Đấy các chị ạ, đấy là gì ạ? Đấy là phước và nghiệp, mình nhận luôn, đúng không? Đấy, thế nên là nhiều những người cứ bảo ô con này làm truyền thông, ok em bày cho các chị cách làm truyền thông luôn. Làm đi, không cần nổi tiếng, không cần KOL, không cần các chị là ông to bà lớn, không cần cái gì hết. Cứ lặng lẽ vào xây cho em cái nhà, xây xong cái nhà cả làng, cả cuộc đời còn lại các chị làm cái gì cũng được những người xung quanh yêu quý và trân trọng. Nhưng nhớ nhá, làm bằng cái tâm. Và nhớ thêm một cái nhá, làm xong đi, đừng có bắt người ta phải mang ơn. Đừng có cái kiểu là này. Đừng có cái kiểu là tao giúp mày xong, bây giờ mày phải ơn tao, mày phải làm trâu làm ngựa cho tao, xong mày phải đến đây làm không công cho tao phải thế nọ thế kia. Không, làm như vậy đổ nghiệp, làm như vậy là đổ nghiệp thật đấy. Thế nên là giúp xong là thôi, trả dép bố về mình lo làm ăn. Các chị yên tâm đi, là cây sai trái ngọt, phước nó sẽ đến với các chị, thành công nó sẽ đến với các chị, tất cả những mọi điều tốt đẹp nó sẽ đến với các chị. Không cần cái thấy là đứa đấy đang được yêu quý, đứa đấy là đang có giá trị là mình bốc về, mình bắt nó làm trâu làm ngựa cho mình, hay cả đời là mày phải nhớ đấy, ngày hôm nay tao cho mày cái này mày phải nhớ đấy, đến đời sau mày phải nhớ đấy, mai đi gặp bố nó thì đấy ông nhìn đấy, tôi xây nhà cho con ông phải nhớ đấy, đừng mất hết luôn. Sau rồi đừng có nghĩ đấy, tôi xây nhà cho cháu bà đấy, bà phải nhớ đấy. Đừng bao giờ đi kể công, không được kể công, nghe chưa? Không được kể công, cứ im, tất cả mọi người sẽ biết. Còn nếu mà đi kể công ấy là các bạn đốt hết phước luôn. Câu này không phải là đang nói đạo lý đâu, mà em phải nói như thế nào để cho các chị hiểu nhỉ? Nó là sự thật. Các chị không tin nhá, các chị cho người này một hộp cơm, mà cứ mày đi qua cổng, hôm qua tao cho mày hộp cơm đấy phải không? Xong ngày mai lại tao cho mày hộp cơm, mày phải chào tao. Ngày kia lại bảo mày thấy chưa, hôm trước mày suýt chết đói, tao cho mày hộp cơm. Ôi dồi ôi, cái người nó nhận được hộp cơm nó mà nôn ra được nó cũng nôn.
Các chị hiểu không? Nó nôn ra được, nó nôn, nó cắt máu, nó chết mẹ đi, cho kiếp này xong cũng chết, là mình sẽ bị mất phước. Nên là mình làm xong mình thôi đi, lặng lẽ cười thôi, cười thôi. Ai hỏi về mình cũng cười, ai nói về mình cũng cười nhẹ nhàng thôi. Và mình không được cần rằng gia đình, dòng họ và người đấy mang ơn. Họ mang ơn hay không tự họ biết. Họ không mang ơn cũng được, cũng phải vui. Không được là họ không mang ơn hận mẹ mày. Đấy, xong là cũng không được phép là ngày hôm nay mày có giá trị thì tao vui, ngày mai mày hết có giá trị thì mẹ mày tao vứt mày đi. Không được, tao vứt mày luôn từ đầu. Các chị hiểu không? Tao vứt mày luôn từ đầu. Bởi vì sao ạ? Không bắt nó mang ơn ngày nào hết thì nó sẽ không cần phải là áp lực, và mình cũng chẳng cần phải quan tâm. Nhưng mà là gì ạ? Đấy, ngày hôm nay đấy thôi, ta đang thành công thì vậy đấy, xong 5 năm 3 năm nữa bắt đầu là thôi, là không được, các chị sẽ bị hết phước. Mà có bắt cho dòng họ nó phải ơn mình cũng hết phước. Đấy, kể thật luôn đấy. Kể thật đấy, các chị ạ, cứ bày cho. Nếu đứa nào bảo em làm truyền thông, em chỉ cho đấy, làm luôn đi. Đây công thức của em đây, A cộng B bằng C ra luôn, nhớ chưa? Ôi rồi ôi, mọi người cả nước vào mà nghe chị Hường này đi. Em Hường nói rất đúng em ơi à. Đấy, thì nghe cô Hường nói hay quá nên quên ngủ chưa? Hay quá, chị thấy mọi người giúp đỡ xong đi kể suốt, và cứ gặp ai cũng kể, đừng kể. Mọi người nhá, ngày xưa khi em còn trẻ, người ta nói cái câu là tay phải làm tay trái biết. Em nghe em ngứa tai lắm. Tất nhiên ấy thì đúng là như vậy, nhưng mà ở mỗi thời mỗi khác. Ngày xưa tay phải làm tay trái biết, bây giờ tay phải làm tay trái biết thì để mẹ nó ỉa vào đầu mình. Mình vẫn phải nói, nhưng mình vẫn phải để cho mọi người biết. Ăn trộm đâu mà cần phải giấu, đúng không ạ? Nhưng mà không có nghĩa rằng đi đâu tao cũng kể. Và cái cách gọi là cái cách đỉnh cao nhất là gì ạ? Không cần kể và hãy để mọi người kể về mình. Không cần mình kể mà hãy phải để mọi người kể về mình. Nhưng tuy nhiên là gì ạ? Mình vẫn up. Các chị thấy không? Em đi làm từ thiện em vẫn up, vẫn đăng. Nhưng các chị thấy chưa bao giờ em nói rằng mày phải nhớ ơn tao. Cũng chưa bao giờ các chị thấy em nói rằng là đấy, mẹ năm xưa tao cho mày bằng này tiền mà bây giờ mà mày thế nọ thì kia. Không, không bao giờ em kể như thế. Có những người thì mình cảm thấy buồn thì thôi mình không gặp lại nữa, không liên quan nữa. Mình ngày xưa mình ngu, mình trẻ trâu, mình tức ấy. Tức thì các chị thấy tức là em chỉ gọi là lên để em chứng minh cho cái việc là tao làm như thế mà tại sao bị như thế, chứ chưa bao giờ đòi tiền. Và chưa bao giờ nhắc đến tiền nha, chưa bao giờ nhắc đến tiền hoặc đòi tiền hay là nọ kia. Không có. Chỉ có là kiểu ví dụ mình thấy mình bị vô ơn thì mình cũng buồn. Mình bị vô ơn xong bị đổ tội thì mình kiểu ví dụ như mình đi giúp đỡ, nhưng cứ bảo mình cho đi bán dâm, mình cay, mình cãi. mình cãi. Bởi vì lúc đấy cái lượng fan của mình chưa đủ mạnh. Còn bây giờ mình không cần nói, fan của mình sẽ giải quyết cho mình. Đấy. Hoàng Hường nói quá chuẩn luôn. Rất ngưỡng mộ và theo dõi bạn. Em cảm ơn ạ. Mọi người ai cũng yêu thích Hường vì Hường nói được làm được. Em cảm ơn nha. Đấy, những ai mà cứ bảo là đi làm từ thiện để làm màu thì mình nhận luôn. Mình nhận luôn, có cái gì đâu mà phải cãi. Đấy, đúng không? Thế là chỉ cần những cái màu mà nó gọi là màu hồng. Nhưng mà đừng có kể nhé. Làm một lần đừng kể. Cô 68 tuổi hôm nay lần đầu tiên học được bài học quý giá, cảm ơn con nhiều. Con trả giá rất đắt mới ra được bài học này đấy. Ngày xưa ai mà nói thì con sẽ kiểu người lớn mà nói không hết ý là như này. Phải được nghe từ đầu tới cuối, hiểu hết ý thì mình mới hiểu. Còn ngày xưa thì có những người họ chưa trải qua những đau khổ giống như con, hoặc những biến cố như con, hoặc những người thành công hơn con thì người ta con đâu có những mối quan hệ lớn đấy đâu. Con chỉ chơi với mấy các cô các bác trên mạng này thôi, nên là những người giàu mà người giỏi người ta có đâu chơi với con đâu, con đâu có biết đâu. Có ai dạy con đâu, bố con nghèo, mẹ con nghèo, cả họ nhà con nghèo, ai dạy con thì con cũng không biết được phải loay hoay với cuộc đời như nào. Nhưng mà những cái giá con phải trả và đi qua thì bây giờ con nhìn nhận lại là con thấy mọi thứ như thế, nên là con cũng hỉ xả và buông bỏ. Con cũng cảm thấy là đến và đi được và mất trong cuộc đời này đối với con thì mọi thứ đều nhẹ nhàng, và tất cả là do mình. Năng lượng tích cực giỏi thật sự luôn, đạo đức vô biên và vô lượng. Em cảm ơn chị Hoa mẫu đơn. Thì con cảm thấy là mọi thứ đến và đi trong cuộc đời này thì đều là vô thường, và con đón nhận. Với lại thực sự như này nhá, để con quay được cái tâm thức như này, để con được trưởng thành cái tâm thức như này, con xin phép không nói tên, nhưng mà cũng nhờ những cái thước phim vu vơ của một người thầy mà ai cũng biết ở trên mạng. Con xin phép không nói tên, nhưng mà mọi người nghe biết đó. Có những người ta cứ bảo là phải cho thật nhiều tiền người này người kia, giúp thật nhiều tiền người này kia mới là làm phước. Không, đấy là đang là mượn đạo tạo đời. Nhưng nếu mà có một người thầy con cảm thấy là con nghe được những câu là buông bỏ này. Những câu buông bỏ không phải là bỏ theo kiểu như là tôi vứt cái mẹ đời đâu, mà con cảm thấy rằng là ví dụ như là các cô bác ạ, những ví dụ như khi mà ai nói xấu về mình chẳng hạn, mình không nghe thấy là mình cũng thấy tim mình cũng không đau. Hoặc là ai chửi rủa mình cũng không biết chuyện đấy, thì mình thấy mọi thứ cũng bình thường. Và con thấy được rằng là giàu hay nghèo thì cũng hai bàn tay trắng. Và con thấy được rằng là một người thầy đấy là thầy gọi là có mỗi bộ quần áo còn chả được là quần áo ấy, có mảnh vải, đúng không? Mà con thấy vẫn vui, vẫn được người đời trọng vọng, cũng chẳng chết đói, cũng chẳng thấy gọi là đói nghèo ngày nào.
đúng không ạ? Nhưng cái tâm thức của người ta phải thức tỉnh hoàn toàn. Con thì con chưa thể nào đạt được cái cảnh giới đấy, con không thể làm được cái việc đó, con không thể làm việc đó. Nhưng mà khi con nghe những cái thước phim, những cái video, những các anh chị mọi người quay lại, thì từ đó con nghe những thước phim đó là trong cái đầu của mình là con thấy được rằng là con không còn con không còn thấy cái tính nóng giận của mình nhiều nữa, không còn thấy tính nóng giận của mình nhiều nữa. Đúng rồi đấy, mọi người đang comment đúng rồi đấy, không còn thấy cái tính của mình nóng giận nhiều nữa, cũng không còn thấy là nhất định phải đúng sai, và sẵn sàng đón nhận bất kỳ một điều gì trên cuộc đời này đến với mình. Con thấy ví dụ ngày xưa là sẽ sợ cái nọ, sợ cái kia, bây giờ con không sợ, thật sự luôn mọi người, bây giờ không sợ, kể cả cái chết cũng không sợ, mọi người thấy không? Ví dụ như bình thường ai sống mà chả ham sống, chả sợ chết, đúng không? Mọi người thấy chị biết là ai rồi à? Đấy, thầy gì mọi người đang comment trên tường đấy là đúng rồi đấy. Nhưng mà xin phép là em không có đọc tên, bởi vì đọc tên người yêu mình không sao, người ghét mà bú phêm, nay vui không sao, mai nó lôi cha lôi mẹ mình ra nó chửi mình không muốn. Thì là cái gì ạ? Trong cuộc sống này có rất nhiều những bài học, và mình sẽ phải tốt nghiệp những bài học đó. Có những bài học là gì ạ? Mình phải trả giá bằng tiền, và có những bài học mình phải trả giá bằng rất nhiều tiền. Nhưng có những bài học là gì ạ? Cho mình thức tỉnh từ tư tưởng. Và mọi người ơi, từ khi em thấy em thức tỉnh được cái tư tưởng đó ấy, em thấy cuộc sống của em nhẹ nhàng hơn. Em thấy em không còn nóng giận nữa. Em thấy là mọi chuyện trên đời đều do mình nghĩ. Mình vui thì nó là vui, mà ngày hôm nay mình buồn nó là buồn, đúng không ạ? Mình tức thì nó là tức, mình được nhiều tiền mình thấy vui thì nó cũng là vui, mà kiếm được nhiều tiền mình thấy không vui nó vẫn là bình thường. Mà mình mất tiền thì mình cũng thấy nó bình thường thì nó là bình thường, mà nếu mà mình mất tiền mình cứ ức lên là mình cũng mau chết mau già. Và em thấy rằng là cái người mà có thật nhiều tiền lúc nào sợ, ôi rồi sợ cướp, sợ mất, sợ lừa, sợ đau khổ, sợ bon chen, sợ sân si. Nhưng em thấy cái người chả có cái gì ấy mọi người ạ, cái người chả có cái gì ấy lại là cái người mà người ta có tất cả. Mọi người không nhận không? Người chả có gì lại là người có tất cả. Và sống ở cái cuộc đời này thì ai rồi cũng chết, mà có gì đâu mà phải sợ. Thế nên tự nhiên tất cả mọi thứ em thấy bình thường. Ví dụ ngày xưa ai dọa nạt cái gì em còn sợ, bây giờ đến thì đó chả sợ gì hết, bình thường. Thấy kể nó xin lỗi nhá, chết cũng được, chả vấn đề. Thấy được rằng là em chỉ có là ngày xưa em nghĩ là mình chưa làm được những gì còn dang dở, còn bây giờ em thấy hình như em đang tốt nghiệp. Em đang tốt nghiệp tất cả những cái bài học mà em muốn tìm. Ví dụ như là cái em ức nhất là khi mình làm việc tốt mà bị mọi người chửi rủa, hay mọi người hiểu lầm, hay mọi người ghét, thì là ngày xưa là em không phục. Còn bây giờ thì em thấy là mọi người tất cả hầu như cũng yêu thương em rồi. Tất nhiên là không tránh được các chị ạ, tư duy của mỗi người mỗi khác. Mình có nói tốt đến mấy, mình có chết thì có những người họ vẫn ghét mình. Thì là gì ạ? Miễn làm sao là 90% mọi người hiểu là được rồi. Và em chỉ cần là sống vui với 90% đấy thôi. Mình quan tâm làm gì một vài người vớ vẩn. Thì là mình thấy được rằng là tất cả những thứ của cuộc đời này của em thấy rất là biết ơn kể cả fan chứ. Vì nhờ có mọi người em mới tốt nghiệp được bài học của cuộc đời mình nhanh nhất, tốt nghiệp bài học của cuộc đời mình sớm nhất. Trời ơi, trưa nay tôi ngồi tôi nói chuyện với các bà mấy tiếng rồi đấy, định nói một tí thôi mà bây giờ lan man mấy tiếng rồi đấy. Em không em không có nợ nần mọi người ạ, em không nợ ai một xu nào hết. Nên em kinh doanh kể cả em làm ăn, em sẵn sàng đêm nay là đêm cuối đóng cửa luôn được, đóng cửa luôn, đêm nay em vẫn ăn 10 lần em sống lại không hết. Thế nên là thấy thế là được rồi. Cháu đã tốt nghiệp đường đời. Sẽ còn nhiều biến cố trong cuộc sống các chị ạ, sẽ còn nhiều biến cố trong cuộc sống, bởi vì mình còn một đoạn đường rất là dài cho cái tương lai của mình. Thế cũng có thể là rất là ngắn, nhưng mà sẽ còn nhiều biến cố. Nhưng em nghĩ rằng là do cái tâm mình muốn gì, do cái tâm mình muốn gì đấy. Em học được của một người thầy 3 chấm bí mật là gì? Do cái tâm mình muốn gì, được giải thoát, không ân hận vì mình đã được nhiều người yêu thương. Đúng rồi, cái chị này nói đúng cái ý của em không biết miêu tả như nào. Đúng, em cảm thấy em được giải thoát đấy mọi người ạ. Em được giải thoát và em không ân hận vì tất cả những việc em làm. Đến bây giờ là em được tất cả mọi người hiểu cái điều đó thì em vui. Em cảm thấy em tốt nghiệp được bài học cuộc đời của mình và em vui. Và em thấy rằng là tất cả những thứ còn lại của cuộc đời này đối với em từ đây trở đi chỉ là một cuộc dạo chơi. Chỉ là một cuộc dạo chơi, giàu cũng được, nghèo cũng được, thất bại cũng được, thành công cũng được. Nghèo thì thật sự với em là khó xảy ra lắm, rất khó xảy ra các chị ạ. Bấy nhiêu cái nhà em cho đi thuê, tháng em kiếm 3 tỷ 5 tỷ em ăn sao hết được các chị, đúng không ạ? Thế nên là gọi là gì, kiếm tiền tiếp, phải nói đúng ra là kiếm tiền tiếp cũng được, mà không kiếm tiền tiếp thì cũng vẫn vui. Thành công tiếp thì nói thật với các chị, thành công tiếp nói là cũng được thôi chứ cũng không phải là cũng sướng đâu, nói thật đấy. Bởi vì nếu mà thành công tiếp đấy đây này, cứ giã họng lên này, lên đây ngồi nói chuyện với các chị không mệt, nhưng lên đây nếu mà live stream mà bán hàng rất mệt các chị ạ. Thế nên là đôi khi á, không làm tiếp, không thành công tiếp, không kinh doanh tiếp lại chính là tốt nghiệp nốt phần còn lại của cuộc đời mình một cách nhanh nhất. Để sao ạ? Để hàng ngày tối em có thời gian em ăn cơm với con, đúng không? Em có thời gian để ngủ sớm một hôm, buổi trưa em được thời gian đi ngủ trưa. 14 năm em chưa bao giờ biết ngủ trưa là gì. Để Tết em được về với gia đình, với nội ngoại. 14 năm em chưa hề được ăn một cái Tết nào. Các chị kéo lại tất cả các livestream
Gần 10 năm qua em online trên mạng, 30 Tết đêm 30 nào các chị cũng thấy em ngồi đây, mùng 1 Tết nào các chị cũng thấy em ngồi đây, các chị kéo lại hộ em tất tần tật những năm tháng qua. Thế nên là em đều nghĩ rằng là mình thấy là mình nhẹ lòng, mình tốt nghiệp được bài học của cuộc đời. Nếu như ví dụ như mà cái thứ mà mình bám chấp về tiền chẳng hạn, thì nó sẽ làm cho mình là bị mệt mỏi. Theo kiểu nếu em còn bám chấp về tiền thì em phải trả giá, đúng không ạ? Trưa thì người ta ăn cơm mình ngồi đây không được ngủ trưa, tối người ta được ở bên gia đình thì em lại ngồi đây không được ngồi với con. Ngày hôm qua đi cùng với con từ trên Lào Cai đi về đến đây, thế đi trên đường ấy thì là cũng rất là xa, đi 4-5 tiếng. Thế nhưng mà tự nhiên em lại thấy vui, em bảo là rất lâu lắm rồi cả gia đình mình không đi cùng nhau. Ngày xưa thì đi đâu là nhà sẽ đi cùng nhau, từ khi tầm bé các con em mà đi đâu là cả nhà cũng đi cùng nhau. Nhưng mà bao nhiêu năm làm online thì em không được thời gian đi cùng con em nữa. Đặc biệt là từ lúc Covid ấy, là bắt đầu là em bán hàng online, là quãng thời gian từ cái lúc em bán hàng online ấy, là tối nào em phải ngồi livestream. Và em cũng không dám đi đâu xa. Thì là gì ạ? Từ những quãng thời gian đó em không có thời gian dành cho con, em không đi học phụ huynh được cho con này, em không được tham gia các hoạt động ở trường cùng con này, em không được biết các phụ huynh ở trường con này, em còn không biết mặt cô giáo của con em luôn. Thì là em cũng đánh đổi mà em cũng mất hết cả những thứ đấy. Thì em thấy được rằng là nếu một ngày nào đấy mà định mệnh mà vũ trụ mà ông trời cho em kinh doanh tiếp thì em sẽ làm mọi thứ theo kiểu giống như là một điều đương nhiên. Còn đến một lúc nào đấy mà em cảm thấy là nhờ thì có thể mà em thấy em tốt hơn trước đấy. Đúng rồi, rất nhiều người cảm thấy đấy, em cũng thấy đấy, nhờ có thầy đấy em cảm thấy em tốt hơn đấy. Thì nếu như mà một lúc nào đấy mà em gặp biến cố, em không kinh doanh hoặc em không làm ăn hoặc em hết thời hoặc khó khăn, em cũng thấy vui. Bởi vì em lại quay lại là may quá mình có tiền rồi, mình có một gia đình rồi, mình có con cái rồi, mình tốt nghiệp được cái bài học đó của cuộc đời của mình rồi. Bây giờ còn thời gian còn lại mình dành cho gia đình, dành cho con. Mình có thiếu tiền đâu. Đầy người cái kìa, người ta chỉ cố gắng là đi thuê nhà rồi về cho thuê để người ta kiếm tiền lãi lệch người ta ăn, người ta cũng là có tiền, đúng không? Đầy người ta còn phải dậy từ 3 giờ sáng đi kiếm tiền hàng ngày để người ta là nuôi con, người ta cũng thấy là hạnh phúc, đúng không? Thế bây giờ mình có tất cả mọi thứ rồi, bây giờ bằng đấy cái nhà Bắc Trung Nam của em, nhà em nhiều lắm các chị ơi, nhiều lắm, em nói rồi, chưa bao giờ mở hết nhà em. Thế là gì ạ? Bằng đấy cái nhà em cho thuê tháng em vài tỷ thì đó là rất là nhiều rồi. Đấy là cái phước, nghiệp và phước đấy. Thì là gì? Những việc làm tốt của em thì em được trả phước, thì coi như đấy là cái phước em được hưởng. Thì là nếu em có thất bại về thương trường thì em vẫn thành công. Bởi vì sao ạ? Em đã tốt nghiệp bài học cuộc đời của mình sớm, em đã về hưu sớm, em có tiền sớm, đúng không? Em thong thả em đi với con đi chơi du lịch, coi như là em nghỉ hưu phần còn lại. Em có thêm tiền nữa là gì? Em thích thì em cứ đi từ thiện quanh năm không hết tiền. Các chị ạ, đi từ thiện quanh năm không cần làm không hết tiền. Thế chỉ có là gì ạ? Mình còn làm thì mình còn phải vất vả. Giống như một người thầy nào đấy, là còn thế là còn bám chấp, lại còn khổ chứ. Thế nên chưa biết đâu là khổ và đâu là sướng. Thế nên là nếu cuộc sống mà biến cố có đến với cuộc đời em thì em chấp nhận, em đón nhận bình thường. Bình thường. Nếu mà để là em nghèo thì không nghèo đâu chị ạ. Không, thật sự không phải là tự ngão. Ngày hôm nay mình nói như này, oai như này, nhưng ngày mai đúng thật có thể cái quan tài không có mà chôn. Thật đấy các chị ạ, cuộc đời không nói hay được. Ngày hôm nay mình nói như này, mình oai như này, nhưng ngày mai có khi quan tài mình không có mà chôn. Nhưng mà để một người như em thì gọi là nghèo đến cái mức độ đấy nhanh quá thì ví dụ nhá, đầu óc của em là người thông minh mà, còn thở thì em là vẫn còn cái đầu của em nó cũng sẽ có cách để kiếm tiền mà. Thế nếu ví dụ như em đau ốm nhá, mà em ngỏm luôn chẳng hạn, thì em vẫn còn rất nhiều tiền, nhà cửa tài sản mà. Còn nếu mà ví dụ như mà em có nằm liệt một chỗ nhá, thì cũng em nghĩ rằng trên cái bệnh viện, trên cuộc đời này cũng chả có một cái dịch vụ gì một tháng mà ăn hết được mấy tỷ mà để nằm để mà thở. Chỉ trừ khi con em hư hỏng, trừ khi con em hư hỏng nó đốt thôi. Còn để bảo em hư thì khó lắm các chị ạ. Em bằng này tuổi rồi, em chưa bao giờ đánh bài, em chưa bao giờ em chơi lô đề xổ số một lần, em chưa bao giờ biết cầm cái điếu thuốc cho vào mồm hút, em chưa bao giờ biết ma túy là gì, xì ke là gì, bay lắc là gì, đập đá là gì. Trên đời này em có uống bia rượu có, nhưng em chỉ uống duy nhất vào đợt là sinh nhật công ty, liên hoan hoặc họp hành với lại nhân viên thôi. Vì làm sếp mà không uống thì không được. Còn ví dụ như bình thường, ngoài lúc này em uống cả nước biết, em livestream đấy. Còn nếu mà bình thường này bảo là gia đình tụ tập hoặc bạn bè này bảo em uống bia uống rượu, không bao giờ có các chị ạ. Thế nên em thấy rằng là em thấy vui mà. Em thấy cuộc sống như thế này là tốt rồi mà. Chỉ trừ khi là mình con cái ấy, mình không biết đấy thì con mình nó hư, con mình nó đốt hết tiền bạc, con mình nó phá thì mình phải chịu. Còn nếu như mà con mình nó không phá thì không hết tiền được. Con phá thì là quan tài không có mà chôn, nhưng con không phá thì ok. Không chấp là đức tính của Hoàng Hường chấp thì không phải là em Hoàng Hường. Ngày xưa cũng gọi máu chó lắm, nhưng bây giờ thay đổi đấy. Cũng cảm ơn người thầy nào đấy chưa bao giờ gặp mặt, nhưng mà cũng nhờ cái tư duy đấy. Xem nhiều nó bị ướp vào đầu các chị ạ. Xem một lần thì thấy điên, xem 10 lần thì bắt đầu mới thấy mình mới là thằng điên.
Xem 100 lần thì mới thấy là ồ, hóa ra là có những thứ mình chưa bao giờ biết. Xem 1000 lần ấy thì thấy thức tỉnh. Các chị ạ, thức tỉnh đấy. Thấy rằng là chúng ta ở cuộc đời này là một cuộc dạo chơi. Các chị em mình cũng chỉ là một cái quân cờ trong bàn cờ của một vũ trụ nào đấy sắp đặt thôi. Có điên, có khùng, có dở, có dại, có giàu, có nghèo, có sân si, có đánh, có chém, có giết nhau. Tất cả chỉ là một cái định mệnh của một cái vũ trụ nào sắp xếp chị em mình như vậy. Và bây giờ chúng ta đang hoàn thành tốt nghiệp bài học cuộc đời mình. Thôi hôm nay lên bốc phép thế thôi các chị ạ. Không đến lúc ngày mai mẹ gặp biến cố nó lôi ra nó vỗ cho nó chửi cho từ đời cha đời chú nó chửi lại. Ngày xưa ai mà chửi em ngồi em cay đấy, bây giờ thì cũng đỡ rồi. Nghĩa là cũng thấy mình tốt nghiệp được rồi. Nhưng mà thôi nói ít thôi. Không ngày mai mẹ gặp biến cố nó cắt ghép ra ngồi nó tẩn lại cho. Ngồi mà nói đạo lý này. Không, em thì không nói đạo lý. Em có chị Hương Thu ạ, tầm tháng 3 ra Tết là bắt đầu em đón 2 bạn rồi. Chính xác đấy, nghe thầy giảng xong tỉnh ngộ em nhỉ. Thì bảo thế, đầu tiên thì thấy họ điên điên, xong sau thì thấy mình mới là thằng điên. Sau nữa thì mình mới thấy là lúc trước xem Hoàng Hường thấy điên điên giờ lại nghiện. Thế là lúc trước chị thấy em điên, còn giờ chị thấy chị mới là điên. Em trêu đấy. Em trêu mọi người đấy. Tiền lắm Hường ơi, rất thông minh và nhân từ. Ui, em vẫn còn sân si lắm. Em vẫn còn thỉnh thoảng mà điên điên vẫn chửi. Nhưng mà em chỉ điên tầm được 5 phút thôi, hết cơn lại thôi. Em ơi, thầy đã cho rất nhiều người giác ngộ thức tỉnh, trong đó có em. Không dám nói tên mọi người ạ, mọi người biết mà. Nói tên xong mà người ta ghét mình ấy, xong là người ta lại bảo đấy đu bú phêm. Thôi mình tự đi lên bằng đôi chân của chính mình. Nhắn tin đặt hàng 2 tháng rồi á. Đặt hàng 2 tháng rồi chị comment lại là kiểm tra đơn kèm số điện thoại đây. Bị u sơ tử cung có uống được nội tiết bên Hường không? Có, chị uống cái loại màu xanh này này, hỗ trợ teo u nhá. Nhưng mà lành tính nhá, u ác em chịu. Thôi 3 giờ là em phải đi họp. 3 giờ chiều hôm nay là em phải đi họp. Nên là em tranh thủ lên cho các chị là mấy phút nhá. Chị quý tính cách của em. Thì lâu đấy, lâu lắm rồi em mới có một buổi em ngồi nói chuyện với các chị một cách thoải mái và vô tư như này. Ai chửi mắng thì ta giả điếc. Đúng rồi, ngày xưa là chứ ai chửi mắng thì ta giả điếc, chờ cho người hết giận ta khuyên. Nhưng mà bây giờ ấy thì em sẽ trả lời như này. Ai chửi mắng thì ta giả điếc, người đang giận ta đi tìm bạn khác cho nó nhanh. Cuộc đời ngoài kia đẹp lắm, ngoài kia đẹp lắm, thế giới ngoài kia đẹp lắm. Rất nhiều người lương thiện, rất nhiều người yêu thương. Chỗ nào vui ta ở, chỗ nào dở ta đi. Cần gì phải bám chấp vào một cái chuyện nào mà nó không vui. Cần gì phải quan tâm đến cái người nào người ta không thích mình. Chị nhỉ. Giờ là 2 giờ 10 phút rồi, 3 giờ em họp. Nên là em sẽ ngồi với các chị một tí nữa, em phải đi họp. Thứ hai tuần nào cũng phải họp cho chị 2 lọ nội tiết. Nên Bùi Duyên để số đi. U nang nhầy ở nách có uống được không? Chị ơi, u thì chị phải uống cái lọ màu xanh nhá, đừng uống cái lọ màu vàng. Vàng này nó không có chống chỉ định với u đâu, nhưng mà thôi cứ lấy màu xanh đi cho nó có teo u. Chị vừa nhận được combo chị ân màu son màu đẹp lắm ạ. Vâng, cháu Hường là người từ cái khổ nhất, đã sống với một gia đình quá nghèo nên giờ có được như thế này là đức. Đang nãy nói dở thì lại quên. Em đang nói dở là tại sao mà lại em giúp đỡ mấy đứa trẻ nghèo, khổ quá. Đang nói đoạn ban nãy được quên mất đoạn này. Thì mọi người nghe từ đầu đấy, em đã nói với mọi người rồi, vì em nghèo, vì gia đình em nghèo, đúng không ạ? Vì là cuộc sống nhà em khó khăn biến cố và từ đau ốm nọ kia. Và mọi người biết không, năm em học lớp 7 là mắt em bị đau mắt. Mọi người biết ở vùng cao là mùa đông lạnh, xong là xương mờ ấy, xương gọi là xương muối ấy, là nó ướt nhầm nhẹp vào, xong là mắt em bị đau mắt còn không có thuốc chữa. Thì em thấy được rằng là khi mà em nghèo ấy, thì cuộc đời em nó rất là bơ vơ, chả có ai ở bên cạnh, chả có ai yêu thương và chả có ai bảo vệ em. Nên là đối với những đứa trẻ mồ côi nó rất là khổ, nó khổ lắm ấy các chị ạ. Nó khổ từ tâm lý, nó khổ tất cả mọi thứ. Thì em nghĩ rằng là như này, em thấy được rằng là em là một người có tầm ảnh hưởng, và phần đa là ai mà được em chạm vào, được em nhắc tên, được em nói chuyện, được em gặp, thì hầu như là về thì cuộc sống cũng khá là thay đổi, được mọi người yêu quý, được bà Hường Thành Buôn thì đã định không nói nữa rồi, nhưng mà nói dở đấy nốt. Thì là gì ạ? Em thấy là những người mà sau khi được gặp em ấy thì về cuộc sống người ta tốt đẹp hơn. Ít nhất thì cũng được mọi người trọng vọng hơn, được mọi người chú ý hơn, quan tâm hơn. Và cuộc sống của người ta là không bị xã hội dè bỉu nữa. Thì em chỉ nghĩ rằng là gì ạ? Ngoài việc tiền bạc em giúp mấy đứa trẻ mồ côi, thì cái việc là nếu như đứa nào đủ khôn, đủ ngoan mà cứ bám vào cô Hường, thì là gì ạ? Xã hội nó sẽ biết đứa này được bà Hường giúp đỡ. Và cả cái nước Việt Nam này ai chẳng biết là con Hường nó có tiền, đúng không ạ? Thôi thì khiêm tốn nhiều để cho em nổ phát, đúng không ạ? Khiêm tốn nhiều ai cho em nổ phát. Mà cái đích đến của cuộc đời là gì ạ? Có tiền để làm gì? Để đau, để ốm, để hoạn bệnh, để có tương lai,
đúng không ạ? Để khi cần thì có nơi để mà nương nấu, để mà bấu víu vào. Giống như là gia đình anh em dòng họ nhà mình có một thằng giàu, đúng không ạ? Thế tất cả những thằng nghèo lúc nào cũng cảm thấy rằng mình có ốm đau thì có anh có chị rồi, thì là cuộc sống cái người trong cái gia đình đó họ cảm thấy là an tâm, họ an tâm. Thì bản thân em cũng vậy, đúng không? Thì em cũng vậy, em sẽ nghĩ rằng là mấy đứa trẻ con kia kìa, mình cho nó tiền chỉ là một phần, nhưng mình cho nó cái niềm tin. Các chị ơi, giống như các chị đi theo đạo chẳng hạn, thì các chị cũng là một đức tin, đúng không? Các chị đi chùa chẳng hạn cũng là một đức tin. Thì các đức tin đấy họ chỉ cho các chị là gì ạ? Họ chỉ cho các chị là một niềm tin thôi, niềm tin thôi. Còn thành công hay thất bại là vẫn phải đôi tay chị làm. Còn em cho những đứa trẻ mồ côi không chỉ những niềm tin mà là cho cả một điều ước. Nếu như đau ốm bệnh tật chắc chắn là cô Hường không buông rồi. Cô Hường còn thở, cô Hường còn sống thì mày đã đi qua đời tao thì kiểu gì, đúng không? Thì kiểu gì cuộc đời của mày sẽ được tao chấm một dấu chấm vào đấy rồi. Thì tao cũng không giúp thì hàng xóm cũng giúp, tao cũng giúp thì fan tao cũng giúp, cộng đồng mạng cũng giúp, kể cả người ghét tao cũng sẽ sẵn sàng giúp mày, đúng không? Thì đấy là cái mà em cho những đứa trẻ đấy là nhiều nhất. Đấy, đang nãy định nói thì quên cái đoạn này để ghép nốt vào cho em để cho nó hiểu. Nghĩa là gì ạ? Tại sao em lại quyết định giúp? Bởi vì em nghĩ được rằng là gì ạ? Từ em nghèo khó, cuộc sống em khó khổ, từ lúc mà em bơ vơ gia đình nhà em, cuộc sống của chị em người thân, người ta chỉ nói phần nào thôi. Còn đến lúc mình đau ốm, họ phải có con, họ cuộc sống của họ sao ôm mình từ sáng đến tối được? Thì là gì ạ? Thì mình nghĩ rằng là những đứa trẻ đấy nó có hình bóng của cô Hường đằng sau. Nếu nó hư thì chỉ cần cô liếc mắt ra một phát thì đảm bảo nó còn sợ hơn là bố nó sống dậy mà liếc. Em nói thật đấy. Đứa nào hư cô Hường liếc mắt cho nửa phát cô rất dễ nhá, nhưng cô không phải là loại lành đâu. Nếu cô chỉ liếc mắt cho một phát thì bố mày nói mày không nghe, chứ tao nói mày không nghe thì mày chỉ con cứt luôn. Bởi vì sao? Cả nước còn chửi cho. Thế nên là mình nghĩ rằng là cái em cho mấy đứa trẻ đó là gì ạ? Một chỗ dựa về tinh thần, một chỗ dựa cả về tiền bạc, đúng không ạ? Bố nó chắc gì đâu bằng em, nhưng mà chắc chắn là gì ạ? Nếu mà gọi là khôn ngoan nên người, cô Hường gật đầu một phát là có cả bầu trời trong tay. Nhưng nếu mà hư, bố nó nói chắc gì nó đã nghe. Đôi khi biết bố nói thế đấy nhưng cùn, nhưng cô Hường liếc cho một nửa liếc thôi, mày có về vị trí ngay, không là mai mày ăn cứt, đúng không? Thật đấy. Dạ. Em cảm ơn Hường nói chuẩn giờ thấy chuẩn chưa? Chuẩn luôn đấy. Thế nên là các chị thấy không ạ? Nếu mà đứa nào mà khôn ấy mà cứ biết bấu vào cô Hường ấy, đứa nào khôn biết nghe cô Hường là có tất. Thật đấy. Học xong ra trường xin việc các chị phải mất cái này, đúng không? Có cô Hường khi chả mất cái gì về đích luôn. Thế nên là vẫn phải học, vẫn phải nên người, vẫn phải cố gắng, vẫn phải nỗ lực từ bản thân, nhưng có chỗ bấu víu. Các chị đi chùa, các chị chỉ A Di Đà Phật, con cầu cho năm nay nhà con bình an này, sức khỏe này, con mua được cái điện thoại này, hay là con mua được cái xe máy, con mua được cái ô tô này, hay bố mẹ con khỏe mạnh này, con cái con ngoan ngoãn học giỏi này. Các chị chỉ có dám đi chùa các chị cầu ấy thôi. Còn các chị theo đạo thì gọi gì, xin cha. Đấy, con xin năm nay con thế này, con xin này thế kia. Nhưng mà đau ốm bệnh tật thì các chị vẫn phải tự đi trên đôi chân của chính mình. Còn có cô Hường đấy chả lẽ ốm cô để chết à? Thế nhưng mà phải khôn. Nếu mà ngu cô thì thôi chỉ có về ấy thôi. Nên là cô cũng biết là cô cũng có tí gọi là tầm ảnh hưởng, có tí gọi là quyền năng, nên là cô cũng phải cố giữ. Em giống như nhỉ, các chị nhiệt kinh nhỉ, em giống như có đang cầm một cái bùa phép trong tay ấy nhỉ. Thế nên là nếu mà em còn sống tốt ngày nào, em còn tích đức ngày nào, em sống tốt đời đẹp đạo nào, thì đấy, cái đấy không khác gì là em là người đang cầm, giống như là trong phim ấy, nó bà tiên cầm piu phát này ra là đổi đời đấy, piu phát là đổi đời, mà ghét là piu phát là hết đấy, đúng không? Thế nên là cái bùa này của em ấy, là cái bùa phép này, em mà sống tốt ấy, em tích phước thì cái bùa đấy của em là bùa phép, em piu phát thì là đổi đời từng đứa. Nhưng nếu mà một ngày nào đấy em mà sống mà em hết phước ấy, mà em mà ngu si ấy, hoặc là em sống em cũng tham lam ấy, em cũng sân si, hay là em cũng là làm việc xấu ấy, thì thay vì cái piu này ra thế thì cái piu này của em nó sẽ biến thành bà phù thủy các chị ạ, sẽ gọi là chỉ đi hại người thôi. Đấy, thế nên là em cũng mỗi một ngày em sẽ phải tự vấn lại bản thân của mình, để làm sao mà những điều mà mọi người ban cho em, những điều mà mọi người dành cho em, những sự tử tế mọi người dành cho em, những yêu thương chân thành mọi người dành cho em, thì em sẽ phải cố gắng là tích phước. Đấy, chính cái này là cái em đang giữ lại để cho con em. Đấy là thứ đấy còn hơn cả nhà cao cửa rộng, hơn cả tiền bạc. Mà thôi, nói thế thôi, không mai chúng nó cắt ghép cho vỡ mẹ mặt. Nào, là các cháu được nhờ, vâng, nhưng không có gặp cháu nào giúp cháu nào nó là duyên. Nhiều cháu đau ốm, nhiều cháu hạn bệnh lắm, nhưng nếu không gặp được thì mọi người cũng đừng có nghĩ em rằng con này mõm nhá. Sức người có hạn, mọi người thương em thì thông cảm cho em nhá. Rồi, xem em hết pin lại chuyển sang cái điện thoại khác xem tiếp thanh quản của em tốt thật. Ui, tắt đi bắt đầu mới nằm nghiệt rồi đấy. Và thôi bán hàng phát để kiếm tiền để lại không mai nó bảo bốc phét nào. Mai nghèo ấy,
Mai nghèo đi ra đường nó bảo mẹ con này năm xưa bốc phét. Các chị ạ, giàu thì nó ui đúng thế, đến lúc mà nghèo bảo mẹ con này năm xưa nổ lắm. Bây giờ đấy lên mạng mà nói đi, nói hay đi. Mẹ bây giờ trên răng dưới bình xăng con chả dậy được, nghiện lòi mắt kìa. Thế nên là có khi bây giờ mà cuộc sống em gặp biến cố, em lui về em dạy con em, có khi đó lại là phước đấy. Nào các chị ơi, lên đơn cho em này. Các chị ơi, chiều nay đi họp nhá. Đi họp xong là sáng sớm ngày mai em lên kia nhá. Bà nói chuyện quần ghê mà. Sáng sớm ngày mai em lại đi lên làng nủ tiếp nhá. Nào, các chị ơi comment cho em này đúng cú pháp này, gội xịn kèm số điện thoại. Đấy. Cố gắng lên Ngà Vũ. Nào các chị ơi, gội xịn kèm số điện thoại. Anh đang bảo 30 năm chưa có 3 tỏi. Thế là cô Hường cầm cái que để cô Hường ba la xì bùa phát, thế là có luôn 3 tỏi. Đấy, nào. Nhưng mà bây cô đang đi kiếm 599.000 dã bọt mép ra, chả ai mua đây này. Đây để lên bán hàng. Ngày 20 tháng 11 là em để cô Hành về, là cô Hành sẽ bốc thăm cho mọi người ô tô, được chưa ạ? Ngày 20 tháng 11 bốc thăm ô tô. Và em cũng kể cho các chị một câu chuyện là ngày 20 tháng 11 là bên em là lễ ký kết hợp tác của bên em với Học viện Nông nghiệp Việt Nam nhá. Chính là nhãn này là bên em ký kết ngày 20 tháng 11 ở một khách sạn to lắm các chị, khách sạn Sheraton, không biết mình nói có đúng hay không, có tiếng Anh mù thịt. Nào, ở một cái khách sạn gọi Sheraton 5 sao là ở bên em với lại Học viện Nông nghiệp Việt Nam là ký kết độc quyền toàn bộ đầu ra của sản phẩm liên quan đến dầu gội của Học viện Nông nghiệp Việt Nam. Mà các chị biết Học viện Nông nghiệp Việt Nam thì các chị biết nó to như nào rồi đúng không? Cả nước biết rồi đúng không? Cả thế giới biết đến Học viện Nông nghiệp Việt Nam rồi. Và đây là một cái cặp dầu gội là ê các chị lên đơn cho em đi. Đằng nào các chị trả gội, mỗi chị ủng hộ cho em cái đơn nào là 599.000 đồng chai dầu gội, tặng xả không đồng. Đấy thì chia ra có hơn 200.000 một chai đúng không? Mua 2 cặp là các chị được tặng kèm là một xịt miệng không đồng, hoặc được một mọc tóc với giá 99.000 đồng. Đấy, sướng chưa, kích mọc tóc. Các chị lên đơn cho em đúng cú pháp là gội xịn kèm số điện thoại. Ngày hôm nay em bán lên 50 đơn nhá. Nào, nói chuyện với các chị 3 tiếng đến nơi rồi đấy, phải cố lên bán cái đơn hàng để tiền mua nước mà uống. Nói đùa đấy các chị ạ, để lấy cho nhân viên có công ăn việc làm. Comment cho em đúng cú pháp này, gội xịn kèm số điện thoại đi ạ. 599.000 đồng dầu gội, tặng cho các chị là xả không đồng. Mua 2 cặp các chị được tặng một xịt miệng, xịt thơm miệng nhá. Hoặc là một là gì ạ? Mọc tóc với giá 99.000 đồng. Nhà mình lên đơn cho em là gội xịn kèm số điện thoại. Ngày 20 tháng 11 là cô Hành sẽ xuống đây và bốc thăm ô tô cho mọi người. Việc của mọi người để lại cho em là gội xịn kèm số điện thoại, nhanh tay lên. Nhớ chưa ạ? Để lại cho em đúng cú pháp gội xịn kèm số điện thoại, nhanh tay lên. Em chốt lên 50 đơn liền luôn nhá. Hôm đấy mà trúng ô tô đừng quên em. Đã dùng dầu gội xịn rồi, ok lắm. Em cảm ơn luôn ạ. Comment liền luôn cho em đúng cú pháp là gội xịn kèm số điện thoại, dầu gội tuyệt vời, chị gội 3 lần hết rụng tóc em ạ. Đúng rồi ạ. Hôm trước chị đặt 2 cặp dầu gội này mà chưa thấy gửi cho chị Kim Huyên Vũ ơi, chị để cho em xin là kiểm tra đơn kèm số điện thoại nhá. Chị Linh Trúc cho em xin số điện thoại nhá, cho chị 2 cặp gội xịn nữa em nhé. Em cảm ơn luôn. Mình dùng gội xịn bên Hường phải gọi quá tuyệt vời. Em cảm ơn ạ. Chị Hương Trần em lên đơn, Phương em lên đơn luôn. Cả nhà mình ơi, bình luận cho em đúng cú pháp là gội xịn kèm số điện thoại, em bán hàng 10 phút nữa em xuống live để em đi họp nhá. Nhà mình nhớ chưa ạ? Để lại gội xịn kèm số điện thoại cho em. Ai bị gầu, bị nấm, bị ngứa, viêm da cơ địa, vẩy đỉa sừng, rụng tóc mất kiểm soát, rụng tóc sau sinh, lên đơn liền luôn cho em là gội xịn kèm số điện thoại cho em. Dầu xịn này thích lắm, mình mới mua này, em cảm ơn ạ. Dầu gội đầu thảo dược này của Hường dùng sạch lắm, em cảm ơn ạ. Có xả không có đây ạ. Mua gội tặng xả không đồng, em ngu quá các chị ơi. Lúc trước em để đây này, các chị nhìn thấy cái chai có chữ đây bên này, chai dầu gội, cái chữ dầu xả em viết nhỏ nhỏ ở đây nhá. Em đang làm lại cái khuôn mới rồi, là hẹn các chị chắc khoảng độ là 10 ngày nữa là bắt đầu ra mẫu mới là dầu gội to đùng và chai khác, chai tông màu này, chai tông màu xanh này, dầu gội và dầu xả khác nhau luôn cho các chị dùng nhá. Lên ngay đúng cú pháp cho em là gội xịn kèm số điện thoại. Em làm 2 cái chai nó giống nhau nên các chị cứ tưởng là một nhưng không phải đâu, một gội một xả. Đấy. Chị Mai Hạnh ok em lên đơn, chị Lan Nguyễn lên đơn, Yến Nguyễn lên đơn, chị Nguyễn Kiều lên đơn, Nguyễn Như lên đơn. Chị dùng dầu gội xịn này tóc mọc đầy đầu đúng. Các chị ơi, để lại cho em là gội xịn kèm số điện thoại đi, để ngày 20 tháng 11 này bốc thăm ô tô. Nhưng mà chị nào bị gầu dùng cho em là đúng 1 lần là các chị sẽ thấy là gì ạ? Tóc của các chị là nó ngon lành lên rồi. 3 lần là không còn cọng gầu nào luôn. Và chị nào mà tóc bết dùng đúng 1 lần đầu tiên hết bết luôn. Nhưng ai mà bị nấm da đầu, vẩy đỉa sừng, rụng tóc mất kiểm soát, rụng tóc sau sinh, các chị lên đơn cho em là gội xịn kèm số điện thoại. Đặc biệt những ai mà khó tính thích dùng thảo dược thì đây là sản phẩm này của em là ký kết hợp tác với lại Học viện Nông nghiệp Việt Nam nha. Ký kết với Học viện Nông nghiệp Việt Nam. Toàn bộ phần cỏ cây hoa lá của Học viện Nông nghiệp Việt Nam là bên em là bao đầu ra luôn. Đây các chị nhìn này, dầu gội của em là dầu gội thảo dược, cao này là cao dược liệu, nấu cao bằng tay. Đấy, cao dược liệu là nấu cao bằng tay, các chị thấy chưa ạ?
Trời ơi thơm lắm. Cao dược liệu là nấu cao bằng tay luôn. Đấy, các chị nhìn thấy tất cả những cái phần này là cái phần gì các chị nhìn thấy rồi đúng không? Hoàn toàn yên tâm, nhớ chưa ạ? Không có tí gọi là hóa chất, hóa dược nào đâu. Không tin các chị mang đi kiểm nghiệm đi. Nếu có hóa dược đến kiện cho đóng cửa Học viện Nông nghiệp cho em. Không có đâu các chị ạ. Còn đây là sả này. Sả này các chị nhìn thấy chưa ạ? Đây, sả này là nhìn các chị nhìn thấy chán đời không? Rất chán luôn, em bảo như cứt gà sát luôn. Nhưng mà cái này dùng lại rất tốt, vì nó không có chất tạo mượt ảo, không có là gì ạ, xylitol và chất tạo mượt ảo, và không có những cái thành phần là chất cấm, nên là nó như thế thôi. Nhưng mà dùng thì nó thích lắm các chị ạ. Các chị dùng ấy là cái tóc, cái dầu này là dùng là bằng dầu thảo dược, nên vì vậy khi mà tóc các chị ướt ấy là gội nó không mềm đâu, sấy khô thì mới mềm bung và sợi tóc nó đanh lên. Còn các chị thích mượt ảo là em cho chất tạo mượt ảo vào được ngay, nhưng đây không có, hoàn toàn bằng là thảo dược. Và trong cái xã hội này có một cái tệp khách, đó là cái tệp người là người ta bị dị ứng với hóa chất. Chỉ cần có hóa chất là sẽ bị rụng tóc hoặc bị ngứa. Và cái cặp này của em là hoàn toàn không có hóa chất, nhớ chưa ạ? Dạ Hường ơi dùng chuẩn luôn. Em cảm ơn chị Nguyễn Tích em lên đơn, Nguyễn Thị Vũ Duyên em lên đơn, Trần Gia Luân em lên đơn luôn, chị Thanh Mai em lên đơn luôn, Ngô Thị Nhàn em lên đơn luôn. Tóc em sau sinh xong dụng rất nhiều, tóc sau sinh xong dụng rất nhiều thì là mua cặp này. Và là mọi người là gì ạ? Bảo nhân viên lên đơn cho mọi người cái chốt cho mọi người cái mọc tóc. Cái mọc tóc này nhá, các chị nhớ nhá, bình thường em bán là 299.000 đồng một mọc tóc. Mọc tóc này dùng rất tuyệt vời. Là nhà mình là gì ạ? Mở ra trong đây nó sẽ có cái tuyếp như này. Xong mình vặn ra, mình đưa vào cái chân tóc như này. Đấy, đưa vào chân tóc như này, xong là mình massage cái da đầu lên, là nó ngấm vào cái chân tóc. Sau đó là gì ạ? Mình chỉ cần sấy khô thôi nha. Mình sấy khô thôi là được. Ok chưa? Mình chỉ cần sấy khô tóc thôi, thế là xong. Gội đầu xong thì mọi người hãy bôi để cho tóc nó không bị bết. Chứ không phải là đang nhiên đang lành bôi mang ra bôi đâu, mà gội đầu xong bôi xong sấy khô tóc. Thấy chưa ạ? Đáng đồng tiền bát gạo em nhé. Cho chị 2 cặp gội xịn. Vâng ạ. Các chị ở nước ngoài comment cho em gội xịn kèm số điện thoại là em ship qua mã vùng kèm số điện thoại em ship qua nước ngoài, ở Việt Nam có số. Đối với lại cái tuyếp này ấy, là các chị là cho vào chân tóc như em vừa miêu tả đấy. Bình thường là 299.000 đồng một tuyếp nhà mình nhá. 299.000 đồng một tuyếp, các chị dùng 1 tháng là tóc mọc đầy đầu. 299.000 đồng một tuyếp. Các chị lên ngay cho em là gì ạ? Gội xịn kèm số điện thoại đây. Còn cái này là gì ạ? Nếu các chị muốn lấy nguyên cái này là 299.000 đồng. Khi mà cùng với combo này là chỉ còn 99.000 đồng. Đây là em tặng. Đây là em tặng nhé. Tặng là để chị ăn thôi. Còn bình thường là các chị mua 299.000 đồng thì là gì ạ? Mua 2 tuyếp mọc tóc như này ấy. 2 tuyếp mọc tóc là em tặng cho mọi người một xịt miệng. Đấy. 2 tuyếp mọc tóc này. Đấy, tặng cho các chị là một xịt miệng. Lên ngay cho em là mọc tóc kèm số điện thoại cho em. Nhớ chưa? Dùng là tóc mọc đầy đầu đấy. Chị dùng các loại dầu không ưa, nhưng dầu xịn của Hường chị ưng luôn. Đúng rồi, cái này là kén này. Những ai mà khó tính, những ai khó tính mà không sử dụng được các loại ở ngoài thị trường thì các chị dùng cái này các chị yên tâm tốt lắm. Bây giờ em đếm từ 1 đến 10, chị nào chưa lên đơn lên nốt nhá, để em hạ like để em đi họp đây. Các chị comment cho em này, gội xịn kèm số điện thoại đi ạ. Dạ Vạn Xịn Sự Tùy Duyên ok em lên đơn luôn, Đỗ Thủy em lên đơn luôn, chị Quỳnh Anh em lên đơn luôn. Em cảm ơn chị Gia Luân luôn. Các chị ơi comment gội xịn kèm số điện thoại cho em 599.000 đồng dầu gội. 599.000 đồng dầu gội là gì ạ? Tặng xả 0 đồng. Các chị mua 2 cặp dầu gội này, em tặng cho mọi người một xịt miệng 0 đồng, hoặc là được tặng kèm cho mọi người một mọc tóc với giá 99.000 đồng. Lên đơn cho em là gội xịn kèm số điện thoại. Ngày 20 tháng 11 là Cu Hành sẽ là bốc thăm cho mọi người trúng ô tô. Comment liền luôn cho em là gội xịn kèm số điện thoại, em hỗ trợ tư vấn và lên đơn. Ai chưa để số để ngay em đếm đến 10 là xin phép kết thúc chương trình. Gội xịn kèm số điện thoại nhanh tay cả nhà mình ơi. 1, nhanh tay nào. Gội xịn kèm số điện thoại nhanh tay nào. 2, lên đơn liền luôn cho em đi ạ. 3, lên cho em đúng cú pháp là gội xịn kèm số điện thoại nha. 4, chị Nguyễn Hằng em cảm ơn liên tập lên đơn. Dạ chị dùng gội xịn bên Hường tóc mọc đầy đầu là có thật. Đúng rồi. 5, 6, gội xịn kèm số điện thoại nào. Chị Nguyễn Long lên đơn nào. 7, 8, 9 để đúng cú pháp cho em gội xịn kèm số điện thoại. 599.000 đồng dầu gội tặng xả 0 đồng. Mua 2 cặp tặng cho mọi người là một xịt miệng, hoặc là gì ạ? Mọi người được mua một mọc tóc với giá là gì ạ? 99.000 đồng. Nào comment cho em là gội xịn kèm số điện thoại, em hỗ trợ tư vấn và lên đơn nha. Gội xịn em hỗ trợ tư vấn và lên đơn. Bye bye mọi người nhá. Chị muốn mua mọc tóc được không Hường ơi? 299.000 đồng. Chị lấy 2 cái mọc tóc như này này. 2 cái mọc tóc như này này là chị được tặng là một xịt miệng. Chị để lại cho em là mọc tóc kèm số điện thoại. Chị dùng này 1 tháng là tóc mọc đầy đầu luôn. Nhớ nhá, gội đầu sạch. Xong bắt đầu là mình là gì ạ? Lấy cái khăn lau cho cái tóc mình nó khô khô đi. Lấy cái này là các chị là gì ạ? Vặn cái tip ra như này. Đây có cái đầu nhọn này, đưa vào da đầu như này. Đấy, đổ lên như này, đổ lên như này. Là cái serum này các chị nhìn thấy chưa? Đấy cái serum như này này. Đấy, là đổ vào da đầu như thế, xong là chị massage. Thơm lắm. Đấy, thơm nhẹ nhẹ các chị ạ. Massage cái này vào da đầu. Sau đó là các chị là gì ạ? Là sấy lại bằng tiếc quá, cho da đầu cho nó mọc.
Vừa hôm qua gội đầu xong. Đáng ra là dùng cái này mà khi mà tóc vừa gội xong ấy thì các chị cho vào như thế nó không bị bết tóc. Là gì ạ? Các chị là cho vào da đầu, 1 tháng là tóc mọc đầy đầu luôn. Cái này tốt lắm. Cái này tốt lắm nhá. Mọc tóc phải để số đi chị Vũ Hạnh Phước ơi. Mọc tóc phải có số để cho chị thêm mọc tóc. Ok Triệu Vân luôn. Dạ. Đúng rồi chị Trang Vũ ạ. Đúng rồi ạ. Đây mọc tóc thì các chị comment cho em là mọc tóc kèm số điện thoại nhá. Là 299.000 đồng một mọc tóc. Các chị mua 2 cái mọc tóc như này là các chị được tặng một xịt miệng này không đồng này. Xịt miệng này là bên em là mã mới tinh luôn đấy. Chị đang dùng rồi rất thích lắm Hường ạ. Em cảm ơn chị Yến Bùi, cảm ơn chị Nhạn Vân. Mọc nhiều em chỉ còn nang tóc nhá. Nếu mà hói như này là chịu này. Còn nang tóc là sẽ mọc lại được. Còn nang tóc là nó sẽ mọc cho các chị. Mọc lại ví dụ vừa đẻ xong này mà bị rụng tóc này, hay là mọi người bị rụng tóc mà cứ gội đầu xong ra cả nắm này thì nó mọc lại được. Còn nếu mà chúng ta dụng cả chục năm rồi nang lông nó teo rồi thì mình không nói làm gì nhá. Lên cho em đi ạ. Nào, ok Đạt Phước em lên đơn comment cho em mọc tóc làm lại từ đầu chưa có số đây này. Mọi người phải để số cho em, chị Trần Dung cho số điện thoại, chị Nguyễn Nga cho số đi. Đấy các chị ơi, lên đơn ngay cho em đi, em xuống live đây chuẩn bị đi họp đây. Em họp hành em xem là dạo này công ty làm ăn thế nào, để xem có tiền không để em lại kiếm ít đi từ thiện này. Mai đang chuẩn bị mang 500 phần quà đi từ thiện đây. Nào nhà mình lên cho em này, mọc tóc kèm số điện thoại. Ok chưa? Mọc tóc kèm số điện thoại đi ạ. 299.000 đồng một mọc tóc. Mua 2 mọc tóc này được tặng cho mọi người là một xịt miệng. Đấy, ôm cả đống này dùng luôn. Đấy, thơm tho sạch sẽ. Lên đơn cho em nhá, mọc tóc kèm số điện thoại.